You know who it is, coming round again. You want a dose of this, right now it's KDA. I'm gonna spin a blaze, 소리쳐봐 내 이름 잊지 못하게 loud, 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 loud. I could take you to the top, 절대 멈추지 못해. 내가 끝내주는 bad girl, yeah, yeah. And when I started talk that, oh, you know how to react. I'm a picture perfect face with that wild in my veins. You can hear it in my growl, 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 growl. So keep your eyes on me now. 무엇을 보든 좋아할 거야. 다 할 수 없는 대본. 나와 되길 원한 늘 확신해. We got it all in our hands now. So can you handle what we're all about? We're so tough, scared to show you up. Can you feel the rush now? Ain't nobody bringing us down, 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 down. They can try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. What you not bringing us down? Ain't nobody bringing us down. You ready for this? Let's go. See, 언제든지 내 모습 magic 단 한 번에 내가 잠을 절대 기죽지 않지. 펴펴 네가 뭘 알아? 근데 수없어 원해도 원하는 게 얼굴에 보여. I'm trouble and you running it. I'm so cold. When I move that way, you gon' be so blown. I'm the realest in the game. Set on my fire with the blade. You're about to hear my name, ringing in your head like whoa. So keep your eyes on me now. 무엇을 보든 좋아할 거야. We're so tough, scared to show you up. Can you feel the rush now? Ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. What's your luck? What you not bringing us down? We go hard, so we get it, we go hard. So in it, we pop stars. Only winning, winning. Ain't nobody bringing us down, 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 down. Ain't nobody bringing. Hey, hello mọi người, chào mừng mọi người đến Buổi Livestream của Sora nha. Hello, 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 hello. Hôm nay chúng ta sẽ đi coi chung kết thế giới sớm. Nhưng có điều là tới 7 giờ nó mới đánh lận cơ. Bây giờ nó vẫn chưa đánh nè. Tính ra là nó còn cho để tôi vote chung kết thế giới không nhờ, hay nó đóng mất tiêu rồi? Ok, nó đóng mất tiêu rồi. Nó đóng mất tiêu luôn rồi, nó không cho tôi thay đổi về kết quả luôn rồi. Ok, tính ra là dự đoán của tôi hôm nay chúng ta sẽ có 5 trận. Và T1 sẽ thắng Nguồn 3-2. Sự thật thì như thế nào thì tôi không biết. Sự thật thì chúng ta chỉ mẹ ngồi chờ và coi mà thôi, chứ mẹ đố ai đoán trước được về tối nay ai thắng ai thua à. 1-9, 1-10. Ai sẽ là người thắng, ai sẽ là người đi về. Chúng ta đành chờ thôi. Trong thời gian chờ chuẩn bị đánh thì chúng ta đi chơi URF tí vậy. Chơi URF tí nào. Chơi URF tí trong thời gian chờ đợi coi chung kết thế giới. Tối nay chúng ta hy vọng sẽ có 5 trận. Về cặp đấu về hay nhất chung kết thế giới, hy vọng sẽ có 5 trận. Về càng nhiều trận càng tốt, cảm ơn. Làm ơn đừng 3-0. Không mà 3-0 cũng được. Nếu mà 3-0 mà nó hấp dẫn thì cũng chấp nhận được. Hy vọng là hôm nay tự nhiên ví dụ như là Nguồn đau bụng hay là T1 đau bụng, mày 3-0 mày chống bánh mày áp đảo lại nó mất vui.
áp đảo thì lại mất vui. Tóc biến. Tóc biến. Trận tương. Ô hay. Ô hay. Vậy 2 đánh 1 rồi cuối cùng mình chết cả 2 luôn. Ô hay. A good death. Coi highlight mấy trận trước đi anh nữa. Nhìn tao có rảnh không? Có thằng nào mẹ ngồi coi mẹ chung kết thế giới từ đầu đến cuối mẹ giờ chạy đi ngồi coi highlight không? Mày xiên không? Mày chung hết thế giới mày coi không bỏ trận nào. Mày đi coi mẹ highlight mấy trận trước. Ô mày là rảnh lắm luôn. That's holding us hostage. Mày xiên không? Tao đéo xiên ok. Ồ. Lol. Mong là thế. Là tôi mong tối nay có 5 trận. Tôi mong tối nay có 5 trận. Hy vọng sẽ 5 trận. Ai thắng cũng được, nhưng mà hy vọng sẽ phải có 5 trận. T1 thắng thì tôi cũng vui. Đam Won thắng thì cũng gọi là có chút buồn cho T1, nhưng mà mẹ tôi cũng cảm thấy là xứng đáng. Tại vì Đam Won hiện tại đang là một team rất là mạnh nè. Ô, nó vừa xuất hiện đã gây nghiệp rồi. Nó vừa xuất hiện đã gây nghiệp rồi. Ô hay. Mình nghiệp tụ toàn thân đó em à. Nghiệp tụ nhiều quá mai mốt mẹ nhà ngập đó em à. Ô sắp hỏi luôn. Tối nay chúng ta sẽ có những cặp đấu gọi là về đỉnh cao của thế giới. Kana đánh với Khan, Canyon đánh với Honor, Baker đánh với Showbreaker. Bộ đôi boss của hai team là không biết là tối nay Teddy có được đánh hay không mà. Teddy vẫn có đi chung cái thế giới nhưng mà có điều là dự bị mà thôi. Gumayushi với lại là Keria đúng không? Tự nhiên tôi quên mất tiêu tên của support team T1 rồi. Keria. Gumayushi với Keria đánh với lại là Ghost với Beryl. Tối nay sẽ thú vị. Mẹ tôi đang hóng. Tôi không thấy mẹ luôn rồi. Không thấy bà luôn. Toàn quái vật đánh nhau rồi. Dấp toàn quái vật đánh nhau thôi. Chính xác là mẹ tôi xác nhận đây là trận chung kết sớm luôn á. Ai mà win được trận này rồi á thì 99,9999999999% sẽ vô địch chung kết thế giới à. Kìa. Tính là tôi thề mẹ cái chat của tôi mẹ mấy bữa nay nghiệp lắm luôn á. Đứa nào cũng nghiệp á, nghiệp đầy mình. Hết lụt rồi á. Hôm nay hết, chưa chắc ngày mai nó không còn em mà. Nha, ở đó bà gây nghiệp đi. Sao ai trước tụi ai đoán sai vậy? Ồ. Để rồi coi mẹ tối ai đoán đúng ai đoán sai ok. Để rồi coi mẹ tối ai đoán đúng ai đoán sai. Để coi mẹ tôi đoán đúng hay tôi đoán sai. Ô. Quá đáng. Okay, I'm sorry for playing top lane. Wow. Nani? Not today. Nghiệp thua Sora bậy rồi. Mẹ nghiệp của tôi mẹ thua mọi người thì đúng hơn rồi. Never mind. Not today. AD của tao sẽ không chết vào ngày hôm nay đâu. Nút. Có AD nằm một đống luôn. Nằm một đống luôn. Fuck you. Why? Đờ mờ Sora luôn té à. Ô mày đờ mờ tao xong mày té thằng khứa kìa. Tao quá thấy mẹ bây giờ. Nghiệp vờ là cái gì mà mày hộp đâu ra lắm thế. Có thằng nào mua cái quét không? Mày toàn hộp thôi.
Thôi đi về các bạn, hột không à. Hột không à. Chơi bời đéo gì. Toàn hộp với hộp thôi. Mà thằng khu kia bị hộp nó bắn cái sờ vào là cho coi vậy. Ôi trời ơi. Cái hộp everywhere. Ông vợ đó. Ok, giết hộp để kiếm tiền. Bye. Cái gì chứ, mẹ chết thời cơ là mẹ tôi nhanh lắm. Cái gì thì gì chứ, mẹ chết thời cơ mẹ tôi nhanh lắm luôn. Tao bắt cái đéo là chúng tôi hay vậy. Chơi game giả quá vậy. Sao thấy bạn chơi game giả quá vậy. Cho mình chơi với. Beta kill bạn ơi. Beta kill. Quát ra kill. À lộn nhầm, headset kill. Chơi game dễ vậy. Thầy luôn chơi game dễ lắm luôn á. Có quần què Kalista 5 mạng rồi. Ô chơi game dễ vậy. No. Ô, mẹ thằng kia chơi game dễ mà là mẹ mới vô mẹ đã có 500 vàng mẹ tiền thưởng rồi. Vãi cước. Tao cũng muốn chơi game dễ như mày. Tao muốn 500 vàng. Cái ra mẹ tôi cần cái đúp cái đã. Rồi mới hung dữ nó được rồi. Đấy, tao có đúp rồi mày thằng chó. Ảo. Tỉnh nào. Cái nào này nó quăng cái E nhìn ngu ngu sao á. Nhưng mà có điều là cái này là URF nên mình nó có thể quăng bừa. Là URF nên nó có thể mẹ quăng bừa một cách để không cần suy nghĩ mẹ gì hết rồi. Hứa kia đâu rồi. Yeah. Sao mày hung dữ nữa thằng kia, ra đây. Tao mày nói chuyện. Lưu lưu. Lưu lưu. Lưu lưu. Ây da, no. Tẩy hơi sớm. Ok, vẫn sống rồi. Cái ra là coi gì đây này. 10 trên 10. 10 trên 10 bạn ơi, 10 trên 10. 20 trên 10, 30 trên 10. Ghê mà cờ là. Nối thùng ngu. Tính ra mày có để là nãy giờ tao nối thùng chưa hụt phát nào không thằng kia. Nối thùng ngu. Tính ra tao ngu hay mày ngu. Hả thằng kia. Nãy giờ mày tôi nói thùng 3 mày chưa hụt phát nào luôn á. Mày tao ngu hay mày ngu. Ủa tao ngu ư. Tao tưởng mày ngu chứ. Đừng mệt. Tao tưởng mày ngu chứ. Mình nói thùng chưa hụt phát nào hết mà nó bảo mình ngu rồi. Nó chạy lè mày. Chơi chạy mày. Cô máu đi chứ. Dữ. Ô hay, mày nói thùng 3 thì được, mày nói thùng 2 mày hụt mà thấy đéo nào. Ghê thật sự. Bét ID mẹ đó rồi. ID thế giới mẹ đó rồi. Còn tại sao tôi nói thùng 3 thì toàn trúng nhưng mà nói thùng 2 là toàn hụt quá nhỉ? Ô hay, mày tôi nói thùng 2 thôi mà. Mày nói thùng 3 thì về trúng, mày nói thùng 2 là hụt là thế nào? Ô. Chơi game kỳ.
Đi ra về tầm bị ra thế giới mẹ nó rồi. Ô kìa. Ô kìa, tôi có 4k tiền rồi. Ô kìa, tôi giàu mà là. Không, tính ra tôi nghèo giờ lời mới đúng rồi. Tôi nghèo lắm luôn á. Có 4k tiền trên người thôi tôi nghèo giờ lắm. Ông nội kia làm gì mà hung dữ quá vậy? Cái định mệnh hộp. Hộp. Cái định mệnh hộp everywhere. Team bạn mày tay đánh nhau mình tranh thủ dập trụ. Tiền không đó ít gì. Mùi tiền lần đó. Mùi tiền lần đó ít gì. Tôi thề về toàn về thiên trụ, một cái thiên trụ 150 vàng. Tính ra coi ra vẫn ăn hiếp người khác được à. Ok. Nó không ăn hiếp được tôi thôi nhưng mà nó vẫn ăn hiếp người khác được à. Ô mày thằng kia nó gây nghiệp xong nó bỏ trốn rồi. Sao anh đặt thùng 3 xa vậy á? Đi hỏi Rayo đấy. Sao hỏi tôi? Cái quần quậy đang xảy ra nhỉ? Tại sao mẹ tôi đặt thùng 3 xa thế? Hỏi Rayo này. Cái gì vậy? Cái gì vậy man phai? Mày thù án cá nhân ư? Thù án cá nhân với nó ư? Hay sao mà mày về tóc biến luôn vậy? Diễn viên như thật cả. Ồ hay, diễn viên. Cái này game giả nhỉ? Game nhắm mắt cũng thắng nữa. Ồ, kìa. No. Ok. Đông quá. Đông quá. Mày không có về giết hết được. Đông giờ là chơi game mà kéo về cả dòng họ ra luôn thì ai chơi. Ô hay. Tới đây con Sako nó xanh đam nó cao rồi vậy. 700. Đâu giờ là. Ok không sao. Mẹ từ từ một lát mẹ tôi sẽ giết hết. Đi lấy bánh ăn á. Để dành bánh đi em à. Một lát mẹ coi chung kết thế giới. Mẹ hóng hết chung kết thế giới. Nó kéo qua dòng họ ra tìm tôi luôn rồi. Ô tao làm gì đâu. Tao chỉ đập nhà mày thôi mà tao có làm gì đâu. Ô cái lỗ. Mọi người thấy máu Cosair đâu? Thì tôi đéo thấy máu Cosair đâu nữa luôn à. Chẳng cay mẹ luôn à. Trừ 99 là nó hô tóc biến ở chết mẹ đó rồi. Hello. Bye. Ồ. Ồ. Em ép vẽ luôn rồi. Ồ em ép vẽ luôn rồi. Định mệnh. Cái game này chưa chơi được mấy phút rồi. 10 phút. Ok. Game diễn ra được 10 phút thì bạn phải từ bỏ nếu chơi nữa. Thấy cũng tội. Nhưng mà thôi cũng kệ. Game mới có 10 phút thôi team bạn đã từ bỏ rồi. Ô game dễ vậy. Game dễ vậy.
Mẹ, cái trái của tôi biến thành chỗ mày để gây nghiệp rồi. Mày nhài gây nghiệp, mày người gây nghiệp ư. Oh shit! Boom! Boom! What up? Solar Bốt connector ba nearby. phải giờ là con xe đa pha đó mà nó hô tóc biến là mày ăn cái rờ của tôi là chết rồi đó. Phải tôi còn nếu tin được về cái thùng của tôi về trừ 99 về con xe na luôn rồi. Xà lát. Xà lát ơi. Just the luck of the draw. Xà lát ơi. Bạn vừa làm gì thế? Do you think Dopa could do that? This is so depressing. Oh shit. Luôn nó còn ném thêm nhìn cơ. What? Where did my hook even... What? How did my hook What? even hit that? Wait, what the... Riot. Ok, bét con bẻ Riot luôn rồi. Ủa chuyện gì vừa xảy ra vậy? Ô con quần què về Glass nó bay đi đâu luôn vậy? Hả? Ủa tính ra cái tường nó dày lắm luôn á, phải tờ qua được á ta. Cái tường ở đây dày lắm luôn á. Nhưng mà nó cũng qua được rồi. What? Tường dày mà cờ lờ. Ô kìa. Điêu vậy. Đéo chết luôn. Đéo chết luôn. Thế nào tôi tìm trận dưới nhỉ? Sao lâu quá vậy? Úi rồi xoáy kìa. Ô tôi tìm trận rồi mà. Ô có game rồi. Tại vừa mới than xong. Vừa mở miệng đã than xong. Tính ra là tôi thề mày có ý ra lúc nãy nó cũng gơ nó gơ thiệt lắm luôn á. Chơi gì vậy ta? Chơi con gì đó mạnh mẽ một tí. Thế nào bạn nam Juliet hôm nay tới ngày hả ta? Hôm nay em tới ngày hả em? Em tới ngày lên cơn ư? Nghi ngờ vậy. Nghi ngờ lắm luôn á. Bạn nam Juliet hôm nay mày tới ngày lên cơn rồi. Chơi cái quần què gì bây giờ? Chơi cái quần què gì bây giờ? Không có chơi gì luôn. Tôi nên chơi mẹ Soraka lên AB không ta? Soraka AB. Soraka full AB. Thú vị nha. Có skin nào nó đẹp tí không? Tại mấy skin mà nhìn củ chuối và cờ là mình xài skin mùa đông kỳ diệu đi. Mùa đông kỳ diệu. Vla là con gì? Vladimir là con nào? Tôi không biết con nào tên là Vladimir hết á. Con đó là con gì vậy? Ăn được không? Con gì thế? Con gì thế? Con gì thế? Cờ mùa 6 hay giờ là nó chưa được chơi mà nó biết hay luôn rồi. Nó chưa được chơi mà nó biết hay luôn rồi. Ghê thiệt chứ. Úi rồi đầu. Úi rồi. Mẹ con Razer nó bắn con tụt quần cả ba đứa luôn rồi. Đùng.
Em qua BBE mà. Mới chơi BBE đã khen nó hay I rồi. promised and I BBE delivered. phải bản chính thức chưa? Chưa đúng không? Mày chưa phải bản chính thức, tức là mày nó chưa phải là mùa 6 rồi. Ngu dốt. Đánh giải chưa? 7 giờ mới đánh rồi. I knew. Ondan az anyám Mất volt, tiêu hogy luôn, csak mất úgy tiêu random luôn. bedob egy izét. Mày nghĩ bây giờ ở đây đánh giải mẹ tao ngồi đây tao coi mày highlight với chạy chơi u rẻ hả mày? Hả thằng kia? Thôi. Không cần biện minh cho sự ngu dốt của mình đâu. Không cần biện minh cho sự ngu dốt của mình đâu, anh hiểu mà. Em không cần biện minh đâu. Em không cần biện minh cho sự ngu dốt của mình đâu. Thôi lại là về con Taco. Cái gì mà hột tùm lum hết vậy? Cái gì vậy? Cái gì vậy? Hả? Tao yếu nó cái gì? Ủa rồi. No. Ây da, mày con bò đó mày làm một cú mày chí mạng mà là. Con bò làm một pha mày chí mạng giờ luôn. Ôi rồi nó quát rác kêu mẹ luôn. Thôi xong. Mày cái mùi này giống game trước mà cờ là. Mày game trước mày con Kalista meta kêu, mày game này mày con con gì á quên tiêu rồi. Vô câu mày quát ra kêu rồi. Cái này cái e của tôi không trúng hả ta? Điêu mày. Bắn đi mày cho tao mày ké với. Có thằng ra nữa. Không thế. Cái này con Saco ổi rồi mày không đội. Mày từ cái em của tôi mày không gây đam lên lính à? Đuối. No, không chia nó kìa. Ôi trời, con bò. Con bò đâu ra vậy? Cái định mệnh đâu mày? Ô hay. Ô kìa. Bò ơi mày đâu ra thế? Con bò nó tốt biến rồi đó, mày thiêu đốt các kiểu à. Phải cướp. Ô kìa. Làm người ai lại làm thế? Tao chưa nâng mày đúp đâu đó, mày làm gì mày làm. Tao chưa nâng đâu đó. Ok tao nâng rồi. Chết con bợ mày đi. Ôi rồi con Razer hung dữ. Con Razer hung dữ. Cái chiêu E của tôi mày không có tác dụng lên lính là yếu đuối. Tôi nhớ con Soraka về xài skill cũ quá à. Tôi nhớ con Soraka về xài skill auto chính là thấy mẹ rồi. Run. Thằng chó này. Thằng chó này farm có tí thôi mà cũng không để nhau yên hả? Farm thôi mà có làm gì đâu, không giữ mà là. Ủa rồi thôi xong cuộc đời của con Rabbit về đen tối. Có này thì tôi nhận được một điều đó là vì tôi nói một lát lên 16 rồi tôi nghỉ chơi chứ. No, tôi không nghe đi được. Shit.
Ôi trời ơi, mẹ game trước mẹ team tôi mẹ bán hành, mẹ tôi bán hành các kiểu, mẹ game này mẹ team tôi thấy toàn ăn hành thôi. Em sớm giùm cái à, phải cước à, ok mà chưa gì đã từ bỏ rồi. Chưa gì đã từ bỏ rồi. Chán. Cần từ bỏ sớm vậy không? Bỏ đi. À cái đừng có chạy nữa, định mệnh tao bút cho, tao khốn nạn. Chạy hoài à. Bút mẹ thôi đầy máu mẹ luôn rồi. Từ hết máu thành đầy máu mẹ luôn rồi. Ô cái gì đây? Đâu mà cờ bạn à. Cái định mệnh. Mày chơi game dưới này ai chơi? À chơi game dưới này ai chơi? Chơi game về kéo cả dòng họ mày ra đây bị ai chơi với mày? Ô kìa. À, nó chơi game mà nó toàn kéo cả dòng họ ra chơi thôi. Còn đường cái mẹ thằng TF về chơi game về yếu đuối về đòi về FF sớm. Yếu đuối thiệt. Ô hello. Con bò đó hả? Mất tiêu luôn. Rồi mất tiêu luôn. Mất tiêu luôn, không thấy tôi đâu nữa luôn rồi. Mất tiêu luôn, mất màu luôn. Ô tôi đâu rồi? Thì bạn mày toàn mấy cái ulti về khống chế thôi. Tao chơi game. Nó vẫn giết được kìa. Nó vẫn giết được kìa. Yếu đuối. Mày game sớm đi. Mày chơi con Soraka đã khó gánh rồi. Mày tụi này còn cắm mặt fit nữa kìa. Ai dạ. Đã khó gánh thì thôi chứ. Mày tôi nói mà còn cắm mặt fit một đứa 07, 06. Ôi trời ơi. Tôi thà mấy thằng chơi Tristana mày toàn mấy thằng ngu thôi. Mày chỉ biết đi đập nhà là giỏi thôi. Chứ đéo biết làm gì hết rồi. Tôi hứa luôn mấy thằng đó chỉ biết đập nhà thôi. Dạ, dạ. Tụi bay tưởng tụi bay ngon ư, dạ. Quỳ xuống. Ồ, tao biết cô chạy luôn rồi. Chơi kỳ. Tụi bay nghĩ tao về chơi Soraka mê, về tao yếu đuối ư? Có cái quần. Cái dây chuyền đâu ở nhỉ? Tôi cần cái dây chuyền trước khi mẹ tôi chết bởi mẹ con anh phai. Hay là con mẹ quân công. Hay là mẹ con bất kỳ con nào team bên kia. Đền vền. Yếu đuối giờ là. Anh chưa kịp búp rồi, chết mất tiêu rồi. Ở đây tôi đang trên đường bay rồi. Ôi với đường mạng kìa. Nãy. Tôi chưa đổi cái quét rồi. Ôi tôi chưa đổi cái quét. Chà. Ôi trời ơi, chạy đi bạn ơi. Chạy đi mà trước khi mọi chuyện tồi tệ hơn. Cắm đầu mà chạy đi bạn. Ôi rồi con Tristana chết tới nơi rồi. Tristana chết tới nơi kìa. Mày không chạy rồi tao bóp cho mày kiểu gì thằng chó này. Hả? Nhớ mày phải chạy đi rồi tao mới bóp được chứ. Có thằng bóng không no. Em sớm phải bóng có hết cơ. Shit. Có thằng bóng không nè. Oh, fuck me. 09 nói rồi. À, tôi lên AB về cái skill của tôi có hồi máu nhiều hơn không ta, hay là skill của tôi hồi thêm 100 máu vậy? Không, tính là skill của tôi mày có tăng theo AB à. Mày từ cái trụ mất rồi, cái trụ ở đây mất mẹ nó rồi, what the fuck. Ô cái trụ boss mất lúc nào đéo biết luôn vậy. Ô kìa.
Cái trụ boss này mất đến lúc đéo nào mà tôi đéo biết luôn rồi. Ồ, mất tiêu luôn. Có cái quần. Oh shit. Fuck you. Chết đi. Tôi không kịp bóng nghe à. Tôi kịp bóng nghe à, tôi bị sống rồi. Tôi không kịp bóng nghe cơ. No. Lên gì vậy? Động cơ vũ trụ chạy ảo nhanh vậy. Động cơ vũ trụ chạy mất tiêu luôn. TF yếu đuối. TF yếu đuối. Tristana cũng yếu đuối. Tại sao chiêu E của tôi mẹ không có tác dụng lên lính Oh shit. Chó. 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 Chơi mà chơi tóc biến tao chịu mày rồi, tao chịu mày rồi, tao giết được một nữa rồi, thằng khốn nạn. Mày chơi game mày tao một con Soraka yếu đuối một banh dễ vỡ rồi, có cần phải bu đông gì không ạ? Bắn lính đi bạn, bắn lính đi, bắn lính trước khi tôi tệ hơn. Tôi tệ hơn rồi bạn ơi. Chơi về con Soraka support yếu đuối thôi. Mà cái gì về hết về một con Vampire về tông tôi rồi còn thêm một con Alistar về kiếm nữa. Con kia kìa. Thằng này không có mua cái quét à. Tao sắp hồi sinh rồi đó, mày tao sắp bấm hồi máu cho mày được rồi đó, nhưng mà mày, tao vẫn chưa hồi sinh rồi. Rồi mày hai thằng ông nội này làm cái gì mày đép thèm đép vào vô công luôn rồi. Ồ, amazing, thông minh vãi liền. Ăn cái trụ vui thôi mấy bạn. Con bò yếu đuối. Tao lên đây, tao đang chạy vô quỷ thần lên. Tao lên kịp không thì tao đéo biết. Cưng chạy vậy thằng kia. Cưng chạy đi tao bóp cho bợ mày. Ủa ơi, chạy. Sợ đó hay gì hả? Mày sợ đó hay gì? Cắn không? Con vô công đừng quá cả lên. T1 cái gì? Chưa đánh mà. T1 cái gì? Sao mày không quay mặt lại mày cho nó mày giảm đam đi để tao cứu mày thằng chó. Sao tụi bay mày không ai để mày cho tao cứu hết vậy? Không cô hơi lần nữa vậy. Cái này dưới bao nhiêu máu nó mới tăng thêm đam vậy? Dưới 40% mà. Không phải là tăng thêm đam mà là tăng thêm hồi máu mới đúng rồi. Ba. Ồ, mày tao là trò đùa của mày hay gì?
Đó là trò đùa của mày đúng không? À. Mới cược T1 30 xong á. Tính ra là em cược T1 30 là em sai rồi. Em cược T1 thắng ấy thì có cửa là đúng rồi. Nhưng mà em cược T1 30 là em sai rồi. Em sai lắm luôn á. Thật sự muốn T1 30 để khó mà là T1 win có cửa, T1 30 khó. Ăn Quý cầm lặng cho mặt rồi. Ăn Quý cầm lặng cho mặt rồi. Tao còn sống luôn á, tao chưa có chết đâu. Tao còn sống luôn á tụi bay à, tao chưa có chết, ok. Ô, tụi nó đòi giết đồng đội của tôi khi tôi còn sống à. Ô kìa. Ô kìa. Gì kỳ vậy? Mình đâu phải bù nhìn. Mình có tác dụng mà. Nó vẫn đang muốn giết tôi vậy, là chó. Mặc dù là nó gần chết nhưng mà nó vẫn đang muốn giết tôi vậy. Khốn nạn thì chứ. Đâu ư? Đủ giết đâu ư? Không có dễ vậy. Không, cái này dễ quá. Mày đâu mực à? Để mình đâu mực à? Hỗ trợ đó kìa ba. Hai đứa mày cover nhau đi. Đúng rồi, mày cover nhau đi. Có kiệt sức các kiểu vô. Đúng rồi, bỏ chiếc mẹ đó. Đúng rồi, giết nó luôn. Giết nó luôn. Thấy mẹ rồi. Ô, bắn đúng con kìa, đồ. Còn tướng yếu đuối vậy. Mẹ đi hơi cao rồi, đi hơi cao bị con Lisa con nó bắt được kìa. T1 mà thua đốt nhà anh nè. Ô kìa, tại sao lại đốt nhà anh? Anh bảo T1 thắng cơ mà. Có điều là anh không bảo là T1 thắng 3-0 thôi. T1 thắng 3-0 là một điều rất khó xảy ra. Phát con nó phát rồi, con đi trước là phát ấy, con đi sau mới là con thèn. Đơn giản quá vậy. Tao tới đây. Không bỏ mày. Mày làm gì vậy con? Mày đi ra của tao vậy hả? Tao đây biết gì đâu nha. Tao đây biết gì hết. Tao chỉ đâu tao búp thôi, không biết gì hết trơn. Tụi mày hãy chịu đi, tụi mày hãy chịu sự khó khăn của lò nhầm, sự khó chịu của con Soraka đi. Tôi thà con Soraka này nó khó chịu bà lờ luôn đó. Mấy giờ rồi? 6 giờ 49 nè, 6 giờ 50 vậy. Cũng chưa đánh, còn lâu. Còn lâu. Không chịu. Phiêu của em 520 máu rồi. Này mẹ máu luôn rồi. Ô cái gì đây? Bye.
cái game này thôi mẹ thắng được. Tôi thề mẹ tôi chưa nghi ngờ ở đồng đội tôi một tí phút giây nào luôn á. Tôi chưa hề nghi ngờ vào đồng đội của tôi vậy. Tôi luôn luôn tin tưởng đồng đội của tôi mẹ từ đầu đến cuối luôn, mẹ tin tưởng đến chết luôn. Giảm 3 mẹ game này mẹ, nhắm mắt cũng thắng được đó. Cái đéo gì mà con Tristana đam pháp hơn cả tôi vậy. Ok. Đó là kẹp chơi thêm game đúng không ta? Tôi nghĩ là kẹp à. Kẹp chơi thêm game nữa rồi chúng ta đi hóng hớt chung cái thế giới vậy. Tranh thủ. Cái này tôi phải chơi con nào đó mạnh tí vậy. Tôi thề mẹ tôi chưa mẹ nghi ngờ team tôi bao giờ luôn. Mẹ từ đầu game tới cuối game mẹ tôi luôn luôn mẹ tin tưởng nó là team tôi làm được. Oh my god, I'm a fucking bitch! Tôi không nghi ngờ luôn, mẹ không có chút nghi ngờ nào luôn. Miyagi. Thank you. Úi giời, mẹ nguyên cái rờ mà. Chơi con gì mạnh tí nha. Mẹ kết thúc game cho nhanh nè. Mẹ con gì mạnh kết thúc game nhanh ra coi chung kết thế giới. Tối nay mẹ Tiêu Anh thắng rồi. Có điều là thắng mấy không thì không biết thôi. Mà tính ra là em cược với ai vậy hả My? Em cược với Ni của em ư? Team tôi không thèm bán gì luôn hả? Team tôi ghê vậy. Team tôi mà có hai đứa mày không thèm ban. Không thèm ban. Tiêu của anh mà thua là nhà anh sáng nhất đêm nay. Ô kìa. Tại sao lại là nhà của anh? Ô hay. Bậy lắm luôn á. Bậy lắm luôn á. Tính ra có một con tướng tôi thà là phải chơi game mà nhanh cực kỳ, đó là con Yasuo à. Thua nhanh lắm luôn. Fit á. Fit cũng khá mạnh nè. Có Fit đâu hả nhỉ? Fit ơi. Có Fit đâu? À đây. Garen dưới núi. Mà em kêu con Garen là chảy mất tiêu rồi. Ồ, team bạn cũng có Fit à? Team mình có Fit mà team bạn cũng có Fit luôn. Tôi sẽ làm biệt đội Omega. Biệt đội Omega màu trắng. Hợp lý. Fan 20 năm đang ăn cơm mà chuẩn bị một lát phải coi chung kết thế giới rồi em à. Vẫn chưa trồi lên. Đồ. Mày đụng hàng bạn ơi. Đụng hàng giờ là Fit gặp Fit rồi. Ý tưởng lớn gặp nhau không? Úi rồi mày tóc biến nè. Úi rồi bẩn. Ok. Oh mama. Oh lỡ. Hết mana, không còn tí mana nào luôn. And I live. Oh shit. They don't know. Shh. They have no idea. They have no fucking idea. They have no clue. Holy shit! And I saved my 600 gold shutdown, man. My lord. And why am I getting... I have so many kills that I'm getting recommended. Khi bạn cầm thread lên support nhưng mà ăn được quá nhiều mạng, Riot bắt đầu recommend khuyên lên những món đồ mà có đam mà. Ok. Khi bạn chơi support mà bạn quá xanh, Riot kiểu thôi mày xanh quá rồi, mày lên đam đi mày. Đừng lên support nữa, mày tốn thời gian lắm, mày lên đam cánh tựa đi. Infinity Edge, a collector, and fire cannon. I'll get some light. Chiu mất tiêu luôn. Chiu Holy shit, I can press buttons and win. Okay.
Team tôi đang quánh nhau trên top và tôi đang nhiều chuyện dưới đây. Cái gì mà quánh nhau tung tung luôn vậy? Cái gì mà con phết chết mất tiêu rồi? Cái gì mà tao chưa tới nữa mà? No. Má. Cái này chúng ta có thể giết đâu. Đấy là tôi đến E một lần nữa rồi. Tôi lấy E lần nữa rồi tôi có mạng rồi. Tôi E chúng 3 người nhưng mà chỉ được có một đứa. Buồn thiệt chứ. Chán. Ở đâu á kiểu mẹ thôi mày xanh quá rồi. Lên về tôi đi với ai? Tôi đi với Trish hay là tôi đi với mày đéo thêm ra cái đợt mà mày tôi tính cho con Trish nó chọn lên là mày con Trish nó đéo xem bay ra luôn à. Ồ cái đéo gì đây? Thôi nào. Cái này mà khi mày fit gặp fit thì mẹ tôi phải làm gì? Ai là người E trước người đó lỗ rồi hay sao? Không tính nào tôi không nghĩ ai là người E trước là người đó lỗ rồi. Ồ. No, tôi chưa có tóc biến cái định vậy. Shit. Đến bên phá chưa có tóc biến rồi, có tóc biến rồi tôi giết nó rồi. Shit. Fuck. Em có tóc biến. Sida. Nguồn catch me. Cả hai đứa đều gặp kiệt sức luôn kìa. Ô, tôi đâm vào con lính à. Nó cũng không bỏ nhà luôn à. Lì thiệt chứ. Dọc ai là người xài E trước là người đó là người lỗ. Tại vì cả hai đều mát E đúng không? Cả hai đều sẽ mát E. Ai là người xài E trước thì thằng kia nó né mất cái E rồi. Ai là người xài E thằng kia nó né mất cái E rồi. Khó nha. Thế này kèo phải con fit đánh với con fit rồi. Khổ nhờ. Tức là đồng nghĩa là một lát ai thả cá trúng là người đó lợi à. Hay sao? Ok, lên đánh chết rồi. Fuck you. Con gì ra đâu, what the fuck. Ô. Mày cứ có gì ra đâu. Ám cả. Ồ, tức là thằng kia nó xuống boss vậy tôi lên top rồi. Có gì ra đâu, hello. Gì ra ơi, mày tại sao mày đang chơi game mày đã AFK vậy hả ta cái.
lớn rồi căng bờ lờ. Ồ, Sira vẫn chưa quay trở lại à? Sira ơi, chạy nội. AFK đã xem chung kết thế giới rồi, xem cái quần què cái định mệnh. Còn chưa đánh nữa, mày xem cái gì ngoài đó hả? Còn chưa đánh nữa, mày xem cái gì ngoài đó? Yeah. Tôi không nghĩ là chạy ngang qua trụ luôn rồi. Tôi không nghĩ là sẽ chạy ngang qua trụ luôn, vậy nên vậy tôi thả xéo sang một bên nữa. Team nó ô đủ 5 người, vậy team tôi đéo đủ người. Team tôi đéo đủ người. Vậy team tôi thiếu con gì nè, khốn nạn. Thả cá bù mắt á. Ô hay, vừa mới thả cá một pha mẹ xuyên mẹ vô giữa mẹ lòng team bạn trúng con Rakan này muốn gì nữa à. Và cái pha ở đây tôi không nghĩ tụi nó sẽ chạy thẳng qua ngang qua trụ luôn à. Tôi nghĩ là tụi nó sẽ chạy xuyên qua đây cơ. Cái đó là lối suy nghĩ bình thường à. Nếu mà bình thường. Nhưng mà đây nếu phải bình thường, ở đây là U-Rep à. Quay lính nó đẩy tích cho tôi kia luôn à. Cái đến mà team tôi mày không có nhiều con tướng, mày có khả năng đép tốt rồi. Có mỗi con Zira thôi mày nó AFK mất tiêu rồi. Tao chơi ta. Ô bạn cứ con Revet triple kill luôn à. Đó các bạn. Mày tính tụi này muốn mày end sớm để ra coi chung cái thế giới rồi. Tụi này muốn end sớm để ra coi chung cái thế giới. Chung cái thế giới sắp đánh tới nơi rồi. Team tôi thiếu người đành phải chia ra để lẻ thôi. Wow. Đấy. What the fuck, mẹ hai đứa mẹ nó đuổi về ba đứa bên kia luôn rồi mà là đuổi. Tao là fit đó. No, tại sao mày lại giết con đó rồi? Ok, cảm ơn. Để tôi tính vệ si cho người đó, mẹ nó chết mất tiêu rồi. Tao bị bỏ chạy, nó thì ra rồi. Tao biết bỏ chạy thì mày ra rồi. Phải tôi tính xiên cho con về keo bỏ chạy, mày con keo chết mất tiêu rồi. Lít ra con xe, mày con xe cũng chết. Mày tôi bếp chết rồi. Tôi là fit mà tụi nó đòi đuổi tôi vậy.
Vậy tôi có E, vậy tôi có Quy, vậy tôi có về cả flash rồi. Tao đâu có dễ bắt vậy đâu. Hello. Tao dễ bắt vậy thì tao đâu còn là fit nữa. Hello. Tao đâu còn là một con cá mà chơi tuột nữa. Tôi thề con cá này về trong cái mode URF mày bắt nó là khó, phải cái liền khó luôn kìa. Trong mode này có một số con cực kỳ khó bắt. Lơm lăng là 1 rồi, dẹt là 2 rồi, fit là 3 rồi. Cái con quẹ quẹ khó bắt mà cơ là để chân tuột mà là luôn á. Mày nó cứ về E, về Quy, về đúc các kiểu mất tiêu luôn. Ồ bạn cứ cái tí bạn đi ăn Baron rồi. Tí bạn đi ăn Baron rồi, phải cực. Ồ hello. Hỏi quần. Ủa tôi dạ team ai ăn? Team mình ăn hả? Đâu, có gì có. Ủa team ai ăn Baron vậy? Hả? Ủa team tôi ăn Baron à? Ồ. Tao tưởng team bạn ăn Baron chứ. Ô kìa. Ô kìa. Tôi tưởng team bạn ăn Baron rồi, tôi đéo thèm về quan tâm tới về con sứ giả à. Cái gì ăn sứ giả rồi. Ai biết gì đâu. Ok đéo vậy. No. Nó bóng rờ. Đéo né được. Đéo kịp né. Shit. Tôi bấm E liên tục luôn. Mẹ có hùa què về Blitz nó ra tôi chết. Tôi phải focus con keo hả ta? Con keo tôi giết dễ luôn á. Con keo 14 mạng à, tôi nên focus con keo à. Phai chứ gần chúng khống chế là chết rồi. Cũng khó bắt thiệt đó. Nhưng mà tôi thấy con phai dễ bắt hơn mấy con kia à. Đặc biệt là lơ plăng hay là fit à. Tôi nên focus con keo à. Tính ra tôi mới chết mạng đầu tiên luôn á. Mạng lúc nãy là mạng đầu tiên tôi chết rồi. Để và no, mất zin rồi. Keo 16 rồi. Con keo này không mạnh cho lắm mà. Tôi xác là không có con keo nào mạnh hết. Tôi chỉ cần quy cái là nó gần chết mẹ rồi. Cái này nó có rồi. What the fuck. Hảo. Hảo. Fucking hảo. Ok vào cách thần kỳ nào đó thì về tôi trúng kéo thằng kia à. Để biết vì lý do nào. Để biết vì lý do gì mà có thể trúng kéo được. Ok team bạn ẹn rồi. Team bạn thật sự nãy giờ đang rất muốn thắng luôn rồi. Team bạn nãy giờ thật sự đang rất muốn thắng. Cứ tập trung bị 5 đứa để về 4 thôi. Team bạn có 3 con support. 3 con support, 2 con carry. No. Ok, đi. Ủa là tụi bạn tập trung booster vào là. Ủa để hiểu sao mày ăn cái kéo luôn rồi. Ô hay. Ô kìa. Kéo ghê vậy. Để tôi report con Zira coi. Khổ ghê vậy mà chơi game mà cũng out được nữa. Rời trận áp ca. Thái độ tiêu cực. Tên không phù hợp. Khổ ghê ở chơi URF mà cũng out được à. Mệt mỏi hà. Tới ra game này đủ 5 người là thắng lâu rồi đó. Chứ không phải là về khó gì đâu. Đủ 5 người là auto thắng luôn rồi. Con Zira là con tướng về con bát rất là mạnh nè. No. Thôi qua không chung kết thế giới cái đã. Đi không chung kết thế giới ấy. Không hớt Ban bích chưa? Ban bích rồi.
Không hớt nào, không hớt nào. From the LCK finals is that T1 are a team that can get ahead, that can snowball the early game. That said, it was never enough against Dom1 when Dom1 found all those comebacks. And one of the major issues for T1 in those losses had been the fact that they struggled to actually get vision inside lanes to be able to push and play safely. Game đầu tiên mày Showmaker cầm được cho mình mày lơm lăng ư. They were constantly getting picked off even when they were playing from an advantage. Nhưng mà Showmaker cầm lơm lăng thì Faker cũng có rai. T1 actually improved on that. Can they play through the mid game? Có vẻ như là game đầu tiên cả hai bên đều muốn bích cho mình những con tướng đó là thuận tay một tí. Dây của Kana cũng khá là ghê. Rai của Faker với lại là con Bobby của Honor. Now there is a chance that Lucian could go bot to Lucian Brown, but I doubt it. Yeah, I don't see it happening. I think it will be played towards top side. Có vẻ như là game đầu chưa thấy đặt nặng phần chiến thuật cho lắm. Với những lượt bích như thế này, đa số là những lượt bích theo kiểu thuận tay một tí. Gumayushi sẽ là người đánh cái trận này. Teddy đi xa quá rồi, vậy Teddy ngồi dự bị hơi lâu. Teddy ngồi dự bị hơi lâu. Mày lên kèo nào, lên kèo nào. Mọi người nghĩ về kèo này mày ai thắng? Vậy tôi phán là vậy T1 win tới nơi rồi. T1 win tới nơi rồi. Win mấy không thì đéo biết nhưng mà win tới nơi rồi. I like it. This is really interesting. I wonder if he's going to do like a more tanky build, like go Locket, or if it's going to be Mandate Maokai, because that would be really, really interesting to actually see. Are we going to see a Draven match into this bot lane of Jhin Maokai? We talked about engage supports that can roam around the map. No, maybe we're going to get a Kai'Sa, but looking at both drafts already, Damwon with LeBlanc Lee Sin is just so scary. This mid jungle has so much setup, and we saw how well they can do playing through mid with Syndra Lee Sin. Now they get LeBlanc Lee Sin. Fun fact, Canyon is undefeated on Lee Sin this year. He's 4-0 at Worlds, he's 9-0 in total, and Showmaker is 9-1 on LeBlanc. These are their comfort picks, and these are picks to snowball topside. Now this is really, really interesting. Both the Jhin and the MF obviously. Khoan từ tính ra là trong thời gian vậy tôi đang bảo T1 vậy win tới nơi thì team của Damwon bích cho mình con The Hin đi bot rồi. Không phải là Lucian bot mà là The Hin với lại Maokai đi bot rồi. Cặp này có một lượng khống chế rất cao rồi. We saw the MF Cyrus last time around 5 years ago in the Rocks. Jay đi top với lại là con Lucian. Tính ra đa số đều là kèo cân hết á. Không có kèo nào là kèo hơn. Nhưng mà cái đó là tính kèo đi lane nha. Chứ mà nếu mà tính kèo quánh nhau 2-2 hay quánh nhau 3-3 thì team Damwon đang hơn rồi. Lucian với Lee Sin sẽ hơn con Bobby với lại Jay. Và cái cặp ở mid còn khó hơn nữa cơ. Lee Sin với lại là con LeBlanc, về hai con đó đều mạnh ở đầu game hết á. Nó còn mạnh hơn cả mẹ Lucian với lại con Lee Sin cơ. Ryan Bobby thì đầu game không mạnh bằng cái cặp LeBlanc với lại là Lee Sin này. Brace yourselves, it might be a calm few minutes, it might be chúc an các thế giới sớm but no nè. matter what, it will be an amazing semi-final. Damwon Kia going toe-to-toe with T1. The best right now versus the best that ever was. Pressure starts to mount. It is just a game one, but it can mean so much to get ahead, to find any kind of lead, to build any kind of advantage. And we talked about the matchup. It's explosive. Both teams aware of it. They're ready to risk it. They're ready to throw 5-man top just to try to find some kind of early lead. Yeah, and Beryl actually went top to ward that, wanting to protect Khan. Also, just even having that ward in the brush is actually hóng really chứ, về big kèo này for mày không range hóng versus về hóng range. cái gì nữa. So Beryl went up, spent that ward. If you have that ward in the brush and Jace is trying to play that brush, gives you a significant advantage in the 1v1. So T1 look to try to catch someone in the river. They don't, but at the very least they do have the D ward. And Kana will be playing with the ward advantage because you can see that has actually been placed up there, and he still has his trinket ward available. Yeah, both junglers will path up towards the top side. Of course, check on the early jungle path and see where they can find the leash. But for now, Horizon 5G all chat, share your opinions, cheers, and well sức nóng của wishes. trận này mày đã lan tỏa tới mày nhà của tôi luôn rồi. Who you think Nóng is quá gonna là. take this? Or if Maokai is the big brain counter pick
against Leona that we've been waiting for this entire tournament. And Maokai builds, just like Azale touched on, we might see Mandate, we might see Locket. It's going to be Aftershock Maokai, probably a W or a Q max. I've seen both actually in solo queue, so interesting to see what Beryl opts into. Of course, the Poppy W can stop a lot of Damwons engage. Lee Sin, LeBlanc, Maokai all can get blocked by this Poppy W, so a lot of defensive tools for T1 to kite back. Pryos are going to be the aim of the game on the top side of the map, as both junglers look to contest the early crab. Rise, of course, has the early push into Showmaker. Yeah, and if they are going to be playing heavily around these neutral objectives, the Maokai ultimate can actually be super powerful to set up a secondary engage. Cầm cái ngọc di chuyển nhanh trên nước. Behind one member, which can set players up like Canyon. Cái ngọc đó nằm ở chung bảng với lại là cái tăng tốc pha. Nhưng mà bình thường cái ngọc đó chỉ dành cho người đi rừng mà thôi. Ít khi nào thấy người đi lane cầm cái ngọc đó lắm. The ultimate isn't as reliable. You also have little things that can help out in the laning phase, like sustain. The fact that your passive heals you up means that if it's just short trades, back and forth, over time. Có cái ngọc đó thì lúc mà đi trên sông ấy sẽ chạy nhanh hơn. When I've been playing Maokai support, is the fact that saplings, even if you don't have a ward available, you can use the saplings to actually cover. Có vẻ như là cách chọn ngọc của đánh team 5 năm nó khác với việc đó là đánh solo kill đúng không? Solo kill thì nó tập trung vào việc đó là mình thắng lane nhiều hơn là cái việc hỗ trợ cho đồng đội. Đánh 5 năm, đánh team thì nó lại là một câu chuyện khác. Lane chỉ cần đi hòa mà thôi, khả năng hỗ trợ đồng đội cần thiết nhiều hơn. Khoa dịch chuyển rất sớm nha. Kênh phải đi đâu đây? Lên quận. Showmaker doesn't even match the TP because Faker has already based good pre-planned setup there in top lane. 41 letting Kana get pushed in, put the ward behind. Tức là kế hoạch này đã lên từ gọi là phút thứ nhất rồi cơ. In that lane, didn't have his eyes on where that ward could be. The early TP from Faker making such a difference, and the wave is not. Cái kế hoạch này đã lên từ phút thứ nhất rồi cơ. Khi mà team T1 bỏ 5 người đi lên top để chiếm cái tầm nhìn khu vực bụi trước. Sau đó thì khi đi lane á, Kana để lại một con mắt ở bụi ở giữa. Sau đó thì để cho Lucian đẩy lên rồi. Tính này có cần về tính toán ghê vậy không? Might want to try and cover it. So value. That's the TP ward. Also spots Canyon, so they've got eyes on it, and Kana will be able to play pretty defensively here. At the end of the day, wild to see mid laners already moving out. Faker such an early teleport, and we knew that mid lane would be important. We talked about the importance of roaming. TF banned away. You're seeing LeBlanc, yes, she can be hypermobile, but locked in that lane for a little bit. Faker, honestly, fantastic use of the Faker giờ teleport. cũng có thiên hướng cho hỗ trợ đồng đội nhiều hơn á. Tính ra là cái thiên hướng chơi hỗ trợ đồng đội của Faker lúc trước đã có rồi cơ. Khi mà Faker ở meta mà đi mid á, đa số là một pha đánh 2-2. Keria sắp hết cho mình cái pha tốc biến tốt rồi, tại vì không tốc biến là sẽ chết. Tại vì cái dư chấn đã hết rồi. Lần này là sau mấy cơ dịch chuyển à. Lần này là sau mấy cơ dịch chuyển à. Turns it back and it's disaster for T1 on the bottom side, but they're looking for a return play on the top side. Con gonna be in trouble, already down once, locked up again and knocked down. Ok, game này thì team của Daewon muốn đánh bot, nhưng mà team của T1 lại bảo về tao muốn đánh top cơ. Tao không muốn cho Lucian chơi game. Cảm ơn. Canyon and Damwon, great patience on the bait. Đây là lý do tại sao mà Faker cầm cái bước chân tăng tốc trên nước đúng không? Tôi không nhớ cái tên ngọc đó là gì vậy? Faker đẩy lên xong rồi về sử dụng cái ngọc đó chạy lên top về gọi là hỗ trợ đồng đội cho lẹ. Chạy lên top hỗ trợ đồng đội cho lẹ. Kiểu mà tôi thấy là lạ quá từ mọi người đi lane ít khi nào mà cầm bản ngọc này lắm. Pha này găng nhưng mà bị phản găng kèm với thêm một cái dịch chuyển nữa thì không có cách nào để gỡ lại được đó. Ở đây Khan tốc biến rồi, Faker tốc biến lên để trói lại là hết đường chạy rồi.
for Kana, and Khan just having a laugh about it. Khan kiểu vậy what the And I think fuck. that although the Hello. gold is only 400 in Damon's favor, they have such a much stronger position right now because of the rise. He's so immobile. And you're against the LeBlanc, Lee Sin with summoners up as Gumayushi. Goes 3 bullets left to Thế be set nào, for tôi nghĩ không có gì xảy ra, tôi chỉ là còn 2 trao đổi mà thôi. Extend the trade, knows to walk away when he has the Tại vì slow. con giờ hiện vẫn Faker chưa goes for the xấu. rework threats. Ruby Crystal as well. He knows he's going to be the target for Damwon. If mid jungle can unlock the mid lane for Showmaker, they can control both sides, and T1 need to juggle Faker to make sure that he's safe in this mid lane Có bao cái because khó there's so chịu much vậy. kill threat on him. And honestly, every single one of these matches just feels so tense. There's so many tools to get the fight started off. Even in top lane, you can see Khan using the culling to push out the wave. Owners in the area, as is Canyon. See if Khan's gonna get punished for sticking around too long, especially as Canyon retreats, but he has some decent vision to cover him. That said, Pink in the brush, as of yet, undetected. TP is still very far out from Faker, but always the potential to see a rinse and repeat when it does come available. Tức là Kana nãy giờ đã với World chí lắm nha. Kana nãy giờ đã với cái World về trên top chí lắm nha. Cái World này ấy là cái World rất là tốt. Cái World này khi mà Canyon lên găng ấy có khả năng sẽ đi qua cái World này rất là cao. Với lại là cái World đó nếu mà không bị phát hiện á, thì có thể dùng để cho Faker dịch chuyển lên một lần nữa. Look at all these gin traps and saplings everywhere. That's so annoying. It's a minefield. It's an absolute minefield. Wherever Carrier goes, he's gonna get hit by something. Wards, traps, and Owner now juggling. Honor lộ vị trí rồi. Blue buff respawn on a pink ward though. This bot side vision doing so many favors for Damwon. Oh, and for Owner, clearing it out, of course, checking in with Graze at Tức là bộ đôi ở boss của T1 dàn hè. Hai skin đều là skin hàng hiệu hết đúng không? Dàn hè luôn rồi. Lộ vị trí. Honor bị lộ vị trí nên Damwon đang muốn khởi đầu con sứ giả này à. The concern you always have is that Damwon is so good in the mid game, so good in the late game, even in the finals. T1 led in gold 3 out of 4 of those games. Mấy pho tôi không di chuyển. Nếu cái này có giao tranh nổ ra sẽ là 4-5 rồi. Mấy pho tôi di chuyển rất là chậm. Looks like he's gonna get spotted on a wall, but he is level 6. Lượng máu cũng không nhiều cho lắm. Bây giờ đi ngang qua quả bom nó nổ trong phút nữa. Ok, bây giờ sẽ là 5 đánh 5 rồi. Bây giờ sẽ là 5 đánh 5. God. Leona vẫn chưa xấu à. Kana có flash. Kana flash đi rồi. Leona vẫn chưa xấu, khả năng mở giao tranh của Leona là không có. Trong đó con Maokai đã xấu rồi, Maokai có thể sử dụng R để chặn team của T1 lại. The Herald going in favor of Damwon Kia. Slow, steady control. Damwon take the objective. Really clean from Damwon. I just think that T1 is overforcing. It's so difficult to enter that when Damwon have positioning there, when they have the Maokai throwing constant. Ra nếu mà pha nó đã xấu rồi ấy, thì có khả năng gọi là lao vô để ép được, nhưng mà thật sự là vẫn chưa xấu nên không ép được. Ngược lại thì Barrel đã xấu rồi, Maokai đã xấu rồi, có thể R chặn hết nguyên team của T1 lại và không có làm được gì hết rồi. Herald, even when they should. Faker getting traded on there, and yeah, I think Azel's right there. They only really had one option in that fight. If the Poppy ultimate hit Lee Sin, then they can commit. Faker sắp dịch chuyển lên top lần nữa là tôi hứa luôn. Nếu mà Khan đứng cao là kiểu gì Faker cũng dịch chuyển lên lần nữa, con mắt tím kia vẫn không bị phát hiện. But otherwise it was way too difficult. Now Carry has just abandoned bot, moved towards the top side. Herald is obviously down and is in Canyon's favor, but getting the solution behind would set T1 up. Nhưng mà lần này có vẻ như là Khan rất cẩn thận. Lần này Khan rất cẩn thận, kiểu thôi một lần thôi. Cái gì mà bị 2-3 lần vậy? Thôi nào. Sort of a do or die moment for him, the final tournament of his career. Khan on the opposite side, a guy who looked up to Khan, an opportunity to take down someone he envied for so long, and you can see both these players. Incredible individual statistic. Yes, KDA favoring Kana a little bit, but when you look at the damage, when you look at the CSD, you can see that Khan has had a fantastic tournament. Absolutely. I mean, it feels like he's peaking at the right time, right? He has won titles regionally. He has never gotten that international. Sao có bằng trụ xảy ra, nhưng mà Keria về tối rồi. Keria về tối rồi. Gumayushi không có. Mất tiêu luôn. Tôi tính bảo về Gumayushi không có bảo đạn đã clear quay lính một lần nữa rồi.
The stun will not nhiều connect. luôn. Shield of Daybreak will not land. Damwon Kia walking away with 2. And they got the Herald as well. They can get so much here. T1 is trying to get something done on the top side, but you can see Barrel's already going back to base. He can actually look to move and match this as Khan is just Honor getting đang muốn shoved ép out. cho Khan phải lui. Will come up this. Owner's just trying to push Khan away, but he might die in the 1v1. He has to be careful. Power shock back missing means that Owner should just be able to walk away, run through the acceleration gate, T1 and cần just phải walk back lui through the vậy. lane. But a few tower plates going over to T1. Sadly, with the Herald used Lấy on the được bottom bái side, phiên likely trụ its là first hết sức có tower of thể the rồi. series over to the Barrel side đang of di chuyển lên Damwon top rồi. Kia. And that gold lead starting to grow. Look at the lead for Ghost over Gumayushi already in this bot lane. 5100 to 3400 there. The Jhin is going to be a problem. It definitely will. Luckily for T1 though, it's a 1-3-1 game. Both these solo laners, Lucian will be against Jace, LeBlanc will be against Ryze on the side lanes. Whoever can get the push on both those sides and move mid first will be advantageous in the mid push. So T1 have got stronger solo lanes that they've been investing in the top side so much. But just like you said, Ghost will be incredibly strong. He has Gale Force already picked up. And this was such a crucial series for Ghost. Gumayushi coming out strong, saying they believe they're the strongest bot side of the tournament. Ghost, often the guy who's overlooked or looked down on, really, in this Damwon Kia roster. So to have him come out swinging 1-0-3, Gale Force at 12 minutes, really a part of all of these plays, is such a fantastic start to this series. Absolutely, and I feel like the reality with Ghost has somewhat, you know, lagged behind. Like the perception is a little bit different. Căng thẳng giờ là đền mình. Căng thẳng lắm luôn á. 12 phút trôi qua rồi, lượng tiền cách biệt đó là 2.000, không nhiều, cũng không ít. Lượng tiền của Damwon tôi nghĩ là tập trung lên người của Ghost đúng không? Tại vì nãy giờ Damwon đánh xung quanh bot rất là nhiều. Với lại con sứ giả hôm nay cũng thả với bot rồi. Lượng tiền cách biệt là ở bot, ở AD. Ghost có cho mình cả cái cung phong linh rồi. Trong khi Gumayushi vẫn chưa có được đồ Mystic cho mình. Canyon managed to take the first Drake of the game, and the 1-3-1 really already taking place here. We're already seeing in the mid lane Jhin just pairing with the Maokai. Tính là tôi bắt đầu hiểu tại sao mà lúc nãy ban bit đấy thì có một người phân tích bảo là con Maokai là con tơ của Leona. Tôi bắt đầu và dần dần hiểu ra tại sao rồi. Con Maokai ấy, khả năng đi lane của nó khá là tốt. Nó có thể sử dụng mấy cái mầm cây để chiếm bụi, để cho con Leona khó có khả năng gây đột biến khi mà chiếm mấy cái bụi, khi mà không có tầm nhìn rồi lao ra. Rồi vô giao tranh á thì khi mà Leona ép giao tranh kiểu như là bấm R sau rồi lao lên cái kiểu ấy, thì con Maokai nó có thể bấm R ngược lại để giữ chân những người muốn theo Leona để bắt người. Hit this tier 1, you can see him on the minimap rotating in between tier 2 bots and tier 1 mid to make sure he's there in case anything kicks off. Taking the time, a bit more of a slow game, no really big objectives to play for quite yet. Scuttle Crab's coming back up, and for now, looks like Khan is going to catch the wave on the top side. A ton of vision there for T1. If he overextends, it is a lane they can continue to play around, but as highlighted already, a lot of individual power on the side of Damwon Kia, a lot of single target focus for both of these comps. If a single member of T1 oversteps, this Damwon Kia lead can grow very quickly. Now as the second Herald spawns in around 30 seconds to a minute, the biggest question is what will T1 do? Do you want to contest this Herald and try to get it, which will break open mid tier 1, which unlocks the map? Or do you want to drop the Herald, play for this bot tier 1, and try to get your solo lanes further ahead in gold? They have two big options ahead of them, and they have to decide which one they want to take. It'll be really interesting to see, but I think because it's T1, they're going to fight for it. They almost always will fight for that Herald. They love to go for those 5v5s around it. The question is if they just think they're too far behind to actually be able to contest, then maybe they should make this bot side play. Yeah, both solo laners just hitting this bot tier 1. Maybe they just want to pressure at tier 2. The problem with this trade is Showmaker's pushing top. You're going to lose out on top tier 1 for bot tier 1. The only difference is they're going to get a Herald, which inevitably means a mid tier 1, right? So unless T1 force more here or use a Ryze ult to try and kind of dive Khan, I think it's just going to be a lost trade for T1, and Faker's going to base and catch that top wave. That'll be that, but Beryl is sniffing around bots. Maybe he wants to look for Khan at the oversteps. As highlighted, Rift Herald will drop uncontested in favor of Canyon. Good calling coming down. Owner on the bottom side, but two members from each team here. Make it difficult. That said, Faker holding on to the top tower, getting aggressive up against Showmaker, now locking up. Canyon is in the area. A bit more damage. Carry here to stop any pha trao đổi lợi và bên Faker. That was really close. Yeah, so they're trying to aggressively fight for this. As you were saying, Cadril,
You know, Dom1 could have got a 2-for-1 towers. If they actually get that top lane tower, then they use the Herald mid, they would have got all 3 of those outer tier 1s. So they commit Faker's TP, but this does now mean Dom1 have the TP advantage on Showmaker, so Kana will likely have to match to LeBlanc as he's the only one with that teleport up. Little bit of a risk there from Faker, just TPing to the tower. He saw Showmaker, but he didn't have any vision on Canyon, I believe, so there was a world where he could have got dove there, but he was confident enough in his own mechanics to kind of dodge away from whatever they threw at them. Obviously, the chain has to land for the follow-up to be there, so the confidence is there. They have the top push now, but like you said, lacking that TP advantage in mid. We'll see if cái dịch chuyển nó khá là liều. advantage as they try to set up this Herald play. Tại vì team bạn vừa ăn con sứ giả xong rồi phải dám dịch chuyển lên trên đó, rồi có ngày rồi cũng chết. They do have the Herald now, and we'll have to see where that goes. Tier 2 is still incredibly valuable. Regardless of where they want to use it, they will get some money, but his plates have already fallen. Has the potential to not be as big of an impact as it could have been earlier. This is the problem with investing the TP top. You could have caught that wave on tier 2 anyway, but inevitably you use your TP to defend it. You defend it for one wave, the bounce comes in, and it falls, right? So TP was used to hold the tower for an extra minute or two, which hasn't really netted you any vision towards this top side either. So I would say a bit of a misplay there, but still, let's see if they can contest the mid push. Yeah, they at least got river wards and stuff, but all that got cleared out as they moved topside. They drop pinks, they clear out that side brush ward, they clear out the tri brush ward that T1 did have, and now that top tier 1 has gone down and didn't cost you your Herald. So now you can look for that triple tier 1 type of play to extend the gold lead pretty much right back to where it was. Yeah. Now we'll see what the next play is going to be. Honestly, game getting much quieter. Neither team seems 100% confident in pushing any kind of greater advantages. Both teams matching the 1-3-1 pretty well. Small hiccups here and there, but nothing so egregious that it could lead to an open skirmish or a pick on a sideline. But T1 are grouping around this dragon. 30 seconds until the dragon spawns, and Damwon can force mid push if they herald it. Khan has bot push right now as well, but T1 are grouped up and they want to force something, get the vision already established so they can contest this objective. And with how T1's comp works into Damwon, they have to be the first to it. They want to get pokes with the shock blast. They want to be first to the scene, otherwise you're walking through saplings, you're walking through the Maokai ultimate, which is so incredibly difficult to do. Such an important highlight, too. I think when Damwon Kia had to set up Maokai feels like such an impressive Maokai khó chịu vậy, nó qua một cây nó không có nhiều đam nhưng mà một cây nó có slow cực kỳ khó chịu luôn rồi. But if you're walking into the saplings, if you're walking into the culling and the Jin, it is not a fight that's going to go your way. T1 have a lot of lockdown as well. If Leona ult hits, they can follow up with a Poppy Stun, a Rise Root, Everfrost. They have a lot of single target CC, but there's the mid push coming in from Damwon. If T1 don't respond to this, they could lose 2 towers mid, and that gold disadvantage would really hurt them going towards the late game. Owner looks like he wants to fight. He's kind of posturing. Cái này quyết định của Damwon là quyết định chính xác. Khi mà mất quyền kiểm soát bên khu vực rồng ấy, thì Damwon chạy thẳng ra mid để thả sứ giả. Quyết định chính xác, nhưng mà cái trụ một vẫn chưa nằm xuống rồi. Kana phải mờ rồi, không nhấc nổi cái chân lên luôn. Kana bị Soulmaker gây đam, sau đó thì ăn cái chói của con The Hin, sau đó thì con Maokai nó tóc bí rồi nó chói, nó bấm R, không nhấc nổi cái chân lên luôn rồi. Ăn khống chế rồi bị con The Hin bắn ulti mày tới chết luôn. Yeah, now they're just going to get the tier 1 as well. Yes, it was denied, it was delayed, but Damwon coming away with everything they need here. 3k up. They've got both the Heralds, they've got both the Dragons. They are looking really strong in game number 1. T1 trying to hang on here. You know, once you expend the MF ultimate mid, it's very difficult to actually commit to the full 5v5. Mọi lợi thế thì đang nghiêng và bên Damwon rồi. Damwon đang có lợi thế hơn một tí, không quá nhiều, không quá áp đảo, nhưng mà vẫn là có lợi thế. And the second of the Blanc lands a combo, even if the chain doesn't fully connect, the Jin W coming in is what locks Kana down. Flash forward from Beryl, make sure he's dead, and now T1 are just way too split up. You're pushed out of the river at a numbers disadvantage without MF ult. There's no way you can contest. And I think it's important Damwon thắng rồi, không biết 3-1 hay 3-0 thôi á. Ô, em lại coi thường T1 thế ư? Em lại coi thường T1 thế ư? And now we are heading into a mid and a late game where they do not have that early game lead, where Damwon Kia are firmly in control of the game. They're up in Drakes, they are up in towers at this moment, and T1 need to find a way to get back. And what's it coming off the back of? It's coming off the back of Damwon's bot lane. Who'd have thought, right? We thought this was the top side Armageddon. T1 was focusing towards the top side, and we favored T1's bot lane as players to be stronger than Damwon's bot lane because Ghost and Beryl have been struggling all year long.
Ghost with the breaks, Beryl at MSI, but now at Worlds they seem to have come together much better. And you have to give credit to how well Canyon is playing around that bot side as well. You know, being there at the right timing when Owner was coming in, anticipating that they were going to look for that aggressive play. The Lee Sin was there to answer. That has put him significantly ahead of Owner, and it really felt like since that bot lane play, T1 has been on the back foot, have been trying to play it much more defensively and wait to get their items so they can get this 1-3-1 online. But Dom1 are doing a good job game này nếu mà kéo càng lâu thì bên nào sẽ lợi hơn nhỉ? Bên nào nó cũng có mặt lợi riêng của mình rồi. Tại vì ở late game ấy thì con LeBlanc này có khả năng có máu sẽ rất khó chịu. Nhảy vô QR xong rồi E trúng một cái á là nhất phải nửa cây trở lên. Nhưng mà nếu mà tính về có máu á thì team của T1 cũng có một con dây. Late game mà có máu cũng khó chịu. Shit. Lộ vị trí rồi. Canyon cắm con mắt đó là lộ vị trí rồi. Has the luxury of the red buff for these trades, but Faker and Kana both committed to the bottom side. Meanwhile, it's just Owner on the top side, ready to catch CS as well as take the Krugs. And I think this is smart from T1. You know, he's just going to try to hover and tail his other solo laner here. Faker's going to play behind Kana, see if they can get themselves into a 2v2 or find a 2v1 to try to get a pick, open up the map, and pull Dom1 around. Yeah, but Dom1 have been question mark pinging that bot lane so many times. I think they know Faker's there because he hasn't shown top for around a minute now. There's been so many question mark pings. I'm pretty sure Dom1 read this play. The blue orb will spot out Faker if he walks too far forward. And there it is. Is he going to rise up to commit? Kế hoạch của T1 đổ vỡ rồi. Kế hoạch của T1 đó là dụ cho có một kèo đánh 2-2 xảy ra. Owner's not careful. He is not that tanky. Canyon looking like he may want to try to go for some sort of play, or at the very least, just zoning Owner off, while T1 do continue to push bot side. So both teams now committing pretty heavily to trying to get a tier 2. And this is something T1 have to do. They know they can't face check top side. LeBlanc, Lee Sin. Trao đổi này tôi nghĩ là trao đổi ok. Tại vì hiện tại team của T1 đang thua team Nguồn một tí à. Nên nếu mà trao đổi 1-1 thì tôi nghĩ là T1 vẫn lợi. Nếu Baron có xảy ra thì team của T1 vẫn có 2 dịch chuyển của mình. Hello mọi người. Lolo cái bô. To feel safe that Dom1 is not doing the Baron, right? Can you actually keep that safety in your jungle so you can be checking on the Baron, making sure that nothing is happening without getting picked off every time you do walk in? Because as Kjol is highlighting, it's so dangerous when you do have that potential to face check the LeBlanc, to face check that Lee Sin. High stakes, the later and later we get. Nguồn win kìa. Nani? Tính ra là về chưa win được một game đã kêu về Nguồn win rồi ư. Tôi like đây là đâu? Nguồn chưa win được một game nữa đã kêu Nguồn win rồi. Bình tĩnh nào. Very explosive next fight, but for now, very much a battle of map movement, not a battle of skirmishes or big plays. Oh, Kana! What the fuck? Finding the shot, looking for the fourth bullet, now stepping forward. 3 lần. Maybe a bit premature, but here dấp 3 lần. Dấp 3 lần. Con vừa què LeBlanc vậy nó combo về mất tiêu luôn. Sao rồi thêm về cái đúp cô là Hin để dứt điểm nữa à? Ồ, Faker. Có tỉnh vậy. Ghost mà tỉnh vậy. Rõ ràng là đi tới rồi nhưng mà lại phải bước lui rồi, kiểu về có một cảm giác về có gì đó không đúng ở đây vậy. Honor vẫn còn sống, Honor có flash, Honor cần tầm nhìn. Nếu mà Honor đẩy được Canyon ra nhưng mà về Showmaker đéo cho Honor vô. Một pha trừng phạt rất tốt ở vị trí của Canyon nữa. Get the dragon as well. That's going to put them at Cloud Soul Point, and you can just see how they're playing it to perfection through the patience of Showmaker. He dashes forwards, marks the target, gets his burst across, and Ghost finishes the job. T1 have no range advantage whatsoever in these fights. That's twice now that Showmaker has been able to find Kana on this Jace. Not only is he để cho Showmaker về cầm con LeBlanc khó chịu hết nhỉ. Cả hai lần giao tranh trước khi có mục tiêu lớn, giao tranh mục tiêu lớn xảy ra thì LeBlanc của Showmaker đều tìm được Kana. 2 lần, cả 2 lần đều là do Showmaker rồi. Con The Hin chỉ là kết thúc mà thôi. Khởi đầu thì luôn luôn là Showmaker. Không tính ra không phải mình Showmaker không đâu nè. Đặc biệt là ai là người cắm cái wall ở giữa nè, ai là người cắm cái wall ở đây nè. Cái wall đó chí mạng lắm luôn á, cái wall đó giúp cho Showmaker có được tầm nhìn, đoán được Kana đang ở đâu rồi.
Faker tries to cancel his recall to buy time. Kana has TP in 10 seconds, but Damwon are there to finish it. Showmaker's there to zone away Owner, and it's just great play from Damwon. And I actually like T1, you know, taking a risky player. Yes, it is a 3v5. Yes, it is low percentage play, but they could feel this game getting away from them, and they know if they lose the Baron, game 1 is likely gone. So if you can find a pick and defend in 3v4, maybe something happens with Showmaker. Absolutely unleashed here. Himself does not want to be thought of as the next Faker. He is the first Showmaker, and he has shown why in game number 1 has been absolutely dominating here. 2-0 and 3, backed up by Ghost, 3-0 and 6. An excellent first game for him. Faker off to the sideline trying to push, just trying to get something back. Already knows that they're going to have to give up the inhibitor here. So much damage now coming in. Everyone's going to body block. Tính ra là về game sau chúng ta có thể không cho Showmaker chơi LeBlanc không? Khó chịu mà là. Faker continuing to push on a side lane, but he is going to lose 2 inhibitors for this single tier 2. Yeah, but Faker knows even if he's there, there's nothing he can do. He has no range advantage. He has no wave clear because he's so short ranged. If he walks up, he's the one that's gonna get hit by the Jin ults, and then Beryl will just flash forwards, lock him down, and he's dead. So it was inevitable for T1 to lose the mid and bot inhib if Damwon had good setup. They did, in fact. So Faker just tries to find something on the other side of the map, but still 6k gold deficit, Cloud soul point for Damwon. All they have to do now is play towards the top side, buff up mid and bot waves, and then start sieging the Nexus. Exactly. You can expect them to get that vision in the top side, to be able to play through mid and top, escort in those waves. Damwon's so good at this stage of the game. This is where it always feels like they're pretty much bulletproof. They rarely ever lose these games from ahead when they are in control in these positions, and that's why coming to this series, people talk so much about T1's early game, about their ability to get leads in the finals, because it felt like that's what T1 would need. And now they are very far behind, and they are faced with a difficult position, need to get a pick. Owner hiding in the brush, 3 men there, but Khan just sending some poke down, recalls will complete. And I think important to remember, T1 opted to camp topside. Khan weathered that storm. Damwon Kia found their counterpunch on the bottom side, and again, I think shocked a lot of people when Ghost has often been the center of attention in this game. Excellent start for the team. Definitely going to need to see T1 mix it up as we head into the second game, adapt to what Damwon Kia are bringing to the table, because this is a hard one to come back in. And it's also almost impossible to find picks for T1 because Beryl just throws saplings in every single brush. It's so safe to check these. He's gone full tank as Maokai, now using the ult to zone T1 off. Shit. And they're going in. Big damage. That's going to... Faker! Taking their time. Owner now going through over the wall, but Damwon Kia, they're just too far ahead. T1, yes, they're using abilities, they're throwing skills back, but curtain calls coming out. Faker vừa bấm cái đồ mẹ bắn băng, nếu nhớ tên gì vậy quên mẹ nó rồi. Băng trường vĩnh cửu à. Faker vừa sử dụng băng trường vĩnh cửu nhưng mà bấm nhầm đồng hồ cát rồi. Faker! Alo! Thôi nhưng mà pha đó nếu mà có bấm đúng băng trường vĩnh cửu thì tôi nghĩ là cũng không có làm được gì vậy. Nhưng mà đó là một lỗi, đôi khi nó sẽ là một lỗi lớn à. Trong thời điểm này thì nó là một lỗi không đáng kể cho lắm, tại vì Nguồn đã dẫn trước khá là nhiều rồi. Hello em. And some of it does feel like it's through the draft. Yes, Owner has this good pick of the Poppy as an answer to Lee Sin, but you're kind of the more defensive side of that matchup. You want to be answering the Lee Sin's ganks. It's harder for you to actually make your own plays happen. The only plays really did come from Faker moving towards top. They got some advantages there, but Damwon's bot side was getting so much more. Showmaker was always relevant, and Damwon just played incredibly well through the mid and late game. I wonder if Damwon là một người không chỉ phải là một người. Damwon là một tập thể khá là mạnh, nên dẫn trước 1-0 là một chuyện quá bình thường đúng không? Quá bình thường. Damwon nếu phải là người, Damwon là một tập thể. Cái này bệnh. Tôi lại đi ở đâu? Had faith in their counter picks. You saw LeBlanc up, you saw Lee Sin up. It was an easy call to say, hey, Damwon Kia is going to go for these picks. We knew the Poppy was coming, but Damwon outperforming, really showing up on an individual level. And important to remember that this Damwon lineup is so unstoppable in the part of the game, as you highlighted, the early game where T1 have often looked so good. That said, it's time to check out T1's pick as the song that represents their playstyle, Runner, by T1, DJ Redden, Baekhyun, and Changmo. I'm so sorry if I butchered those names. And of course, the rest of the teams competing at World. Ok, chúng ta ngồi chờ 10 phút nữa chúng ta sẽ có trận tiếp theo rồi. Đi coi về highlight. Ok, dude. Đi coi highlight ấy. Mà chờ 10 phút nữa chúng ta sẽ có trận tiếp theo rồi. Chắc là tôi sẽ không chơi Orep ở giữa đâu, mày đang hóng rồi. Kèo này mày đang căng thẳng.
Đốt nhà soda nào. Bậy rồi, mới thua có 1-0 thôi. Chưa gì ở đòi đốt nhà rồi. Mà chuyện đâu cờ có đó. Chuyện đâu cờ có đó. Chưa gì ở đòi đốt nhà anh rồi. Hãy biết tin tưởng chứ. Hãy biết tin tưởng. Cuộc sống là phải biết tin tưởng. Oh no. Oh, he's W. He can't do shit. Wait. Chưa gì đã mất niềm tin rồi. Chưa gì đã từ bỏ niềm tin rồi. Chiu, chặt. Nè đi. Ngưng gây nghiệp em à. Ngưng gây nghiệp, cảm ơn. Nghiệp giờ là. Ồ, đúng là nghiệp giờ là. Hay lắm. Hay lắm. Tôi nghĩ chắc tầm 10 phút đúng không? Tầm 10 phút chúng ta sẽ có trận 2 của Damwon đánh với lại là T1 nè. Trong thời gian ngồi chờ thì mày đi coi highlight thôi. Trong thời gian ngồi chờ chúng ta có thể mày tám chuyện trên trời dưới đất cũng được. Tối nay mọi người ăn cơm chưa? Tối nay mọi người ăn cái gì vậy? Ăn cơm ngon không? No way. She survived. Hôm nay đen thôi. Hôm khác cũng như vậy hà. Oh, she died to a shroom. Problem. Hôm nay đen thôi, hôm khác cũng như vậy à. A toaster PC, man. So this is what my solo queue teammates' computers look like when it takes them fucking 2 years to load into a game. You actually have a toaster PC, real toaster. What the fuck is going on here? You have 4 wine glasses holding up your laptop. Fuck, this is cleaner than my career. I don't know, everyone says Damwon's gonna win, right? Everyone's like, Damwon's gonna win, lul, 3-0, Keck W, go home, eat a burger, chill out. I feel like TSM have good chances. I actually think TSM can win. I think TSM will win. TSM, why did I... Thanh Liên buồn ngủ lắm rồi. Thanh Liên buồn ngủ lắm rồi. Thanh Liên buồn ngủ lắm rồi. TSM hú. Hú. Guys, stop it. Stop it. Look, someone said in chat, have you seen the TSM tweet? Someone said, have you seen the TSM tweet? So as I was talking, I was reading. So I said TSM. T1 will have a good chance. I think T1 will win. Tính ra là tôi hiểu chuyện như để xảy ra. It's cool, man. Tại vì tôi cũng hay bị giống cái kiểu này. Đó là khi mà tôi đang nói về cái gì đó, sau đó thì tôi đọc chat đấy, thì tôi kiểu là kiểu đấy thì tôi bị nhầm mà. Tôi hiểu lý do tại sao nó lại bị lý do tại sao vì ông đội ông lại bị TSM mà. Bậy rồi. Thôi nào. Chiu chiu chiu. Triple kill. Quadruple. Was I probably the better player? The hell happened? You guys see that? Must have blinked. You guys see that? Không biết đi hết vào lòng đất mẹ luôn rồi. T1 thua một ván rồi á. Tính ra là Damwon đang dẫn trước 1-0 rồi. Damwon đang dẫn trước 1-0 rồi. Nhưng cũng chỉ là 1-0 mà thôi. Ai win 3 round mẹ, ai win 3 trận thì mới mẹ win cái BO5 cơ mà. Mọi người không nên mất lòng tin như vậy. Làm người chúng ta phải biết tin tưởng. No, but I'm season 6ing, bro. Sắp được thả rồi. Tính ra là vậy tôi chỉ ô thôi mà tôi sẽ không nói gì nữa. Tôi chỉ ô thôi mà tôi không nói gì nữa.
If only I could use my elo rating to get laid. What? So only I could use Đang my đặt elo. áo T1 nè ní. Let's go! Nice. Có mũi nóng thôi anh nè. Anh đi bay vô bị UT xin giao đó hất cái trụ à. Ngu dốt. Bảo rồi á. Mày cứ chờ đó. Mày cứ chờ đó. Mày cười người hôm trước hôm sau người cười. Mày cứ chờ đó. Chuyện đâu còn có đó. Mày chưa tới 5 giờ không biết ai giàu ai nghèo đâu. Không, tính ra là bình thường á, mẹ chưa tới 5 giờ chỉ biết ai giàu ai nghèo. Chưa tới trận 5 chưa biết ai thắng ai thua đâu. I have not been landing my ults, but you don't even need it. Xong rồi. Xong hết thật rồi. Nà ní. Cái gì vậy? Cái gì mà xong vậy? Tôi là ai đây là đâu? 6 giờ 30 á. Tao đéo biết. Mẹ tao mày không có. Mày chơi mấy cái đó ok. 6 giờ 30 á. Bố ai biết. Cái định mình tao có chơi với cái đó đâu tao biết. Đẩy vô tường quá chết mẹ luôn rồi. Ngu dốt. Bằng ngày đéo bằng có bóp bì à. Muốn chết à. What the fuck. Bằng ngày đéo băng. Mày đè có bóp bì đã băng kìa. We actually almost killed it. T1 gà thế. Tính ra mẹ tôi nên mày xin con gà này à. I see it, I smell it. 10,5 cho con gà ra đảo rồi. Phải là 10,5 hay là 10 triệu. Không cần tới 10 triệu đâu mọi người, chỉ cần đưa tôi mẹ tầm cỡ 500k thôi mẹ tôi cho ra đảo rồi. À không, 500k hơi nhiều, 50.000 thôi tôi cho ra đảo rồi. Tóm à, em bữa nay cố gắng để mẹ slap anh ư. Mẹ không thắng, mẹ không từ bỏ thiệt mà. Ba anh em đi ngủ đây. Oh, you just met him in solo queue? Yeah, he's amazing. Ok. Hả? Điều vậy. That was a great 1v1, dude. I can't chase two people at the same time, guys. Three people. Sagi, ôi rồi ôi mày hất chung 3 người. Ôi rồi, Yasuo nhà người ta. Who is this kid? Tính ra là không biết ở trận 2 mẹ T1 có. Hả? What? Ok, game Liên Minh là một game mới có 10 năm mà thôi. Không biết là trận 2 mẹ T1 có lấy đi con LeBlanc của Showmaker không? Hay là ban đi con LeBlanc của Showmaker? Vậy con LeBlanc của Showmaker gây rất là khó chịu mà là luôn á. Còn 10k đủ cho con gà ra đảo cô. Nà ní. Ai da. 10k ư, 10k mày đủ cho con gà ra đảo không ta? 10k đủ cho con gà ra đảo mày nửa tiếng. Gà ơi ra đảo nha em. Ra ngoài đó mày kiếm thằng Luân á. À không, tao nghĩ lại rồi. Mày ra đó mày tránh xa thằng Luân ra nha. Mày đã ở đó ngoài đó lâu rồi, mày nó không có thịt gà đâu. Nó không có thịt gà đâu, mày nó xiên mày luôn đó nha. Nó xiên mày luôn đó. Xem thỏ bảy màu múa Yasuo á. Tính ra thỏ bảy màu mày đánh Yasuo lại ghê lắm luôn. Lại ghê lắm luôn. Átszak oda flash-elni? Ồ. What the fuck, có cái lỗi nhỏ xíu mày đứng được à. Vẫn chết nhưng mà buồn cười đấy. Police? Are you there, police? Oh shit. Ok. Mất tiêu luôn. Mất tiêu luôn. Trash.
mày gì chạm giờ ôi lấy shut the fuck up. Tính ra nghe đồn cái chế độ này sắp ra lại rồi đúng không? Cái chế độ mà 2 UT này sắp ra lại rồi ạ. Cái đại mệnh what the fuck. Con tao đấy có lên full tăng ở đứa kia nó gõ luôn kìa. Con tao đấy có full tăng ở đứa kia nó gõ vẽ luôn kìa. Cơ chế khác á, tới đây tôi thấy cũng giống giống mà. Cũng chọn UT á thôi. Đùng. Cái này đánh trận 2 cho ta lâu rồi. Trận 2 chưa? Trận 2 chưa? Chưa à, vẫn đang chiếu mấy cái quảng cáo rồi phỏng vấn các kiểu à. Lâu rồi. Mẹ không hớt mà lời mẹ lâu lắm luôn á. Nhanh nào. Nhanh nào. Mày đừng để nhau phải ngồi chờ vậy chứ. Đẻo chết luôn. Chắc là thêm R thôi. Chắc là sẽ thêm mấy cái R nữa. Khoan từ nếu mà nó thêm R thì cái tỷ lệ ra chiêu cuối của cho gái của tôi nó sẽ giảm đi nữa. Tôi nhớ lần trước là 1/40 đúng không? Lần trước là 1/40 cái R. Tôi chơi 100 game thì nó ra được một lần. Mới 1/40 thôi. Tính ra là nó thêm rồi thôi. Mày 1 trên bao nhiêu đây? 1 trên bao nhiêu đây? Rồi bao nhiêu game mày tôi mới có được một cái R mà tôi mong muốn. Tao cảm thấy mày no hốt thế nhỉ? Wow, crack kill. Em lặng đi ăn cơm đây, đói quá rồi. Sao mà em vẫn chưa từ bỏ thiệt ư? Em vẫn chưa từ bỏ ư? Nhất quyết phải thắng cho bằng được à. Oh shit. Pentakill. Vậy cứ à. Đừng cho nó beta, đừng cho nó beta, đừng cho nó beta. Oh, I got it. Let's go. Okay, Mo, pop off. Wow, you demolished him. Ồ, vẫn nằm một đống mà. Tính ra là em mong chưa em? Hả? Em mong chưa? Nãy giờ ngã hơi nhiều ở đó em à. À khoan rồi từ tính ra là té sắp mặt chứ đâu có té mẹ dập bông đâu. Oh my god. You're actually beta kill. too clean. I'm so bully when I play League. Beta kill. I got a penta. I killed the same person twice. Oh. Cheers. Cheers. I'll cheers to that. Đen thôi vậy. Đen thôi, đỏ vẫn thế mà. Úi rồi. Tính ra con Ari cũng mạnh nhưng mà tôi thấy ít người chơi nha. Skill của nó nhiều skill shot quá. Pentakill. Đéo có mana, đéo ai hỗ trợ nè. Có Ari sạch mana rồi, đéo ai hỗ trợ đam mà. Dạ. Rồi, có trận tiếp theo chưa? 18 giây. Ok. Đấy. Bây giờ gây sự ư? Bánh nhau không?
có gì ăn trong lúc hấu không nhỉ? Thấy mẹ rồi, nếu có gì ăn á vậy. Tôi cần cái gì đó ăn vậy trong lúc hấu. Welcome back to Worlds 2021. It was a closer early game, but dominant in the mid to late game from Damwon as Ghost showed up big alongside Canyon to make their mark in that first match. Have to see what T1 can do to respond. Now they have elected to be on blue side, so we're going to see how the draft changes and adjustments are made heading into this second. And I'm so interested to see if they try to take the more proactive side, because I think responsive is very hard to play that style to a lot of gà ráng people. tao giết mày bây giờ. Because Damwon em makes ngoi qua đây. so few mistakes. Anh chắc ba em luôn nè. Anh chắc ba em luôn. On your opponent to make errors so that you can kind of capitalize on them. Yeah, and I think red Ăn side em kind of has nè, locked em ngoi bans qua in đây sense bây where giờ. you have TF and Yumi that you have to ban away, then you can do a throw ban like LeBlanc or Syndra, but I Có think the hộp khô biggest gà. problem Ô nó bị cách ly mà nó còn có khô gà để ăn cơ. Hay nha. Nó bị cách ly mà nó còn có khô gà để ăn cơ. Chấm hỏi. Sườn xào chua ngọt. Tính ra mẹ tao không thích mày sườn xào chua ngọt cho lắm. First picking Lee Sin, banning it away, prioritizing jungle more could be better for T1 just to have a better early game draft to kind of contest around the map for these objectives. I mean, I think it could be really interesting to see Owner actually play it. He hasn't played it yet at Worlds, but did have a good record on it in the LCK, and that could give them the ability to try to push the pace a little bit more, to try to get a bit more aggressive in their game and create themselves. Tính ra từ bao giờ mẹ tên Mi nó biến thành tên Tâm vậy hả? If you first pick a TF, you can go for 1-3-1. You first pick a Lee Sin, you can go for Syndra. Tính ra là mẹ tôi thà team của T1 á thì có Faker luôn ta. Không, tính ra T1 bây giờ nó cũng đổi người nhiều quá rồi. Huấn luyện viên của team Damwon là hai thành viên cũ của team T1 này. Huấn luyện viên của Damwon thời điểm hiện tại đó là Koma với lại là Bubandu. Cả hai thành viên đều là thành viên của T1 cũ. Make or break games. We talked about it earlier today. Peter Dunn called it out. It's a champion that scales with skill. Owner, does he have what it takes? I love that saying. I love it too. And does he have what it takes to go toe cuối cùng có thắng rồi ư? Cuối cùng có thắng rồi ư? Mãn nguyện chưa em? It's a huge challenge, but frankly, I would love to see it. I mean, already a change here. T1 banning out Rise on giỏ the đồ side. ăn vặt cơ. Hay was nha. the first ban last time, but it's tính ra là có thể nào kêu y tá bác sĩ mà ta thu hết không? Cảm ơn. Obviously, second round, Damwon did ban out the Jinx, but if you're willing to first rotation something, if you think that's a high enough priority pick. Is T1 going to ban away Syndra here? Because then you're looking at LeBlanc as kind of like the highest prio mid, but then Lee Sin is possibly up too. Or they're going to ban away the Graves. Okay, Jarvan ban away to deny maybe they're Jarvan going to take Cannon or take away the chưa anh ơi, nãy nó vãi mà được một lần mà nó còn chưa nữa. I mean, I kind of like the idea of going towards the Lee Sin first. You ban out the J4 as another aggressive early jungler. If they take LeBlanc, you can take Syndra. If you take Syndra, they can take LeBlanc, etc. And look for that really powerful Lee Sin của Canyon. I think this makes a để lot coi of sense. Damwon sẽ lấy cái gì cho mình nè. Now we'll have an avenue to be aggressive and to really be the ones dictating the pace. Yeah, and they can force it on top side here. If that Graves gets locked in from Damwon, they can look for Kennen Lissandra here. Ray và LeBlanc. Ray là một lựa chọn đi top khá là an toàn và LeBlanc trong tay Showmaker game lúc này thể hiện cũng rất tốt. T1 lock cho mình Lissandra là một con tướng counter con LeBlanc rất nặng và lấy đi con The Hin của God. to play that hyper carry. We're happy to have him take a step back, and frankly, from what we saw in the Jhin in game 1 in the hands of Ghost, seems to be very powerful. Yeah, Ghost has been doing really well on the pick. Obviously, has a world skin on it. Not bad at it. It's usually a hint, but he can take the MF side of it here. So we'll see if they want to go towards that. Instead, they're going to prioritize jungle very likely. Khi mà mất đi cho mình Lee Sin thì Canyon sẽ mất Xin Giao ư? Đã lóc rồi rồi. The ability to actually ban out some more of these marksmen and try to push down Ghost on the tier list. But if Damwon ban away Kennen and Gwen, I feel like T1 are kind of starved for top laners with AP damage into the Graves, right? Không thấy hai lưng nhỉ? Tính ra game trước có hai lưng bị ban á. Damwon probably going to target top side you expect, but like I said, T1 on the opposite side with the Jhin can ban away things like the MF. Game trước hình như tôi nhớ không nhầm thì Damwon ban có hai lưng rồi. To start playing through bot more. And the AP bans coming out as predicted. See if they're going to follow with the Kennen as well. Kennen a champion. Về xem Kingston so far in this series, obviously hugely powerful across the entirety of Worlds with a focus instead on a lot of these early powerhouses like the Graves.
See what the option is going to be for T1. Don't have to worry about counter pick, or like will have access to counter pick for the solo lanes, even though they are on blue side. But bot lane matchup Ban was mid crucial in Fortune. game 1, and it looks like that's Mid the cho way mình to giờ focus. hin rồi, ban đi Really mid interested Fortune. too if T1 was actually willing to go Tính towards ra là the ban đi Jax. mid We saw Fortune Khan thì bring out AD Jax vẫn in còn Graves, khá so khá tướng, if the Khan kiểu is như getting là banned out Ezreal here, cũng là một that con is tướng another cũng option ok that is mixed này. damage. Yes, it's not pure AP, Lucian thì but bên Nam can Won actually tự work ban fairly rồi. well if we've seen that. Aphelios thì Nam Won cũng tự ban luôn rồi. Tức là còn Ezreal rồi. Ban Quen, ban Kennen, ban hai con tướng có khả năng counter con Ray top rồi. Là một lựa chọn ban hợp lý. I just feel like with this AD carry pick, they've drafted themselves a hole to avoid team fights. But Leona, to me, is now the biggest high prio. Does either team get Leona here? Because I feel like Damwon, if they ban away an AD carrier like Ziggs, Leona is probably the highest prio right now as support, because the enemy bot lane is playing Jin Brown. You've already seen to LeBlanc. Like the Ziggs ban especially, make it that Toàn much tin harder đồn to go nhảm for thôi. either the kill lanes or just freeing up Ziggs to sit solo on the bottom side. The tier list does get a little bit bleak with the options remaining at this stage. Is Ghost gonna go for a hyper carry? Draven would be an option. Raven. Are we gonna get carry as Maokai maybe? We saw Jin. Raven. Yeah, into LeBlanc, it would be fantastic. Thú vị nha. Khi mà Lucian, Aphelios, mid Fortune, Ziggs bị ban đi hết thì God lock cho mình Raven. In game number 1. Ok. He's got to have a good game, because if you don't have a good game on Draven, you have an awful game on Draven. Absolutely, and Draven with the changes to his ultimate has looked strong in this tournament, but rarely in professional play do we see players who are confident enough to pick the Draven on stage. Even more, trying to pick up that axe against a Jhin, against Lissandra, it's going to be a tough Nam Won đã có câu trả lời cho con tướng AD của mình rồi, đó là Raven. Để coi T1 câu trả lời của người đi top sẽ là gì đây? Câu trả lời của Kana lóc luôn chưa vậy? Khoan từ từ. Faker Yasuo. Không, Faker không Yasuo. Tại vì con Lissandra là con tướng counter LeBlanc. Tức là Kana sẽ cầm Yasuo. Kana Yasuo. I think this is Yasuo into Graves. First we saw the Maokai into Leona matchup, and now we're seeing Yasuo into Graves. Alistar gonna come through. 4-barrel makes sense into things like Jhin Rakan, but Lee Sin Yasuo has good kill pressure. The only worry I have for them is this double AD into Graves. Kana cầm Lissandra. That's what I was thinking, is they might actually be doing that. Faker Yasuo thiệt à. Faker could play it mid. Đéo, vậy tôi bị lừa rồi. Tôi bị lừa rồi. Ê, swap xong chưa? Yeah, we were worried for T1's top lane. You Swap know, with xong Kennen chưa? down, Gwen down, they're blind picking Graves. Are you gonna play Jace? But no. Lừa nhau ư? This was prepared from the get-go. Có thể swap thẳng lên top mà, có cần phải swap ra chỗ Faker xong rồi phải swap lên top không? Quá đáng. Có cần lừa tôi gì không ạ? And this is not by any means an easy competition to play against. This is crazy actually. Game 2 here, both these teams. Đây game phải có Yasuo, có Raven, hai con tướng. Rất ít thấy ở giải đấu tại đây hiện tại. Draven, but you're getting Kana on Yasuo. These very explosive feast or famine style champions. After game 1, game 1 we called feast or famine. famine. Tính ra là con Raven đánh với Yasuo cũng rất là phiền. Đánh 2-2 thì chưa biết sao, nhưng mà đánh 1-1 thì con Yasuo khả năng counter Raven được khá là nhiều. Tường gió của Yasuo luôn luôn counter được những con AD rất tốt. He is willing to pull out the Yasuo Lee Sin into Graves. This is going to be a bloodbath on both sides. Both side lanes. Yasuo đi với LeBlanc khó, cũng không hẳn là khó, nhưng mà Lissandra đi với LeBlanc tốt hơn. Will the student become the master here? Can Kana just take down Khan? Graves so powerful, so oppressive. Yasuo a champion though that when he gets going, never stops. And I wonder if Yasuo has the TP. He does in the end. So fleet footwork, TP, resolve second, Doran shield. So maybe not as much action as we'd hoped for in the first few levels, of course, just sustaining up and will get pushed in by the Graves. But something you can play towards at level 6 with really good lockup from the Lee Sin. And we needed something to lock to the Con Yasuo này có được khá là nhiều người hỗ trợ. Có Lee Sin hỗ trợ, có Rakan hỗ trợ để coi con Yasuo sẽ làm được gì. It's also worth mentioning, Windwall later in the game is going to have so much value against double marksman. When you're playing against a Graves plus the Draven, there's really, really high value with that Windwall there. I'm going to be so interested to see how mid lane is going though, because we did actually see the same matchup from Faker and Chovy, and Chovy definitely was getting the pressure in those early levels. You know, this is more about more of an answer to LeBlanc and not necessarily a counter to LeBlanc, and you will still expect Faker to lose the early lane, and I just want to see how. Không cho chủ tịch ở quốc tướng à. Quốc tướng cháu hỏi. Nó chỉ là quốc tướng ở Việt Nam thôi, mà nó có thể là quốc tướng của Hàn Quốc đéo đâu. Showmaker versus Faker again. This time
Faker with the counter matchup. Faker the one who has the tools to answer. Yes, it's not the flashiest pick, but his teammates have got him backed up with flashy picks. Kana không biết được là Ray với lại là con Seagate đang qua cướp rừng rồi. Có khả năng sẽ biết được khi mà ở bên kia có một cái wall. Owner will path top, you expect, but then after this red Krugs Raptors pathing, he'll realize his blue's gone. Yeah, and Draven is Lee as well Sin as the mất đi Outsider. blue They faked the cũng leash. không They đáng actually sợ went cho up lắm. to the blue buff. They came down through river. Lee Sin thật sự So they không entered cần the blue lane quá from nhiều. there. You know, really saying, hey, Ok, Faker đang win lane. He's over here, guys. He's clearing bots at top, but it's not the case. And Canyon's going to take away multiple camps, and this could be a disaster scenario. Level 1. Level 1 con Ray mấy thế nào nó bắn con Yasuo đấy là được mẹ chết rồi. It gets really, really rough for Owner. Baron Ghost not just playing for the bot lane, playing for the Oscar as well. Gumushi and Kerio see how they fight back on this one. Halo Blade's Draven is just very, very oppressive in trades if he's able to land a few of those axes. That said, Gumushi... Nếu mà Kanjo bây giờ đi dở mà đi ngang qua cái wall của Faker wall thì có khả năng sẽ bị lộ. Đây. Đây có khả năng là sẽ bị lộ rồi nè. Lộ là mất blue rồi. Một phát chấm hỏi lên blue luôn vào gây vậy. Owner could have just ran straight to the enemy blue right now. Level 3 decent and contested, but he's opted out of it. Maybe he's scared of some early top play and wants to make sure the Yasuo is safe. Xin Zhao is very good into getting early ganks onto Yasuo. But if he doesn't go invade the blue side now, he's just going to be so far behind, right? You're going to be giving away so many camps, and Damwon will have full knowledge of where you are, so he has to go now. They're pinging towards it. T1's bot side with the push are looking to invade, get the vision down. And Owner đang muốn qua để cướp lại con blue này. Cái đó là Kanjon có vẻ như là không có ý định gì với con blue này hết à. Tại vì Kanjon đã đi lên top để ăn cho mình con người đá rồi. Băng trụ. Để băng trụ pha này cực kỳ liều lĩnh luôn. T1 proactive once again, first blood, second game in a row. And that does go on to Owner, looking a lot more confident. Owner, a very kind of aggressive player, feast or famine. Pha này băng trụ cực kỳ liều lĩnh nhưng mà nó lại rất là bất ngờ nên Showmaker không có phản ứng kịp à. Faker flash lên sử dụng đúp chói ngay lập tức, sau đó thì Rakan cũng flash ra để Still going to connect the chains here. Owner stopping the recall there just in case Faker gets collapsed on. Yeah, so Owner doesn't end up Rakan cũng flash ra hất tung ngay lập tức luôn. Lâm gần như là không có thời gian để phản ứng rồi. Faker should have flashed in earlier before the minions got there because then you can actually follow up on the queue. When they win in this late, Owner has to ward hop in, then try to get in range. It's actually very difficult for him to actually close the gap. Cũng có thời gian để phản ứng đó nhưng mà vẫn không sống nổi. Cũng gọi là có đủ thời gian để flash rồi. Nhưng có điều vẫn không sống nổi. Could have been a little bit cleaner, but a really nice aggressive play. Yeah, they still got the playoff, which is really important. And now Owner is slightly ahead of Canyon. You've got this jungle matchup of Owner, who was on T1 Academy in 2020 when Canyon was winning Worlds. And Canyon is notoriously the best jungler over the last 2 years versus Owner in his debut year at Worlds. And I think overall, Canyon is a player that we always have our eye on, especially after the Lee Sin performance in the last game, because when you think back to players that have won multiple titles, it's Bank. It's Faker's third summoner spell, the guy who was the supportive player to help out and support Faker. On the opposite side for Canyon, this is a man who has carried tournaments single-handedly, carried games single-handedly, a very different style, looking to cement himself in the same way that Bengi has been cemented in League history. Absolutely. I mean, Bengi is the only jungler to have multiple World Championship titles. Canyon is on the hunt for his second. He's looking, to really put himself into that conversation for best jungler in history. And I do think he is getting there. If they win this year, I do think you have at least got to consider up among those greats. Top thì chỉ ngồi farm mà tôi. Cái Yasuo này một lát thì tôi nghĩ là sẽ đi với con Razer được, nhưng mà hiện tại đầu game thì khó, không làm được gì nhiều. The second respawn will help him out and get him to level 5, you expect. And then both junglers, once they hit level 6, with Lissandra level 6, LeBlanc moving around the map top side, you have to guess is the focus for both these teams. And looking down towards the bottom side of the map, I'm just wondering how Gumushi and Keria get out of this lane. Now the barrel has made it to level 3, much more kill pressure. Ghost sitting very comfortably, keeping that pressure up on the bottom side. At some point that has to break. At some point somebody has to recall. See where the pressure goes for now is Owner on the top side, just looking to cover Akana for now. Only level 5 here. Canyon Con surely more than enough damage to lock up the Yasuo, but always a risky prospect to dive against the wind wall.
Yeah, I think it would be a really risky dive, Lộ especially because he lộ has tầm full nhìn. health right now, has Lộ been tầm nhìn thì spotted. chỉ pháo mắt sau đó đi ăn Can cua at thôi. least threaten this, and they want Có to try ăn to trụ không potentially ta? zone him off. Tôi They nghĩ là don't không have ạ, TP tại from vì Showmaker, so I think con it's just gonna Revet be đã get the khó vision, gây đam play lên towards người topside con scuttle. Yasuo Showmaker thì is thôi moving chứ. from mid, though, Tại which is vì gonna con make you Yasuo nó có pretty tường nervous gió as à. Nếu mà nó núp sau lưng cái trụ nữa thì lại càng khó hơn nữa cơ. Pick up Boots first item, tier 2 Boots, Berserker Greaves, you imagine, and then play towards the top side. I think a big thing that hurt T1 in game 1 was they moved towards the Herald, they watched it die, and then they backed off. And I think having that early Herald just sets the tempo of the map, and that's something you need when you're playing Lee Sin, Yasuo, or Lissandra to start snowballing the game. And you can see T1 was paying the respect to that possible dive. You know, as soon as Showmaker actually was missing, Owner's camps are respawning on bot side, but he went top to just make sure that he was close enough to respond to any potential dive if that were to come in. It did not, so he covers the play, moves back towards his second red buff. He's going to clear down towards bot side, and Ghost là người về trước à. Ghost sẽ đi ra con sứ giả này luôn à. Keria thì đã bỏ về trước cả Gumayusi cơ. Gumayusi bây giờ bắt đầu về, xong rồi mua đồ. Khả năng cao là chỉ có 2 con support đi ra sứ giả thôi. 2 AD vẫn đều hướng xuống bot rồi. 30 giây nữa thì con sứ giả đầu tiên sẽ xuất hiện. Con sứ giả đầu tiên luôn luôn là con sứ giả quan trọng. Con sứ giả thứ hai thì nhiều lúc bỏ thì nó cũng không sao, nhưng con sứ giả đầu tiên ấy nó giúp được khá là nhiều, đặc biệt là cái việc mà mở map ra, ăn trụ, lấy khiên trụ, tiền các kiểu. Gumayusi di chuyển ra mid, nhận ra một điều đó là God không di chuyển lên sứ giả, God vẫn đang ở dưới bot. Nếu như thế này ấy, thì God sẽ đẩy vô trụ một lượng CS khá là lớn. Gumayusi sẽ lỗ rồi. Nhưng mà quyền kiểm soát và sứ giả thì khả năng cao là T1 sẽ ăn được. Cần một người di chuyển xuống bot, khả năng cao là Faker sau khi clear quay lính ở mid thì sẽ di chuyển xuống bot để đón được lính này, sau đó Gumayusi sẽ ở mid. Dấp, Faker đang di chuyển xuống bot, Gumayusi sẽ là người ở mid đón được lính tiếp theo. Faker di chuyển xuống tới nơi thì cũng mất khá được lính rồi. 2 khiên trụ đó là những gì mà God có được. And I like the adaptive lane assignments, frankly, because Ghost is getting scarier and scarier. Remember that execution will come through on the ultimate based on how many stacks he has. And this man has just been sitting in lane, farming đang âm vụ, so going in đi một vòng rất xa. Nhưng mà hiện tại Kana đang ở trong trụ rồi. But Ghost already got 2 plates of gold isolated just for himself. He also got ahead in farm, he got ahead in experience. Không chỉ có Ganjon nhưng mà cái War đã phát hiện được tầm nhìn của Barrel rồi. So now you can expect Owner to move up here and try to cover, and nothing really should come of this. Tôi nghĩ là sẽ không có gì xảy ra. 3 vs 3. Actually pushed out bot and moved towards mid. Ghost ulted bot wave to push in as well. He's going to run mid too, so it's a lot of tension here in the top side river, trying to force Damwon thấy nhau rồi. T1R, and Damwon's looking for thấy nhau rồi. Liệu có gì xảy ra hay không đây? Trying to maintain top side vision. Dragon is up, so both teams could just pivot. Không gì xảy ra hết rồi. Thấy nhau vậy chào nhau cái nhẹ nhàng xong đi về. Time, Gumayusi just trying to push this wave out as quickly as possible so he can recall. Ninja Tabby's coming out, respecting the triple 80 threat on the opposite side, knows that he may get caught out and be in trouble if he does not have that item. Of course, in the meantime, just keeping our eyes on items. Cái định mệnh 10 phút trôi qua rồi và cả hai bên đều ngang tiền nhau rồi. Mặc dù là T1 có mạng chiến công đầu cho mình nhưng mà lượng tiền thì vẫn là ngang nhau. Nhưng mà nếu mà T1 tận dụng được con sứ giả vừa ăn được ấy thì lượng tiền này có khả năng sẽ nhỉnh về hướng T1 một tí. Lượng tiền hiện tại đang ngang nhau là tại vì God ăn được 2 khiên trụ với bot. Một cái khiên trụ trên top bởi Khan nữa, 3 cái khiên trụ nên lượng tiền nó ngang nhau rồi. Pha tường gió đó là cái pha tường gió trận trả đó. Khi mà Revet nó bắn quy ấy có 2 cái trận, một đó là trận từ đầu. Kana khoan flash rất là đúng luôn. Lissandra lên tới rồi.
everything. One kill can reset the entire fight. Keep your eyes on the frozen thralls as they start to come out. That's Okay. now the ghost of Xin Zhao moving forward, looking to slow them down. Okay, Yasuo. Mày ca trâu vậy. Looking for the third stack on the queue. Can he find it? Can he find the knockback from Barrel? The turn. Owner getting dropped. Showmaker finding the kill. Barrel. Standing. Faker in the skirmish. Faker staying around a little bit too long. Showmaker now backing off. It is neck and neck in this battle, but at the end of the day, it is only What the fuck? It started so good for T1 there. It looked like they were going to be able to clean What up the multiple fuck? kills, but the Okay, team một pha đánh nhau 4-4 rất là mãn nhãn. so clean. Showmaker, can he actually stop this base from Kana? Keeping in distortion there, buying as much time as possible. Ghost in the meantime still pressuring on bottom side, pushing those waves under tower. And it just ends in a 1-for-1. So much Faker happened in này that còn fight. So many thiếu great một xí mechanical nữa thì đã giết được executions from Khan both rồi. sides. Faker Một just xí nữa about thôi. missed his flash W to get the final kill to make it a 2-for-1, so they can maybe look for a Herald play top. But it was all contest on top side. If T1 was able to win that fight, that's top tower dead. If Damwon was able to win that fight, then they can start to snowball the game through top side. Owner is just going to drop it mid. Yeah, he's got to drop it now. He doesn't have much time left on it. And the one thing that's kind of bad for T1 is they actually spent all 3 flashes from their top side there on that play, where Canyon, Showmaker still have theirs available, so there is potential to try to punish that. They at least cash in on the Herald, get a little bit of something there, but Damwon's still in the slight advantage. Ghost now has the mythic complete, he's looking good. And this is where we get a glimpse Kana of thì lúc này how flash rất good tốt rồi. T1's comp functions in the axe. Mặc dù bị mù rồi Actually đó. flashing Barrel's combo while blinded there. The kick comes in into the Assault, into the Sandral. That's the follow-up. That's the single target damage they want to get a kill, get the reset, and then start moving forwards. Unfortunately, T1 didn't actually have the damage to finish off Khan here. They chased so deep on the tower, and it let Barrel get a headbutt onto Owner Hai này right Barrel here về xử into lý that tốt tier vậy. 1 to turn the fight. Yeah, absolutely. Khan Nhìn just Faker nè, nhìn Faker nè. so incredibly low here. Ông yêu. The knockup Xí hits, đủ tập. Faker not able to connect on that flash W there to finish Ây off da, Khan. cũng It's cay. his flash down and his Cũng gọi là T1 cay just mà là losing out on định that mà fight. tóc biến And vô the để big đủ thing tầm. here that you saw on that one, the true grit value from Graves as that fight extends, as he finds those quick draws, that armor. Thế ra để giờ Raven vẫn chưa chết mạng nào nha. Raven đang có rất là nhiều stack, 300 stack trên người rồi. Nếu mà Raven mà ăn được một mạng ấy thì con Raven nó sẽ dẫn trước con The Hin rất nhiều. Four in the inventory now, double shield bow, the Gorg Drinkers through. We already had that Luden's done for Showmaker, so they are really in a good spot right now if they can look to try to make something happen, and they are pathing towards that dragon. More than 300 stacks on the Draven 2 is a ticking time bomb. Eventually, his ult will just kill you. You need to kill Ghost. If he finds a kill in one of these fights before you shut him down, he will be so massively far ahead. T1 just aren't ready to fight, though. They don't have their mythics complete, so they went for some different options. We obviously saw the Zerker Creeps rush, we saw the Tabbies rush. That put them behind in both top and AD carry to actually complete that mythic, so they're not going to look to fight. Instead, they're trying to get something done to your top. Tôi nghĩ là cũng không có gì xảy ra đâu, tại vì Kana đang hơi xa. Try to set up Kana, but doesn't want to take it. In the meantime, they're just denying away from Khan. Yeah, I think the smoke screen stopped them from being able to watch on forwards there. It's going to be usually sẽ tốt rồi. Faker has TP to respond to any play that kicks off, so Showmaker actually only with boots tier 1 has to just push in mid waves as quick as he can and move to either side if T1 want to force something. T1 tried to cross map there, they saw Dragon died, maybe they can make a pick onto Khan. Unfortunately, they could not in the end, so the map's in a stable position right now, and it's going into a 1-3-1 here for both teams. Ghost moving first, though. Faker on the side might be able to grab a tower. There's no more plates for him, but the Herald is respawning now. Key priority access. Sứ giả 2. Các bạn nhớ là sứ giả 2 thì T1 sẽ bỏ. Hiện tại thì Damwon đang mạnh hơn. Tiêu Damwon đang mạnh hơn khi mà những thành viên của Damwon đã hoàn thành được đồ Mystic cho mình rồi thì team của Damwon đang mạnh hơn. Umayusi có flash rồi. Phục chọi. Keria. Múa mà là Honor múa vậy. Nên mình bay ra rồi mình cắm mắt rồi bay ngược lại. Né hất tung của Vero. Moving into mid lane, but Faker's grabbing so much damage on this bot lane tower as Damwon Kia really need to try and find the fight here. Stand aside goes in, but not gonna amount to much. Herald will get used mid lane and they'll at least trade 1-for-1. But on the top side, Khan grabbing the tower zone as well. Look at this. Faker's basing and he has TP. There's a ward behind them on the right side there next to the tier 1. T1 could look to pull the trigger here if Damwon overstepped. The important thing here is T1 is catching top waves and getting a bot tier 1, whereas Showmaker's just standing in mid with the rest of his team and fell behind in experience there. Level 10 to level 11 of Faker. It's actually so nice to see how these teams are playing. It does feel like an evolution from the LCK finals where, we saw last game T1 willing to actually trade bot side for Herald. Again, this game making a smart trade bot side for Herald. Not just completely opting into every 5v5 there.
there. Faker đang phải có flash cho bản thân luôn à. Someone is in the area here. Do they go? Barrel going in, Barrel lao lên. so as the ultimate available, whirling death coming out very early. The value of that execute is going to be gone Như before là the sẽ fight không gì even xảy ra. starts. T1 take control of mid lane, but both sides know how much is at stake if they fully commit for the engage. A single mistake could Yasuo cost lại the tiếp tục đi lên top ngồi farm thôi. Farm đền vần. Con Yasuo này rất giống để Yasuo trong xếp hạng tôi thường hay gặp rồi. Đó là farm. Nó chỉ rất giống thôi chứ nó không giống hoàn toàn, tại vì con Yasuo này tôi thường hay gặp đó, nó ngoài farm nó còn fit nữa cơ. Con Yasuo này chỉ farm thôi, không có fit. Farm tôi không biết là mừng rồi, mừng thấy mẹ rồi. Gets that, bounces the wave, so now he gets all this juicy farm to pick up. He's going to push that back the right way for them. Khan is up on this top side, has the shield bow complete now, so a critical pickup for him. And he'll be pushing in there. Well, the core 3 have reset and are going to try to get mid lane control, which could mean that tier 1 falls mid. So good from T1. Hold steady, come up with something new in the Yasuo, but it's worked pretty solidly throughout this early game. Has not been the most explosive games. Really only action on the top side of the map. No all-out skirmishes quite yet. Get later and later in the game, see who can find the edge here. But for now, T1, again, simple comp to execute when you have a Lissandra. Find access, push R, kill somebody, and keep it going. That said, very volatile when you're pairing it with the Yasuo. I feel like this is something Game này nó còn căng thẳng hơn game lúc nãy nữa cơ. 17 phút rồi chú gì xảy ra? Nhưng mà tới một thời điểm nào đó nó sẽ bùng nổ rồi. Giống như kiểu là hai pha mà Showmaker game đầu làm được ấy. Không biết là lần này về Showmaker còn làm được nữa hay không. Sẽ tới một thời điểm nào đó thì game này nó sẽ bùng nổ, nhưng mà không phải là thời điểm hiện tại thôi. Thời điểm hiện tại thì mọi thứ đều rất là bình thường, không gì xảy ra hết. Cả hai đều muốn chiếm cho mình quyền kiểm soát mid à. But just a lot of cooldowns being burnt. No one from down one key is going to drop, but a lot of blinking health bars might mean T1 get priority access to the Drake. But Khan has shield bow and he has TP, so he can actually base and TP. Canyon locked up. Now the fall from Yasuo going in. Canyon flashes right over the guys on coast though. Có tường gió chậm rồi. Keria là người chết đầu tiên, Honor lao vào. God ăn được bạn rồi. Thấy mẹ rồi. Tính ra là về T1 đang hơn 1.000 tiền, God ăn được bạn hai bên bằng tiền mẹ luôn rồi. Oh shit. On Faker or Kana, it's only Owner and Gumayushi with it, but Damwon are low. Barrel looks like he wants to back off. TP coming in here from Faker. They still have to T1 đang hơn 1.000 vàng. Hơn 1.000 vàng luôn. T1 trying to take control of mid lane, knowing that this God ăn được cái bạn cái về hai bên ngang tiền mẹ luôn. Ultimates are down, but it feels more impactful for T1 to be missing. Ai ăn bạn cũng được mà tại sao lại là God vậy? Yasuo wall is such a big deal. They will take that mid lane tier 1. They get big lấy được chủ mid. towards this dragon. God ăn được một mạng. Nhưng mà team của T1 cũng lấy được chủ mid rồi. Như thế này ấy thì God sẽ hơn Gumayushi rất nhiều. Ai ăn vậy cũng được, tại sao lại là God vậy? Thì God gần như là hơn Gumayushi một món đồ luôn à. God cần hoàn thành cho mình cái cung xanh rồi. Nó thần Dominic rồi. Định mà nếu tin là mẹ từ mẹ hơn 1.000 vàng, mẹ con Raven nó ăn đúng một bạn mẹ ngang mẹ tiền luôn rồi. Ngang mẹ tiền luôn. Kind of harmony, then Damwon can turn quite easily. Barrel can stop the backline from getting close. Pha đó team của T1 muốn dồn chết Canyon nhưng mà Canyon vẫn có flash cho mình để flash qua kia tường để bỏ chạy. Sau đó còn lao ngược lại nữa cơ. When you commit your ultis, you need the reward. And in this case, they do try to go all in here for Canyon, but as I said, there's no Lissandra ult. They don't actually have that, so the lockdown is not long enough. The wind wall was spent early, as you called out, Keiko, and then there's just not the defense onto Keria. The execute comes through. That is 1,150 gold off of one kill, and that is Ghost now in a position to carry back-to-back một bạn tôi được games. 1.001 tiền cái định mà tôi lại vậy đâu. Về đây hốt. Đéo cơ quan. Nhưng mà nó có điểm bất lợi của bản thân nên mình cũng gọi là cân bằng đi. Tại vì khi mà chết thì mấy cái sắc nó mất hết. It's the Draven.
And he's already popping off again. Very quiet in the early game while he farmed stacks, but, you know, cashed him in the end, and that's all that matters. This was not a player that we expected to be laser focused on. We expected this matchup to be all about top side, unless Gumayushi was given something like the Aphelios instead. Ok, cả hai bên đều đang cân bằng về lượng tiền. And I think he's just been getting better and better. You know, he's a player Căng that has vào received a lot of criticism, but it's tough because you're on a team of some of the best players in history, right? So yes, he doesn't always look as strong by comparison to Canyon or to Showmaker, but he is an incredible player in his own right, and definitely showing that here against T1's bot lane, who is considered by many to be the strongest at the tournament. Lock up, LeBlanc manages to get back over the wall. Now the ball flash Ép up, được safety carry gonna be in con trouble. LeBlanc phải tốc biến rồi. Không quá tệ. Lần này thì Showmaker là một pha giống như là một pha bắt Kana vậy đó, nhưng mà lúc mà bắt Kana trận 1 á thì Kana là dây, còn ở đây mày bắt Faker là Lissandra quay qua đó rồi mặt luôn rồi. Carry a W's over the wall. He knows if that lands, there was going to be follow-up, he would have gone down, so he is forced to commit the summoner. And that is going to mean Showmaker has to play it much more safe around these objectives. When he's dancing in and out, you can get punished really heavily. Yeah, and especially when he's running sorcerer shoes on the block. Showmaker không có flash, nhưng mà Faker cũng không có rờ. Showmaker không có flash, nhưng Faker cũng không có rờ, nên cũng khó. It's also worth mentioning, Ghost decided to go exhaust here. He's not playing cleanse, right? So there is a tremendous amount of CC. Ghost can be a good target for the Lissandra ult as well. If he mispositions, it's going to be a while till he gets that QSS, and that's a big target that Damwon are depending on to really output the damage in these. God hoàn thành cho mình nỏ thần Dominic rồi. Nguồn thì mới được có nửa món mà thôi. Một trụ đổ một trụ top đổ trụ bot. Kana và được rồi, Kana sẽ đép bot. More pressure on him to try and make it work. And again, a game that is neck and neck. Yes, there is one tower difference. Yes, there's 1k gold difference. But that's really all that's separating the team. Cái này trụ top vẫn chưa ngã xuống rồi. Bây giờ trao đổi lỗ rồi. Nhưng mà tôi tưởng là trụ top ngã xuống rồi. Tới nay trụ top chưa ngã xuống thì phần lợi nằm bên Nam Won rồi. Nam Won ăn cái trụ với bot. The other team just finds some kind of cross map play, whether it's tier 2 trades, tier 1 trades over sides. You can see it right there. T1 get the top tower, Damwon respond with bot tower, and that's just great to watch. I mean, there's only a 1k gold lead between both these teams with 1 minute on the dragon. That's where both these teams are going to be putting their focus. Thực ra là cái này là về sự yên bình trước khi mày một cơn giông rồi. Bao giờ thì game này nó sẽ bùng nổ đây. Tại vì nó yên bình như thế này, cả hai bên cùng farm á, nó đã bùng nổ rồi á, thì nó sẽ là một vụ nổ lớn. Tại vì nếu mà có bùng nổ xảy ra, kiểu đéo gì mày cũng ăn được Baron, rồng và trụ các kiểu rất là nhiều. Nãy giờ vẫn chưa nổ, nãy giờ vẫn đang gọi là cả hai bên cùng farm vậy. Cả hai bên kiểu về đồng thuận, về táo bị bắt tay nhau, về bây giờ về hai đứa mình cùng farm. Cả hai đứa mình cùng farm tới khi nào mẹ thích đánh nhau thì từ từ về tính sau. Bây giờ chúng ta cứ farm cái đã. Look at the ward behind Damwon in their blue side. Oh shit. Hello. Đông thế. Có con Red mà đông thế. Razer luôn luôn hơn một pha về chuyện rất sâu của Faker. Cosair lao lên. God nằm xuống. Faker tới, Faker có tốc biến đúng không? Có tốc biến à. Nhưng mà mục tiêu của Faker là LeBlanc à. Mục tiêu của Faker là LeBlanc, Faker kiểu bố mày đéo quan tâm, giết con LeBlanc cái đã tính sau. Oh no! Honor and Faker standing strong. It's a bloodbath at the Dragon, and T1 coming out on top. Faker and Showmaker had a 1v1 for so long. Showmaker was the one who had to run. Faker kiểu tao có về chuyện, tao có tốc biến, tụi bay làm gì tụi bay làm.
Tao mẹ đè chết mẹ thằng Showmaker ra, mẹ tao giết nó, tụi bay làm gì tụi bay làm, tao không cần quan tâm. Tại đó tôi thấy là Faker mẹ có dịch chuyển ở phía sau rất xa, có tốc biến các kiểu, mẹ liệu có phải là một pha mở giao tranh tốt hay không? Đéo, Faker kiểu tao không quan tâm, tao phải giết được con lơ lắc này, mẹ tao thù oán cá nhân, mẹ game trước nó chơi game ghê quá, mẹ game này tao phải giết nó cho bằng được à. Nhìn Faker rồi, Faker e qua, Faker rất bình tĩnh, không làm gì hết, không flash, không làm gì hết, tao chỉ chờ lơ lăng nhảy ngược về xong bấm rợ hoặc lơ lăng, mẹ đúp lơ lăng, mẹ quy lơ lăng, mẹ bắn trượng lơ lăng, mẹ đuổi theo lơ lăng, mẹ giết con lơ lăng cho bằng được. Tao đéo quan tâm, người ta giết được con lơ lăng rồi tính sau. Look how close the fight was because Canyon and Con were getting work done. The Draven died early, the LeBlanc was locked down, but it was hunting season for Graves as well as for the Xin Zhao who were just wreaking havoc on T1. Yeah, that fight was on a knife's edge, and Ghost was blown up in the first 2 seconds of the fight, right? So nhưng mà cuối cùng thì LeBlanc chết do Gumayusi flash giết rồi. Cái flash của Gumayusi sẽ rất là quan trọng đây. Massive game for Owner. We talked about Canyon looking to cement his legacy, but Owner in game 1 not relevant. The Poppy once it fell behind did nothing. Tại vì nếu mà bây giờ để thấy hỗ trợ nha, Razer không flash, Yasuo không flash, Lee Sin không flash, Xin Zhao có flash, LeBlanc có flash, con Nguồn què về Raven cũng có flash luôn. Tức là tất cả flash của T1 đều không còn nữa. Tất cả flash của Nguồn thì 3 cái còn, 2 cái thì hết. Nhưng mà để coi Nguồn có tận dụng được gì hay không mà. Tại vì thời điểm hiện tại á, con mục tiêu duy nhất đó là con Baron. Để coi Nguồn có ép Baron để tận dụng cái đống flash này và tận dụng cái việc đó là T1 không có flash hay không rồi. Run, Gumayusi, run! Gumayusi không có flash rồi, nên cần rất cẩn thận. Kana thì kiểu tụi bay chơi game đi, mẹ tao đập cho wall đây. T1 just playing this really well. This had been one of their weaknesses against Damwon in the past, was that they would often overpush, they would get caught inside, so they didn't play this push and pull game of split push well. But in this case, they're in the 4-1, Damwon is grouped as 5, so as Damwon move forward, T1 moves back. That buys time for Kana to push in that wave, to deny some of that goal to Damwon, and then as soon as they move over, Kana moves back, and now T1's 4 move into the river, getting that Baron vision, establishing control in this area, and this is just beautiful League of Legends. Absolutely, and this is the reason that so many people expected 5 games. It's not because of what we saw in the finals, it's because of what T1 has shown us in this tournament. The growth that they've been developing, and again, keep in mind, rookies on the stage. These are babies on the international stage. They lost game 1. So many players would have collapsed. Grandpa Faker there in the middle. Grandpa Faker there in the middle. 151 games. The Splinter to the Ninja Turtles. I think cái này là số lượng game đã thi đấu ở chung kết thế giới. Honor 9 game, Gumayusi 9 game, Keria 18 game, Kana 9 game, Faker 151 game. Khan 89, tính là tôi chưa kịp coi vậy. Nhưng mà nói chung là team của T1 toàn là thành viên mới thôi. Tức là toàn những thành viên sẽ thi đấu chung kết thế giới lần đầu tiên rồi. Tại vì Kana 9 game, Honor 9 game, với lại là Gumayusi 9 game, tức là đồng nghĩa là 9 game đó là 9 game chung kết thế giới đánh từ bữa đến giờ luôn á. Có Keria là 18 game mà. Faker 150 mấy game mà. Look to leave and this one go right back over with the quick draw, but again the pressure rising. A single play can win this game against T1. They have all the tools to start a fight on their terms, but if they pick a single bad fight, this Graves, this Draven, this LeBlanc will pick them to pieces. And you know the Baron take is so easy for Damwon off of a one fight because you have that double marksman. It will go down incredibly fast, but T1 just trying to get these side lanes pushed. I wonder if Kana has the Death Dance complete here. I'm assuming that's what he's going to go for, and he does have it. That's a very big buy against what is bây giờ đi lên 1-1 với lại là Razer tôi nghĩ sẽ không khó nữa. Dịch chuyển luôn à. Không, tính ra là dịch chuyển của Faker, không phải là dịch chuyển của Kana. From the zone control created by Vlasandra, from the wind wall used
by the Lúc nãy tôi tưởng là dịch chuyển của Kana chứ tôi kiểu khoan từ tại sao là Kana lại dịch chuyển như thế này? Chẳng lẽ sợ team của Damwon ăn con Baron này ư? Thế ra là liệu mẹ Damwon có bỏ con rồng 3 này để lấy con Baron không ta? Có khả năng cao á. Khoan từ. Nếu như vậy á thì T1 sẽ để người T1 sẽ để 4 người ở mid, sau đó thì để Yasuo solo con rồng này là một quyết định thông minh. Đúng không? Dấp là quyết định thông minh. Tại vì nếu mà bên kia bắt đầu Baron ấy thì team của T1 sẽ lên rất là nhanh. Kana đã ăn xong rồi. Có War cho dịch chuyển luôn. Ok. Một dịch chuyển đổi một con rồng lợi. Ghost không hề có mặt trong hang Baron này à. Nên con Baron này sẽ ăn rất chậm. Một pha bật binh quan chân chính để chiếm quyền kiểm soát ở mid ạ. Đồng hồ cát rất tốt ở vị trí của Shopmaker. Nhưng mà liệu Shopmaker sống được hay không đây? Một pha đá chấm hỏi. No. Oh shit. Khan chết rồi. Khan là người sẽ chết đầu tiên à. Kanyon có thể là người sẽ đi theo. Có người đỡ rồi. Có Baron này sẽ là của T1 nè. Một pha đá hơi chấm hỏi một tí nhưng mà T1 vẫn là người thắng giao tranh nè. Xin Giao vẫn còn sống nha. Xin Giao không có flash nhưng mà vẫn còn sống. Vẫn có khả năng đã tiếp cận con Baron này. Nên Damwon vẫn đang muốn giao tranh, vẫn đang muốn để tranh chấp con Baron này. Sau mấy cơ hội máu cho mình rồi. Ghost không bị hất tung. Một pha đồng hồ cát rất tốt. Barrel vẫn còn rò cho mình. Faker sắp chết. Có vẻ như là con Baron này khó ăn rồi. Ok. Bây giờ thì team Damwon đang kéo thời gian để Damwon ăn Baron. Mà UC. Ok, mà UC phải không mất flash. After these plays, Damwon still have both and Faker. Pha này Showmaker rất nhanh tay, pha lát về lên về bấm rờ không kịp. Và đang rờ dưới chân thì mẹ Showmaker bấm đồng hồ cát trước rồi. Pha này do Kana với lại là Honor không có giao tiếp nhanh với nhau à. Tại vì nếu mà giao tiếp nhanh với nhau kiểu tao đá nè thì con giao xuống đang giữ con lơm lăn lại à. Nhưng mà pha đó Honor với lại là Kana thì hơi giao tiếp với nhau hơi chậm một tí nên con Yasuo ulti hơi chậm. And they used two ultimates on a clone. They still came out on top, so Ghost needs to find his way into these fights. He has these 3 items complete, he has a lot of damage, and Showmaker just picked up a Zhonya's to negate that ultimate once again from Faker, you expect. And again, as Ayo called it out earlier, but I think we have to say it again, the Death's Dance here is such a crucial buy, because even when Canyon knocked him under the tower, there's no magic damage coming in. Kana was able to live for so long, despite not being a tanky champion by any means, but between a shield bow and a Death's Dance, very hard to lock up. Now he's got a stopwatch as well. He can take aggressive ult and try to find a tiền của Damwon mình đúng hết trong kia is becoming a really big deal here because he has the full GA above Canyon's items, and at that point you can start to play in a different way as Lee Sin. You can start to be willing to trade out your life for that of a carry. You find the kick flash on Ghost. You are down to die for that if it means that Ghost is going to go down as well. Yeah, late game team fights are all about time. As much as you can buy, it gives you so much more opportunities the longer the fight goes on. And T1 have an Ocean Soul point in 1 minute 40 seconds. Damwon have single target damage and only an Alistar to face check. So the more they walk up, T1 are going to try to push. Thế bây giờ tôi nghĩ T1 đang muốn kéo giò. Tại vì khi mà T1 kéo được cho tới linh hồn rồng và ăn được linh hồn rồng á thì team của Damwon sẽ rất khổ, cực kỳ khổ luôn. Lượng sát thương của Damwon không có nhiều. Lượng sát thương của Damwon nó là lượng sát thương theo kiểu đó là dồn và là lượng sát thương single target, tức là lượng sát thương chỉ vào một người mà thôi. And so far a wild series, 35 minutes in, still very close. T1 very clearly in control with the Dragon Lead, but only 2k separating them. Không, pha đó Honor đá không sai nhưng mà giao tiếp giữa Honor với lại Kana hơi chậm.
Tại vì nếu mà Honor bảo là đá Yasuo lít R liền là con LeBlanc sẽ đứng yên tại chỗ luôn chứ nó không có bay xa vậy đâu. Cái lúc đó thì giao tiếp hơi chậm một tí. Hoặc là do con LeBlanc nó phân bóng ra nên Yasuo không R được à. Không biết là lý do nào mà Yasuo không R được. Có hai khả năng, một khả năng đó là Kana với Honor giao tiếp với nhau hơi chậm một tí nên con LeBlanc sống. Khả năng thứ hai á, là Showmaker pha đó cầm LeBlanc, cái LeBlanc nó có một cái nội tại đó là phân bóng khi mà dưới máu ấy, và lúc đó sẽ tàng hình. Có khả năng là lúc đó tàng hình đi thì không bấm R được nên bấm R bị chậm. Tại vì con LeBlanc là một con tướng nó rất là khó bắt, với lại là Yasuo thì khá là ít đội chuyên nghiệp sử dụng nữa nên có khả năng gặp mấy cái vấn đề này cũng là chuyện bình thường. Rất tiếc là về Kana không rời vô. Kana. Ok. Faker mất flash cho mình nè. Keria mém chết. Linh hồn rồng này kho bộ khó ăn rồi. Có vẻ như là con rồng này sẽ được bỏ bởi T1 và qua Baron để áp lực. Pha đó về Khan chết là có khả năng là Showmaker. Keria bật ulti hơi sớm rồi. Keria mất ulti cho mình rồi. Keria cũng hết máu và hết mana rồi. Có vẻ như là con Baron này sẽ không được bắt đầu. Pha đó và Kana ulti thì Khan sẽ chết rồi. Khó nha. Khó cho T1 rồi. Bây giờ Damwon đang khởi đầu con Baron này. Tầm nhìn là không có. Lissandra có dịch chuyển. Lissandra đã hồi rò cho mình rồi. Lissandra có thể ép từ trên xuống và Kana và Honor ép từ dưới lên. Tầm nhìn là vẫn còn chưa có. Honor bị đẩy ra. Một pha tốc biến khổ thể vào để trừng phạt. Thấy mẹ rồi. Thấy mẹ rồi Damwon ơi. Kumayushi phải chết. Rookie hú. Chính trận chung cái thế giới là đủ thể hiện tài năng của mình rồi, không cần nhiều hơn đâu. What a way to end it. The confidence from the rookies here. Owner, young players like him being able to get in there, steal the Baron to bring out this Yasuo comp here for T1, for Kana as well. An incredible punch back here from T1. We're all tied up. If you cast your mind back to the T1 Gen G series in playoffs, Gen G were the ones who took game 1 and then T1 were the ones who came back in the next 3 games to make it a 3-1. Game 1's not their comfort zone. It looks like game 2 and game 3 is when they start to feel it. T1 certainly ramping it up. And Lee Sin went from a pick you can't give to a pick you can't give to either jungler. At the end of the day, the coordination from T1, again, rookie lineup, so incredible. These are guys who hadn't even decided on their starting 5 until we got into Worlds. It's an incredible feat. It's absolutely amazing, and I just think that the draft coming to Game 3 is going to be so interesting. It feels like with the rising in priority of Lee Sin, that could change things up. That could open up some other picks potentially. The Yasuo is a wrinkle we didn't expect. Leona's value almost feels like it has gone down because of the showing of the Maokai. It seemed like a good answer. So 1-1 theo tôi dự đoán rồi đó nha. Đây là về cái dự đoán của tôi này. Dự đoán chung cái thế giới của tôi. 2 trận đầu là đúng rồi đó. Trận đầu tôi dự đoán là Damwon win, trận 2 mà tôi dự đoán T1 win. Trận 3 tôi dự đoán T1 win. Để coi như thế nào. Ăn cơm mà cũng không yên mà. Trận đầu tôi dự đoán Damwon win. Ok, Damwon win. Trận 2 tôi dự đoán T1 win. T1 win. Trận 3 thì chưa biết như thế nào đây, phải căng thẳng mà cờ là. Căng quá. Chung cái thế giới giữa này mới là chung cái thế giới chứ. Chung cái thế giới mà như cái trận về nhàm chán kia thì coi là mẹ gì đúng không? Ủa tính ra là highlight trận lúc nãy đâu? Mày tôi muốn coi highlight là trận lúc nãy cơ. Cái này là quảng cáo của Arctis nè. Hình như là tháng 11 chiếu đúng không? Căng giờ là tôi muốn coi lại hai pha highlight về cuối cùng của game lúc nãy à, nhưng mà không thấy đâu á vậy. Chắc là quảng cáo một tí rồi mới có. Tuần sau chiếu á, tháng 11.
hóng phim ra. Tính ra trước giờ thì video Riot làm rất tốt rồi, hy vọng phim của Riot cũng làm tốt. Ít nhất là về mặt animation thì tôi hy vọng Riot sẽ làm tốt. Cốt truyện thì tôi không biết như thế nào. Cốt truyện có thể hay có thể dở, nhưng mà animation trước giờ Riot đều làm rất tốt rồi. Nên tôi hy vọng là cái Arcane này cũng vậy. Quảng cáo hơi nhiều các bạn ơi, quảng cáo hơi nhiều. Highlight đâu? Con mèo bị lắc kìa. Tới đây cái này là cuộc sống khi mà về mạng 999 nè. Đây là cuộc sống khi mạng về 900 ms. Từ đó Riot có tên là công ty làm phim vậy. Nani? Smell irresistible. The new Axe effect. Red Bull gives you wings. Ok, highlight. Tôi coi là highlight về pha về giao tranh cuối cùng rồi. Game này thì T1 đã có câu trả lời cho con LeBlanc rồi. Không để cho LeBlanc có khoảng trống nhiều như game 1 nữa rồi. Vì cái giao tranh này cũng căng lắm nè. Mà giao tranh về 44 này cũng căng vào rồi, không phải là không căng đâu. Cái Khan này cũng mép chết. Cái rồ xử lý rất tốt. Bè rồ phải hất lên, phải đẩy vô, mất tiêu luôn. Pha này phải Faker tóc bí vô, đéo trúng. Cay mà là. Pha về chuyện rất sâu của Faker luôn rồi. Faker kiểu tao để quan tâm, Lysandra là của tao, nhầm, LeBlanc là của tao, tụi bay làm gì tụi bay làm, LeBlanc là của tao, giết nó. Cái này tôi không biết là do nội tại của LeBlanc hay là do Kana với Honor, nhưng mà rò rất chả. Thì One Winner á, đã bảo rồi, mới có một game thôi. Và chúng ta phải sống phải biết tin tưởng. Sống là phải biết tin tưởng. Chúng ta phải tin vào T1, chúng ta phải tin vào chủ tịch chứ. Sống là phải biết tin tưởng. Khoan, tưởng này giao tranh cuối cùng đúng không? Một pha di chuyển trên top của Lysandra này. Tôi thà pha để order về tóc biến, bị Battle đẩy ra rồi, bị Alisa đẩy ra một lần rồi. Tóc biến, hộ thể, trừng phạt. Lysandra lao vào về mở giao tranh. Sau đó thì về trừng phạt được, còn đá cho con Yasuo bay vào nữa cơ. Order MVP. Pha này về Showmaker muốn giết người ít nhất là 2 mạng để cố gắng kéo trận đấu lại, nhưng mà đó tiếc là không được. Cố gắng gọi là giữ trận đấu lại, như kiểu là khi mà chết đi 2 người có khả năng không có endgame được, chỉ boost được cái nhà ở mid rồi thôi. Căng thẳng mà là căng thẳng mà.
Ok, tính ra là chúng ta đi coi highlight tiếp đi. Mày bây giờ lại analyst rồi, lại phân tích rồi. Mẹ tôi lười coi phân tích lắm. Đi coi highlight cho nó thư giãn rồi. Chứ mẹ coi về chung cái thế giới mẹ căng não á. Sứ giả. Sứ giả. Steelseries. Sứ giả. Steelseries. Ok, mất mẹ sứ giả rồi. Holy shit, they have words. An ally has been slain. Ah. It was worth a try, chat. It was. Steelseries vẫn chưa nhận ra vậy mình đéo lấy sứ giả à. Thoát á. Thoát là tại vì đơn giản là con Lâm Lăng nó bóng đồ hộ cán đúng lúc thôi. Easy boys. Yep. Hey, ghost me now, dumbasses. Thanh niên bị đá map nhiều quá, mẹ chơi game dưới này luôn rồi. Ok. Fuck it, bro. Season 20, bro. I swear to God, by season 20, all league streamers, right here. Đào Hoàng win nani. Thanh niên bị đá map quá nhiều, mẹ chơi game mẹ lầy lội mẹ có đúng một hình con tướng luôn rồi. Like this. Được. Ghi nhận, mẹ tôi ghi nhận. Tôi ghi nhận cách livestream này à. What the fuck? Oh my goodness, he's so pissed. They're so mad, man. They're so mad. Oh my gosh. It's just they're broken. They are so broken, man. They're just so broken. Oh, they're gonna AFK. They're gone. Em tin lắm mà. Do nội tại rồi. What? What? She TP'd on nothing. She TP'd on particles. How does that make sense? He's so fast. Yeah, Nunu is a fucking balanced character, by the way. Oh. Đùng. Mất tiêu luôn. Solar connected only. Bro, Yon is so bad right now. Can they buff this character? Make it. Thế ra cặp đấu này là cặp đấu mày là đầu tiên mà coi có cảm giác mày căng thẳng này. Coi có cảm giác mày căng thẳng tới từng phút giây một rồi. Akali, Akali. Akali hố flash rồi, có flash là bỏ được rồi. Good death. They were coming up. I died. Good death. Well played, Zizi. Cục xúc. Mém chết. Ồ. Con Cosmo nó quay mặt hướng kia mà. Oh my god. Về cái line này mà tại sao nó tức thui vậy? Fucking god, that was just different. Hả nó OT đẹp đó nhưng mà có tại sao mà cái game tươi thui vậy? No, Kathleen no. Ủa, mẹ ta cứu. Pentakill.
Oh my god. Oh my god, dude. Victor's not there, you're good. Wukong, I don't know. There he is. Maybe you win that? I don't. He has no knockup? No. I've seen him do it. I've seen him do these, don't worry. Oh shit. Oh! What? How? How the fuck? I did it! Nó còn nọ tự tụ nữa. Cái đéo gì đây? Cái đéo gì đây? Quá là từ một con Sonic đang cầm về con Tail thằng nào làm ra cái skin đó mày ạ? Ai là người làm ra cái skin đó mày? That's fine. I'll take that one. Vậy nè nhà người ta. Đáng chết. Vay bu nhà người ta à. Thôi xong. Vậy cũng bắn kịp một phát trước khi về bị hóa cốc rồi. Một phát nữa thôi. Cái định mà con Yumi nó cứu rồi. Con Yumi nó cứu. Tao mà chết bở đó rồi. Deserves a permanent vacation. Oh shit. Mẹ ta cứu. Nope, quát ra thôi. Con bác mà nhiều lúc nó lỗi lắm luôn á. Con bác mà nó xanh một cái là về nó khó điều khiển nó, mà là không phải điều khiển mà là khó kiểm soát nó, mà là game này T1 thua á. Nà đi. Game này T1 thắng. Game này T1 thắng. Mày tin tôi đây. Tóc biến đập mặt cho tường. Ngu dốt. This game is such bad. It's so bad. Ta đi tóc biến tao mặt cho tường sao vậy, chơi vậy game này tại mà là ô hay. Thắng, thua cái gì mà thua, thắng. Thắng mà. Thua cái gì mà thua. Mày lắm luôn á, về game này mẹ T1 thắng. No, Slank. Nice. Fucking Nami is so clean. Thế nào ban bích chưa nhỉ? Chưa. Chuẩn bị ban bích thôi. Còn 40 giây nữa bắt đầu ban bích rồi. Hai đó coi Idalia về tóc biến một bên về tính outplay về con Helmer, nhưng rất tiếc là đéo. Đéo. Shit. Con Revenge nó không focus con Victor là sai rồi. Sai rồi, định mệnh. Con focus con Victor ngay từ đầu là sai rồi. I could play the whole game like this. What the fuck? Đó là người dẻo hết. Một quả giật em mà đi hết vào lòng người luôn. Thì Quan thắng. Thắng.
thắng, thua cái gì mà thua. Ai bớt tới nơi rồi cái này. Draft with the Maokais, but then them responding with things like the Yasuo. I think blue side is looking very strong. Anh làm thế được không á? Đéo. I mean, the rising of priority of Jin, of Lee Sin, you know, both Mày these kêu tao games, it ăn feels hết like một those xô could gà become rán thì tao làm contest được picks. chứ mày And làm it thế does thì make thôi you dẹp wonder, mẹ đi are ra. you willing to drop Niềm a tin ban, đã. right? You know, are you willing to actually Niềm ban tin out đã. this Lee Sin, drop one of the bans on red side, and potentially give something over there? Do you have a plan, you know, prepared for if you were to give over a TF or something along those lines? Because the Lee Sin has been such a problem for both teams for these two games. Vào tay Sora là yếu đuối vậy, It yếu feels bùn. like picks are just so easy to make. The LeBlanc coming out from Showmaker responded by the Lissandra of Faker. And here we go straight into draft. Damon on blue side. You expect T1's red side Một chân bans thôi just cũng has được, to be dẹp things like mẹ đi. Yubi and now Lee Sin if they adapt rather than playing the Poppy. They could run back the Poppy into Lee Sin, but I think it's just better to ban that away. Ban away the TF as well, and then let the Syndra go through. You can respond to the Syndra with a control mage, and you can respond to the Có vẻ Poppy như with the là Syndra. team So I của think just Damwon kind of không cover all muốn your cho bases by T1 cầm được banning con away the Aphelios. And both jungles just look so much better when they were Trận playing nào cũng aggressive, ban when đi they con were the Aphelios ones hết that rồi. are able to initiate plays. Không You cho just là không can't cho. really do that on Poppy in the same way. So, TF, Lee Sin, Yuumi, the red side bans here. Ok, Raze Damwon will be thua. banned Mày out. cứ J4 is up. I don't know if they would T1 really win, first pick T1 this, but thua, wow, they T1 will. win, So they're T1 really thua, highly cuối cùng về. prioritizing Thôi the chán quá, aggressive thôi bỏ early đi. jungle. Ok. This was actually banned out Ok. by T1 last Damwon time thua. when they got the Lee Sin, but it was, you know, a second round ban, and they just want to deny the ability to make these early plays, make these early visits to the lane. I worry for them though. If T1 go for things like LeBlanc on 3, unless Damwon want to take that away, they can draft into a lot of mobility here. They could opt into things like the Jace. We saw them go Jace Rise on 1-2 here, but into Jarvan it seems a little bit risky. Maybe we see owners Kiana into Jarvan, of course. Could be a good matchup. There's the Jhin, as we expected. And it feels like J4 maybe saw Ok, vẫn lại một lần nữa là lấy đi con The Hin của God rồi. Bên Namwon thì có một lựa chọn mới đó là Javan. Javan là một lựa chọn khá là mạnh vào khoảng điểm đầu game rồi. Và giữa game. Yeah, the ability to follow Cuối up game on thì one of nó these cũng chỉ là một fights, con tướng mở these giao tranh really và kind of tăng mà extended thôi. skirmishes where people are diving into the backline, you Right. have the Jhin to follow it up. It is going to be two champions Không ban very Rai, vulnerable ban to TF, J4. lấy cho The mình Rise Rai. as well as the Jhin can be picked on. And you God do have to quay worry lại about một things lựa like chọn LeBlanc an is toàn now hơn. setting up actually for Đó that là J4. Big You land a Fortune. chain, you have the flag and drag coming through. Instead, it's going to be the Syndra, which feels, you know, just as good if not better. Khi Yeah, it mà feels like Damwon again Faker has so cầm much Rai range. thì Jarvan and Metfull to the Syndra. I feel like the Rise won't sau be able to Faker lại engage cầm một as con much tướng of the time. gọi We'll see what là Faker can do thuận with tay the thôi, side lanes. Syndra. Expect T1 to pick up their jungler here unless they want to opt into a top laner and ban Thì out nữ two ở to sau have some nhìn kind xinh of phết. product in the Ủa draft. tính ra hình như tao nhớ là taking their time on this final pick before they head into the second phase. You can see Faker speaking with a lot of trọng confidence tài here. đeo khẩu Looks like they trang are mà just ta. going to try to match Mà sao mày jungle, biết mày taking xinh the được sit hay down, vậy? knowing that that pool could get Ồ. pinched if they did not opt to Làm pick sao the biết được xinh hay vậy? This is really interesting. You know, I do wonder if T1 will go back towards kind of more similarly what they did in Game 1, where they did play towards things like the Jace, try to play for 1-3-1, or if they're going to look more for 1-4, try to draft a team fighter, something along the lines of even that Kennen could be pretty strong, but then there's always the possibility of J4 getting flexed towards top, you know, matching that with the Aerie. Yes, support bands coming out, things like Thresh are up and available. Braum could be a very big pick for T1 to kind of negate the MF ult, but then again, Jhin Braum, not the best of lane phases, and that's something you'd have to last pick. You can't just blind pick Braum into an MF lane, so they can just play a range support, right? So then you're blind picking top lane, which is maybe what you don't want to do as T1. So we'll see if they ban away things Dạ ban thêm một con support nữa. in the support role. Nếu ban thêm con support nữa sẽ ban gì? Ban When also going to be the ban away here, trying to limit the con nào hỗ trợ con biết Fortune tốt to cơ. see a Kennen follow, kind of the standard two bans you use when you're trying to limit. Tôi nghĩ Damwon sẽ tiếp tục ban cho mình con Kennen nè. Ban Quen, ban Kennen. Banning out the Jace. T1 We are sẽ ban expecting probably Jay. Kennen, to be the ban here. And Ban you know, just trying Leona, to tại vì deny con that Leona from đi với Khan. con biết Fortune khá là tốt. Ban Jay là ban top. Pick unless they want to go towards Gnar. So yeah, I wonder if Damwon are willing to flex the J4. You know, flex towards top because that's Con Rakan ở game trước thực sự cũng rất là khó chịu rồi. Or go for Irelia, play Syndra Jarvan mid jungle into the Rise. It's a mobile. Khan cầm cho mình Irelia. And then just go for the counts pick in top. Camille, Irelia are the two champions that stand out to me to be picked up and towards this top side. Irelia hay Camille đây, một trong hai thôi. For Damwon in the finals where they were first picking it, but we might see Barrels Maokai once again. And we talked about the blind pick top for T1, maybe Brown. Ok, Damwon sẽ không bích top trước, bích cho mình con hỗ trợ trước cái đã, vẫn đang suy nghĩ về cái lượt bích cuối cùng.
Bích cho mình con Maokai là một con hỗ trợ cho mấy Hotun cũng không quá tệ, có rất là nhiều khống chế. Cover cho mấy Hotun cũng dễ, và kiểm soát tầm nhìn từ con Maokai thật sự rất dễ. Con Maokai ấy, bình thường ấy, mấy con support ấy, nó có hay cái kiểu đó là đưa mặt vô để kiểm soát tầm nhìn đúng không? Thì con Maokai không cần làm như vậy, con Maokai chỉ cần quăng cái mầm cây của nó là ok rồi, không cần phải đưa mặt vô. Nên là con tướng kiểm soát tầm nhìn rất tốt. Lucian sẽ là lựa chọn đi top của Khan. Game 1 thì Lucian của Khan không có nhiều đất diễn cho lắm. Đất diễn chủ yếu nằm trong tay của Ghost với lại là Showmaker rồi. I actually really like this. Zillion is a pick that I've been kind of wondering when it will come out, because you can kind of outgreed people with their support picks. If you don't think that you can punish, càng vào sau thì chúng ta càng có những con tướng dị và lạ. Chúng ta có Raven, chúng ta có Yasuo, bây giờ chúng ta có Zillion. You have to get through those early levels, but I think it's potentially the best scaling support in the game. Who would have thought coming into this matchup the support picks would be Maokai into Zillion? This is awesome. I love this. Zillion is so good into their comp. Jarvan, Syndra, MF full Tính committed ra to là Mobile Lady carry. team của Namon Kia ấy, nó có một cái kiểu đó là lao vô bắt chết một người đúng không? Bích con Zillion này, bây giờ ví dụ như là lao vô bắt chết một người, lao vô bắt chết con Rai chẳng hạn, Zillion đứng cạnh bên, ulti nào, Everyone builds full AP. Screw Zhonya's, we're not about that life. And always it'll Zillion be is the Zhonyas. Zillion is the Zhonyas. That's all you need. And at the end of the day, if you don't have an exhaust ready for that Kennen has been such a tournament-defining pick. I actually feel like there's a tremendous amount of pressure on Damwon to get something done early in this game. I do think that you have to play with an advantage against this kind of a comp. I think that T1's composition is going to be really hard to beat in the later stages of the game with his support Zillion if he is not punished early. And Jhin Zillion, so much move speed for that Jhin. He is going to be a rocket ship when he has his full shot with the fleet footwork and things like this. So something Damwon have to be careful for, but their composition, just like you said, Azael, is so strong in the early game, right? Lucian, Jarvan, Syndra, they can push in mid, they can set up Predator mid. again. Predator for Showmaker in the lane phase, so they're going to go towards top side. And Thú Showmaker săn will mồi. want to move top as much as Thú possible. săn because mồi, Fake will have to play safe Syndra. against Syndra, Jarvan. And earlier when he was asked by Corizon in an interview what exactly happened with the Predator, he said, I just liked it. He said it like looked at him, they had like an eye-to-eye moment, they said we're meant for each other. Cái gì đây? Are gonna back off. Okay. My heart skipped a beat there for a second because I thought they were Chung cái thế giới heo rap vậy. We've had slow early games. This was my time to shine, boys. You've been able to talk about meta. I'm like, oh, please, level 1. But Damon's level 1 is so much with things Chung like cái thế giới heo rap vậy. Sao tôi có cảm giác về rap đâu đây vậy? It looks like top lane brush has been the point of contention for both teams to get some early vision for the lane to get the push. Faker's going to ward their blue buff, so T1 have some information to work with in the early game. So interesting. Are they going to try Mới to có make một phút bot thôi side? bị They 5 đứa delayed the chạy bases top so rồi. long, and then they're going to go in, and they're hoping potentially, okay, it's just going to be for the ward. Cái con mắt này ấy là giúp cho Kana dễ thở một tí, tại vì nếu mà con Lucian á, nó mà đi lên cái bụi thứ 3 đó ở level 1 nó nâng E ấy, thì con Kennen trao đổi sẽ không bằng, sẽ không bằng. Nhầm chế độ rồi. Rap Việt Nam đàng hoàng kìa. Để phải mua hết 5 người top luôn kìa. Knowing that he's not starting topside, of course, Jarvan level 2 ganks or early ganks in general, always something that can be incredibly lethal. Jarvan has been a very feast or famine champion at this tournament. We saw a lot of early prio at the start of the tournament, not a lot of early results, but a champion that when it gets going is incredibly oppressive. Keria level 1 rất yếu nha. Con Zillion này là một lựa chọn con to thiệt đó. Nhưng mà con Zillion ở level 1 thật sự rất yếu. They do have the AD health advantage, but that Q through the minion actually got carrier really low. And he's starting Con Zillion support nó chỉ mạnh khi nào? Nó chỉ mạnh khi mà nó đạt được level 6 mà thôi. Trước level 6 rất yếu. That was a pretty significant misposition. Yeah, the good news for T1 though is they've had vision on Canyon the whole game. They saw him on Raptors, they just saw him go towards blue, so T1 can afford to step up and push this wave in that's stacking, and they don't have to be scared of getting ganked on it, unless Canyon backtracks after Grump and goes towards the bot side of the map.
He did just take it, and he's moving towards mid, so fastest level 3 in the game. Red Raptors into Gromp, and now he wants to do something with it. Getting Faker's flash early would be disaster for T1 because they have to cover mid the whole game long. Owners on red, this is a 1v2. Faker needs to be very careful here. Going towards the middle of the lane. Faker. Make it happen. That's gonna be just an easy follow. Faker now locked down. He can flash out to safety, but the red buff still ticking, locked up. Sidestep the Dark Spear, auto attack. Finishes the job. Showmaker finds the kill. Yeah, it's as simple as that when you're playing Ryze into Syndra Jarvan. They have so much early game setup, and with no vision around mid, Faker doesn't have anywhere to hug. If he has a ward towards bot side, he can hug bot side. If he has a ward towards top side, he can hug top side. But they only really spot the Jarvan going to Gromp, so Sai xếp rất tốt rồi, nhưng nó tiếc là vẫn không đủ. Faker rất tốt, nhưng mà rất tiếc không đủ. Faker will never really be able to push out. I was expecting him to play towards bot side, because to your point, they did kind of know that he was clearing up towards top and would likely come from that side, but didn't have eyes on Jarvan for a while, and Faker was actually kind of edging towards the top side of the map, so as soon as you get hit and the follow-through comes down, you're just going to die, and bad goes to worse because he expended the flash, they got no summoners, and you still die. Tính ra là bây giờ Faker cần phải chơi game rất cẩn thận luôn. Tại vì Jarvan với lại là con Syndra có khả năng ép chết. Ok, trao đổi, giao tranh trao đổi mà tôi không có gọi là ép đánh thẳng luôn. Yeah, as you highlighted, Showmaker not buying for lane in this case, buying for the tier 2 Predator boots. That much easier to find the setup. And Faker ăn cái choáng một lần nữa là mẹ tôi nghĩ là chết đó. Tại vì lần này Faker không có flash à. Faker vẫn đang tỉnh, Faker vẫn đang tỉnh. Đứng xa mà cơ là. Faker đứng xa vậy. And I do think this big about the Predator a little bit. You know, it's obviously weaker for the 1v1, but if you can get the push and move towards sides, if you think that this game is going to be won by punishing sides, by punishing things like the Zillion that we talked about, by punishing things like this cannon, then it can have a lot of value. And Zillion did just base. Gumayusi is by himself here. Gumayusi ở đây ở một mình nè. Gumayusi chỉ có mỗi về cái thanh tẩy thôi. Né được choáng rồi, né tốt vậy. Honor, Showmaker có flash, Barrel là người nằm xuống. 1 đối 1. Gumayusi trying to get a few more kills, but can't get anything else as Damwon Kia pull out. Yeah, Damwon have to be careful. The reason is Kana just based in front of Khan and he had TP. He's going to use it to lane now, but I think Damwon were maybe calling that there's a TP chance opportunity there. 2 versus 4, going 1 for 1 there for T1. Small win, but Owner lost. Đó Gumayusi phản ứng rất nhanh nè. Tại vì nếu ăn cái choáng đó là chết rồi. If Owner's not there, that's a free kill. That's multiple plates. Instead, he does show up just in time. The root on the Showmaker. Cái này Barrel là người tăng trụ nên Honor chuyển mục tiêu sang Barrel để đánh. Nhưng mà Canyon đang ở dưới đây và Canyon flash lên. Có Jarvan thực sự đầu game và giữa game rất mạnh nè. Hiện tại là phải thời gian mạnh của Jarvan. Jarvan đang rất là cố gắng để làm được nhiều thứ cho team. Sao Kennen không tele? Kennen không có gì ở tele hết. Con Kennen không R là một con Kennen vô dụng. Con Kennen không R là một con Kennen vô dụng. Lúc nãy Kennen mới level 5 mà thôi. Tele xuống hù ai với đó. Nếu mà Faker có tele nữa, cả hai người cùng tele xuống, ok. Nhưng mà một mình con Kennen dịch chuyển xuống mà không có R về level 5 thì xuống đó hù ai? Xuống đó dọa ai? See if you can do anything to catch up. And that's the risk when you play Jarvan. This champion just clears more slowly. They're going bot here. Barrel no flash. Barrel không có flash. Barrel không flash cộng với lại là cái slow của Cosair nữa. Barrel nhấc chân không nổi. Yeah, kill over to Faker. Maybe they can translate that into a Drake, but look at Canyon. He's been hovering towards his top side. Kana has cleared out the wave for now, but he's going to have to back off. Kana có R cho mình nhưng mà Kana nhận biết được là có R có thể chấp 2 được, nhưng mà nếu mà Syndra lên nữa thì Kana thật sự không thở nổi. Dangerous situation, but Kana now seeing Showmaker mid will try to push his way back out, checks the brush with the shuriken, but doesn't see Canyon, has no eyes on him just yet. Yeah, the big problem T1 again has is Showmaker has TP, just you talked about TP Zarazale. Showmaker can just push in mid now base and he can match a play bot if T1 overforce. Nếu mà TP top to make sure the play happens. Kana drag the flash out from Kana, has the ultimate available, waiting for a brief moment to lock it down, but Damwon Kia, easy kill pickup on the top side. Yeah, Kana knew jungle was top side and he flashes a little bit to the side there rather than towards his tower, so not much distance gained, and
Pha đó là pha flash phản xạ rồi, không phải là flash có tính toán trước rồi. Tại vì nếu mà flash có tính toán trước, có suy nghĩ là Canyon đang ở đây ấy, thì Kana sẽ flash nó nghiêng về bên trụ một tí. Nhưng mà không, pha đó Kana chỉ flash sang bên cạnh một tí mà thôi, sang bên hướng bên trái à. Chỉ flash qua bên trái một tí thôi, chứ không phải là flash về hướng trụ, flash theo kiểu là flash phản xạ ấy. And it is worth noting that it's actually Carriot going for the tier second here. You know, when you're not going to play Spell Thieves on the Zillion, you do need that mana regen. It is such a mana-hungry champion. Oftentimes you can just sit on the tier, though, and then go into your support item. You don't need to actually complete that by any means, but things are going to get problematic on this top side because Canyon already got the kill, they got the flash off of Kana, and now they're going to take Herald. Tức là khi mà Kana mất đi cái flash với lại là cái bão sấm sét của mình ấy, thì T1 xác định đó là ok, bây giờ thì top mất đi hai thứ quan trọng của mình rồi. T1 sẽ không cố gắng để tranh chấp con sứ giả này mà đẩy người xuống bot để lấy được bao nhiêu khiên trụ thì là bấy nhiêu à. T1 haven't really found much response on the bot side of the map. Faker holding pressure in mid lane for now. Predator pop by Showmaker. Looks like just to get a little bit extra movement speed in some of those trades. So Carriot is now 6, and it looks like their response is just going to be to try to take this dragon, but it will put Kana in a very heavily losing situation. 6 rồi. He doesn't know đạt where được J4 is. They haven't seen gọi Canyon là in a sức long mạnh của time. Zillion rồi. Owner hovering here around mid, but Faker looks to be the target once more. Chán hụt rồi. À đó chán chú là về Canyon kiểu gì cũng lao vào rồi. Canyon còn có đại địa chấn cho mình nữa cơ. Looks like they're just going to hand off blue buff and wait for their opportunity with Herald. As Khan now has the top pressure. We saw about 2 or 3 minutes ago, Kana was the one who was able to zone away Khan, but now without flash, it's really hard to kèo này thì là kèo khó, cái nen kèo dưới. Nãy giờ Kana đánh kèo dưới khá nhiều. Nhưng mà kèo dưới khi đi lane mà thôi, chứ không phải là kèo dưới khi mà giao tranh 5 năm nổ ra. Giao tranh 5 năm nổ ra thì con Kennen có khi nó còn hơn cả Lucian nữa. Bero. Quả bom đó là quả bom để check nên Carrier không quăng thêm một quả nữa. Bom của Zillion khi quăng ra nó sẽ có tầm nhìn, nên quả bom đầu tiên là quả bom để check, nên chỉ quăng có một quả mà thôi, kiểu quăng thử có ai chổng không mà. Ủa, chạy speed run nope. Hai cái tăng tốc mày chạy thấy bà luôn chứ, tới cũng không kịp rồi. Với lại là pha đó pha đó có tầm nhìn không ta? Sao mà con lưu sao nó chạy lẻ vậy? Tính ra nãy giờ trao đổi của T1 không được tốt cho lắm rồi. Khi mà T1 cố gắng lấy trụ bot, cố gắng lấy khiên trụ bot, thì team của Nguồn lấy được sứ giả. Khi mà T1 cố gắng găng top thì team của Nguồn lấy được rồng. Mục tiêu lớn đều là của Nguồn hết rồi. Trao đổi không lợi cho lắm. Farming more heavily, Canyon has been kind of ghosting his lanes and trying to find these plays. And if they could get a kill here Khan có flash nha, nhưng mà Khan bước cao một tí, Khan vẫn có khả năng chết. Looks like they're moving top side potentially with the Realm Orb. Kana fake base there, I think, and just hid in the bush, so Khan thought he could push out. And they tried to set up a trap, but Khan respects it very well and will back off. Khan sẽ lộ vị trí. Already, so a lot of the mobility on this Lucian, and he will win out on this 1v1 very, very hard the later the game goes, especially right now. Has to dash away, looking for those last two autos to find the knockup. When becomes lightning will not connect, just a decent amount of damage down onto Khan, trying to support Kana in pushing out this lane. A lot of time spent there. Faker not quite Faker có bị focus thì cũng sẽ khó là chết rồi, tại vì vẫn còn hồi sinh và có flash choáng. Faker chạy, Kana đang ở đây à. Kana không có flash, Kana không có nào flash lên được à. Ok luôn, Kana cuối cùng là người bị bắt rồi. Kana đó. Kana vẫn chưa hồi flash xong mà. Cảnh một viên, hai viên. Ok, cô bao nhiêu xí? Cô pha bóng rờ khá tốt đã giữ chân Khan lại thành 1-1. Hai top đều chết rồi. After the ult onto Showmaker, really hampering Showmaker's ability to actually burst down Faker, and it does save Faker.
They get a kill back, but still, Damwon are trading back and forth, and they're going to drop the Herald here now with T1 on a reset. We'll see how quickly they can actually get out to mid to try to defend this play. Bày lính này vô trụ, tại vì Khan không có dịch chuyển à. Khan vừa dịch chuyển ra mid rồi. Canyon ready to go in. Excellent use of the stare down. Taking his partner, not quite enough. He's healing up just in time. Fleet footwork taking him out to safety. Baker sped up as well. mép chết luôn kìa. Plates going down in favor of Damwon Kia and so many blinking health bars. Một pha về cố gắng giữ cái trụ 1 lại, nhưng mà tới cuối cùng thì cái trụ 1 vẫn nằm trong tay của Damwon rồi. They get double Everfrost rooted. The flag and drag through 2 from Canyon, and that means not only do they get Canada, mày tao đã làm gì sai á. Mày game trước mày chơi Yasuo mày đã sai rồi. The Syndra ult and the Jarvan ult, maybe Faker thought they don't have enough damage to burst us down and we can get a kill here for free for Damwon overextending. But in the end, Damwon will get the tower. Nguyen has no summoners. Straight ult for ult there. He's got Zillion. Đây là lý do tại sao mà con Zillion rất tốt khi mà gặp team của Damwon rồi. Đó là có những lúc chỉ cần bấm R thôi là mẹ counter rồi. Đến khi có những lúc bấm R thôi là mẹ đã counter rồi. Sao mấy cơ đâu lên bấm R? Zillion cũng bấm R luôn. But at this point, Damwon are extending a pretty significant gold lead. This is what's feeling like the first significant one of the game. It's closing in on that 2K margin. They do have the first dragon for themselves. Wasn't a super early game này khởi đầu không tốt cho T1 cho lắm. I do think T1 are going to want khởi đầu không tốt cho lắm. Game đầu thì tính là game đầu Damwon có lợi hơn được tí nào không? Game đầu thì Damwon cũng không lợi hơn được nhiều cho lắm. Game 2 thì cả hai bên đều cân. Game này thì Damwon khởi đầu lợi thế hơn T1 một tí. You can see again why they've gone for the Maokai even outside of the contract for Leona. There is so much of that vision control that you highlighted. Damwon Kia now setting up for the Herald. T1, a lot of members in the area. Kana coming down does have ulti available, but have to see if T1 really want to contest for this. It's a high risk scenario. You get a lot of value out of that cannon ult. It's an easy fight, but cái nên có rờ, cái nên có flash luôn, nhưng mà cái nên đang đứng cùng hướng với lại là T1 rồi. Ồ, cái nên đánh chưa có tầm nhìn của Kennen nha, Kennen vẫn đang lộ rồi. Sứ giả reset là Gumayusi là người có khả năng sẽ bị bắt lại. Gumayusi đã bị bắt lại. Bye Gumayusi, có rờ của Silin để hỗ trợ. Cung hồn linh bỏ chạy. Một pha ulti rất tốt từ vị trí của Canada. That's their skirmishing power, but Showmaker's still standing. Ghost, Canyon, Barrel still alive. At the end of the day, DK still holding on. It's a bloodbath, but nobody's that. Ulti rất tốt nhưng mà đéo có sát thương. Getting the Herald knocked down. Damwon Kia standing strong here. Owner sped up. Ulti rất tốt nhưng mà đéo có sát thương. Showmaker low mana. Tôi nghĩ là bỏ rồi. T1 sẽ bỏ rồi. Yeah, that's going to be it. Kana found a massive engage there. Ghost didn't have exhaust to shut the cannon down, and that's what saved the fight for T1. It looked disastrous because as they pushed Damwon away, Damwon realized trúng 4 người đàng hoàng, đồ cắn vào lên, nhưng đéo có sát thương rồi. But T1 have the Zillion, and T1 have the Zinza ultimate to negate all the damage, so it looked bad, but it wasn't as bad when you zoom in. But it is a nice punish because Gumayusi, they knew he had no flash. Gumayusi không có flash rồi. Pha này có ulti của Zilin thì mới sống được khoảng thời gian ngắn nữa thôi, nhưng mà cuối cùng vẫn sẽ chết. Pha này về ulti về ulti trúng 4 người luôn. Có điều đéo chắc thương bạn coi, yếu đuối. Kana and T1, the only real way they can contest this is if Owner hits a W, Wind becomes lightning, and then he can dash in and maybe find a single target, because that's what T1's comp does when the cannon dies. But you can see the Damwon maybe have to respect the cannon as we get later in the game. The only reason that really worked out so well for them is because the cannon is behind. He is not wildly far ahead. That ult could have killed if they're in late game and Khan leaps in like that. It will cost him his life every single time. Yeah, absolutely. I mean, Ghost, though, didn't have his exhaust for that fight. No. Oh, you looking dead. Bye, Honor. Phải từ Keria đang lao tới như một vị thần. Keria, bấm được rồi rồi. Chém chết vợ đó. Xiên đó. Cái đền mà Keria đúng kiểu về việc dạng lương cao luôn rồi. Lại đây tao bấm rơ, lại đây tao bấm rơ. That Zillion is a little bit of a ticking time bomb. It's very difficult to deal with this. I mean, khó Damwon chịu playing nha. out the zone control so well, utilizing the Maokai, utilizing the J4 and the MF. But the longer the game goes, the shorter those cooldowns get for Zillion, and the tougher it is to actually punch through. What is it with Ten's T1 series and support picks? MF Siren, now things like Zillion and Maokai coming through, saving the day, and T1 adapting so well with the pick. We'll see if they can lengthen this win here. Chạy vô vị thần. Chạy. Canyon has no flash. Owner doesn't either.
Forced to EQ out to safety, looking for the collapse. Can't afford to overextend here, but all of T1 ready to collapse. Jin with the ultimate coming in as well. And T1, tôi là they can get started, they can scale up in these fights. The cannon's so powerful. We may see a similar situation. Em hiểu sao về chung cái thế giới về lòi ra mấy con hộp boss về kiểu như là bóng cai hay là bị Zillion nữa. Yeah, it feels like Zillion's just slowing the pace of the game down. It's just slowing down the kills for Damwon to snowball the game. It's almost like the ship is slowly sinking, but you're just patching the holes with the Zillion. Game này về kia ra không cần làm gì nhiều hết á, chỉ cần có mặt ở đúng nơi, đúng thời điểm là được. Tại vì Keria chỉ cần bấm R mà thôi. Chỉ cần có mặt ở đúng nơi và đúng thời điểm là Keria sẽ thành MVP. Everyone going towards tops. The first time he played this, he went Deadman's as his first item. This time it is actually going to be more about the poke. It's going to be more about utilizing space and staying away from T1, keeping them at arm's length. So instead, he swaps up the item build here. I think it's really, really intelligent. Oh yeah, definitely. And you just look at the map state, similar to every single game so far. Cross maps coming in, instant response from both teams. Beautiful League of Legends coming out, trades-offs of the tier 1 once again. And both these teams have just been reading the map so well, whether to match plays or to cross map and trade. T1 have to push in mid though, so they kind of have two lanes to play on, and they can start hitting this mid tier 1. But Khan has TP, so the Showmaker who's basing right now. And again, I think the Zillion can't be highlighted enough. Gumayushi playing so far forward. Damwon Kia, lots of members in that area. Maybe felt like they could go for a pick, but Carry is waiting right over the wall, hovering between mid and bot, ready to come in with that ultimate and deny that kill from coming through. This is such a nuisance for Damwon to deal with. Mà Keria về game này là về xe đua. À không, không phải xe đua. Keria game này là xe cứu thương. Tôi có thể bị ví về Keria về game này như một cái xe cứu thương vậy đó. Kiểu về bố sắp chết, mít sắp chết. Mày chờ tao tí, tao bấm R đây. Showmakers all everything on one person to try to kill them. They get Zillion ulted. You're going to lose the extended play. So they've got to be really smart about how they're spending their damage. Yeah, of course, Zillion really good into burst mages like Syndra. The only things that Zillion struggles against is high DPS, like things like Azir, or massive wombo combos where he's got way too many targets to juggle and ultimate. So if Damwon can find a really good engage with the Maokai Jarvan MF combo, just like he talks about, then the Zillion ult will be negated. And if Lucian gets the 4-5 items and can free hit in fights, then the Zillion will struggle. But as Damwon keep committing to this single target, Keria just sit comfortably and press one button. And in these extended games, the Zillion passive, the experience that you can actually funnel into these members can become quite valuable. You know, Gumayushi is up a little bit on experience and gone. That's the ultimate coming out a little bit sloppy from Không phải tới đây Kana cũng không cần lên chạy nhanh quá. Could be in trouble. The flash forward, Showmaker now been locked up. Nhưng mà Kana hết đồ chơi rồi. Showmaker going golden, but they should be able to finish up the kill here. That's the lockup. Kana hết rồi. Không có đồ cát. Tới nào hả Kana liều vậy? Hay là do pha đó Keria búp R không kịp nhỉ? Có khả năng là Keria búp R không kịp à? Tại vì pha đó chỉ có về Keria. Chạy đua nào. Ai nhanh hơn nào, ai nhanh hơn nào, ai là người nhanh hơn, ai là người nhanh hơn. Kỹ chạy rồi. Gió tới kỹ chạy rồi. Ủa, Faker được rồi. Faker phải chạy tại vì team bạn sẽ không gây sát thương nữa. Team bạn vẫn gây sát thương vô à. Cái tên tôi là Zillion MVP nó nói nhiều. Zillion MVP. Cái lượt binh Zillion MVP mà cả là. Predator coming in from Showmaker. He's zooming forward. If he hits Gumayushi with the full combo, he's going to be in trouble. There's no ultimate there to stop him. But Khan getting locked up. Khan, can he make it out of this one? The snare is there. Tức là những điều đang xảy ra tại hiện tại tất cả đều dựa vào cái lượt bích Zillion của T1 này. Tất cả những gì đang xảy ra tại điểm hiện tại đều nhờ vào con Zillion của T1 luôn rồi. Absolutely, but I think you can see a little bit of nerves there too. The play from Khan on the bot side, Khan going early on the Zillion ult. That's a 450 gold shutdown that you could have had on Faker, but he didn't wait out the ultimate. And instead, Faker survives. Damwon have to run tails between their legs. Tôi nghĩ là do Zillion bốc ulti cho Kennen không kịp, tại vì Kennen lao vô rất là dữ và trên người không có gì hết. 100% là bốc không kịp. Thằng này ghost mẹ kỹ. Thôi, nghĩ dẹp mẹ, chạy quần quẹn kỹ mẹ.
like you talked about, Azael, the ult comes out onto Faker. Ulti lên rồi and Faker. kinda leaves him on one HP, Ê, thinking, okay, mày giết we'll tao let đi, it mày giết reset. tao đi, mày giết tao Damage comes đi. in from the sapling, and it procs the ultimate. Oh, I thought it was the con W, is the sapling there. Yeah, Kana was around the Faker back. chạy Khan vô tries to cái dodge vòng away, cây của but con in the end, mau T1 was cay able à. to chase him down. Yeah, that is huge. Being able to actually get the reset to be able to get that revive, not go down, not lose that bounty. T1. Khoan từ việc của Bayushi đang chơi URF à. And this Zillion, I just Mọi người think nhớ is con taking over the game. It The feels Hin like trong it's been URF so không? critical Mọi người to nhớ lose chạy nhanh như speed, thế nào không? the revives, Bây giờ thì the Guma very Yushi sẽ được close chơi subs về actually một con tướng y stop chang a vậy luôn lot á. of what Tại vì Zillion nó có đứng sau lưng nó Damon's boost trying speed to thôi. do as far as their burst goes. Absolutely, and I think when you look at the side for T1, when you've got a Zillion sitting back reviving these members, Có Zillion nó cứ đứng sau nó boost thôi. Nó boost cho con về The Hin nó chạy lên bắt Di xong về về. Kana's life so easy. Execution gonna be name of the game here as Gumayushi. Con The Hin thực sự nó không cơ động cho lắm. Nhưng mà kèm thêm con Zillion á thì lại là một câu chuyện khác rồi. They'll slow down the soul point, and they're just trying to contest this mid push non-stop. Faker doesn't want to go on a side lane. Kana doesn't want to go on a side lane against Khan and Showmaker with Predator. They don't want to get picked off one by one. You were talking about it, Azael. That was one of the big problems T1 had was side lanes. Kana đang âm mưu. Kana bây giờ mà bắt được Lucian là Lucian chết luôn á. Kana bây giờ đó rất là nhiều đồ rồi. Yeah, I think he's looking to see if someone was going to come face check there because he does have the damage to actually burst down someone like Khan, but he's also hesitant to show bot because he has no TP, so he's showing bot now. Chạy And Donald will look to play top. PC just barely not connecting. Faker making it out. Not even close. All timed out. Playing with fire there a little bit as we talk about Đó là chỉ cần chậm nửa giây thôi là một đấu rồi. Cái choáng nó trúng á. Nhưng có điều là Faker bay đi trước khi cái choáng nó trúng rồi. They weren't afraid to just start up a Baron and force a fight if you misstep on the map. Kana being bot with no TP, making sure it's a 5v4. I mean, if Faker gets caught there, Dom won't start Baron because Kana's bot, no TP, Faker's dead. That would be a massive play, but Faker just barely able to get out here. And this is getting really, really exciting. This next fight is feeling like there's going to be fireworks. Zillion with Cloud Soul, by the way, is like comical levels of fast where your whole team with a passive move speed. Plus, if T1 get towards Soul, you have Shirelias, you'd have 4 Cloud Souls, so you basically don't have a cooldown on your ultimate anymore at that point. Zillion có 2 cái boost speed với lại thêm cái vương miện Shirellia nữa. Xe cứu thương. Tôi sẽ khẳng định 100% về con buồn què về Zillion này là xe cứu thương luôn. You got Usain Bolt, but he's in a Ferrari. I think the big thing for Damwon was holding up early to mid game together was Khan was winning over side lane. The Lucian was ahead. We saw 3 kills towards the top side, but now Khan is down a level onto Kana, and TP's coming up as well. So the side lane pressure we expected Damwon to have is not there. The only thing they have is control, but T1's raw team fighting is better with things like the Kennen and the Zillion ult, as we talked about. But Damwon still have got good pick potential, and they have got good wombo combo if it comes together. And look how high level Gumayushi is at this point. Kiri has been putting all his experience into this Jhin. He's higher level than the solo laner as well. Showmaker just hit 14, but he's 2 levels up on Khan on this Lucian. And the reality is, Mày phay check đéo quan tâm luôn à. Để có Zillion để phay check đéo cần quan tâm. See Damwon Kia posturing like they want to get something done. Predator popped by Showmaker. T1 playing with a lot of respect here. Faker on the bottom side. They know they can't fully commit. Faker có dịch chuyển. I also really like going for the rapid fire third here in this case on Jhin because you can get the Zillion speed up, you move in, you get this one long range shot. If that's a crit, that poke starts to become pretty impactful. Definitely does. Faker is pushing out bot now. Looks like he will be the side laner for T1. He's the one with TP to join up towards the Baron pit. And they really want to crack open this mid tower, T1, so they can start pushing into Damwon's top side, on the top side of the map, to push them out and get some vision lines to start up Baron and look for turns with things like the Kennen. And we know those Kennen flanks are so incredibly crucial to finding winning teamfights. You saw Kana hovering in Fog of War with no mid lane tower down. It gets so much easier once they are able to break that. But for now, Damwon Kia doing an excellent job of holding the line. Sadly, tính ra nhờ con Zillion thì level của team T1 đang cao hơn team Damwon. They're going to need to fight for the Baron if it comes to that. Canyon stepping forward here. Kana going to find the lockup and just a little bit of poke, but risky face check just to secure a little bit of priority around this objective. You talked about scaling Azael in T1's favor. Faker on Rise, level 15 and 3 items. That's a scary opponent to be against. Rise is one thing in the late game, but Faker on Rise is another in a Worlds semi-final in Game 3, which can set the momentum for the rest of the series. T1 starting to contest mid-waves as 5. TP coming in from Showmaker to match. Everyone wants to stop each other getting into river, but T1 have access ai first. cũng 20 muốn seconds on the chiếm dragon. được Gumayushi has so much speed to quyền work kiểm soát with. con mid tới Gumayushi. Đấy nhưng mà tôi đâu có sai đâu, bị Gumayushi
UC kiểu như đang chơi về URF vậy đó. Chạy nhanh với cơ là. On top, on jungle, nothing on the side for Dom1. They have the 3 items complete, both mid and bot. Kuma UC chạy nhanh với cơ là. Choáng được rồi, Kuma UC bị giữ lại nhưng mà ủa có bóng ca đâu rồi? Faker finding one kill, gonna look for a little bit more. That's a 3-item rise. Ghost running for the hill, and T1 with confidence taking the fight. I never thought I would say this, Dracos, but Carrier just engaged. Faker có gì chuyện? The Jin W hit onto Showmaker, and Carrier flashes forwards with the double bomb. Phải cái ra liều lắm luôn á. Kills for one for T1. Faker with the rise. Tại vì The Hin núp trúng Showmaker. Carrier lập tức flash lên để cố gắng choáng nè. Liều thật sự. Evolution of support here at Worlds. We've seen the Maokai, but it is all about the Zillion. Zillion carry! Ê, đấu bài hơi kỹ bạn ơi. They just don't really know how to play out these fights. They see these people piling in. They don't want to overcommit too much damage. But then if you're not putting enough damage in onto Owner, well, then you can't even finish anyone off. And T1 even get the luxury of waiting for the respawn there for Kana to get 5 Baron buffs. Let's see it one more time. Look at this. Này nè, núp trúng một cái nè. Nhìn con Zillion nè. Flash. On Zillion with a double bomb, and then it's ready to react in time to make sure his team is safe. Canyon goes in to negate. Cái rồi chết nhanh vừa cờ lò luôn á. Có bóng cay bóng hơi luôn à. Lúc nãy về tôi kiểu ủa khoan từ mày tôi tập trung mắt vào Kuma UC đây là người bị giữ lại. Tôi chưa kịp nhìn thấy gì hết, tôi quay qua thấy bao cay chết mẹ nó rồi à. Who so thoroughly thrashed them domestically, putting up this level of performance in Game 3. Fantastic to watch. Of course, don't forget to grab your exclusive Oh My Days. Ghost is dead! She's got those 50 seconds on Ghost. They have the mid push, they have Baron, but Baron has to use the ultimate to buy time. Honor is on the side. God who? Yeah, they're looking to try to end Honor wants the flank. They're TP. Honor. Bero phải flank bỏ chạy à. Tức là do Bero game này không lên theo dạng tăng rồi, Bero lên theo kiểu hỗ trợ cấu máu là nhiều nên rất là mỏng rồi. All the tools they need to finish this game. Qua UC level 16 mẹ luôn rồi. Mẹ ngang level Faker. Level 16 Jin Gomushi has so much movement speed to work with. T1 are on the cusp of giving them 2 back-to-back defeats. Even though they came into this series undefeated at Worlds 2021, the siege is coming in from T1. They have Faker's ultimate available. Kana has flash, like you said. Damwon have to be very careful. No way. T1 do not want to risk anything. They do not want to give anything away. Damwon Kia, how many times did they pull the rabbit out of the hat, found a miracle situation, and found a way back into the game? They did it time and time again against T1 in that finals. Nhưng mà UC mua được vô cực rồi. Pha này tại sao có chết đó vậy? Mất tiêu luôn. Catches him out and just bursts him out. I mean, look how fast he is. That's not a human being. That's a car. He just completed the IE on base as well. Kuma UC có được vô cực rồi, bây giờ về phát bắn của Kuma UC còn đau hơn nữa cơ. They got the top tier 2, they got the top tier 3. Now they're looking at the bot tier 2. A lot of standing gold for them on the map, and they want to push this forwards. This Jin is unstoppable. He has both summoners up very shortly, and he has so much movement speed to work with. Damwon only really have skill shots to lock him down, and he can still flash out of the Jarvan ultimate worst case. If he tries to burst him down, he has a Zillion ult right behind him. Bà con ơi. Tức là nếu mà Kuma UC có lỡ bị bắt ấy, thì vẫn còn Zillion nè. Kuma UC có lỡ bị bắt thì vẫn còn Zillion bảo ca à. Cho tôi hỏi là mẹ T1 còn giấu bao nhiêu bài nữa vậy? T1 còn giấu bao nhiêu bài nữa vậy hả? He's on 4 items. Ghost only has 2 completed. Every time the rapid fire is ready, you get sped up, you walk forward. If you can get 1 auto on any of these squishies, it is dangerous. And T1 are pushing on all sides. Kana, with that speed up, he's trying to threaten as well. Chạy nhanh mà cờ là. One overstep, one Syndra stun hitting him could affect T1's team fighting. If he gets locked down and the bây giờ nếu mà it's dangerous. Drag locking up free. That's going to be the end of the entire team. It's massive. The revive now coming through. Owner in the midst of everybody. Một pha về UT rất là tốt, về pha mở giao tranh rất là tốt ở vị trí của Kanyon là, nhưng mà Kanyon nằm xuống rồi. Faker có 3 đồ, Faker có đồng hồ cát, Faker đang muốn làm gì đó. Kuma UC lao vô quỷ thần. Hụt rồi bạn ơi.
not gonna find a home. Now Đó. the coming in, Không, trying tới to đây take đi them già. out to safety. It's Ủa, a neck chiu, fight. hụt rồi. Gumayushi will Chiu, not find để the thì thấy à. curtain call, and Damwon Kia will live to fight another day. A great engage there from Damwon. That's what they needed. Threatening multiple members, so Carrier couldn't get a Hồi đó high Canyon value mở giao ultimate. tranh tốt Kona á. actually went down, and Carrier only got the Gumayushi phải tốn self-ulti, which is flash để really ra not khỏi what you're cái looking lồng for as đó. a support Zillion. It's about Đây là bringing lý do up tại sao có mấy tough ô to tô kill được rất là carries. nhiều So you team have bích to ở chung take cái thế them down giới, mặc twice, dù and là in this lượng case, đồ Damwon vẫn không pulled bằng on được with a brilliant engage. The Hin, nhưng mà lượng sát thương vẫn bằng được. Một pha bảo đạn rất tốt nhờ vào cái đóng lồng của Javon nè. Bắn cơ bờ lờ Kana đéo cần làm gì luôn ạ. Kana nằm xuống nằm một đống luôn. Kana mất tiêu luôn. Pha đóng lồng 4 người. Đùng. À đâu 3 người vậy? Ai từ 3 người, tôi tưởng 4 người chứ. Carrier mispositioning, and Canyon immediately punished. Yeah, Kana flashed into the Jarvan ultimate wall there, so he couldn't get over, and then it turns into this 3v4 stare down where Faker Gumayushi chạy ghê mà cơ là chạy thẳng vào nhà đối phương luôn rồi. Then Khan, stopwatch comes out from Faker, and then he does land the root, runs away, pops the ultimate, and brings T1 to safety. Such a tense game. It felt like the edge of victory there for T1. If they Kana played that trận one này hơi out đen perfectly, rồi. game was absolutely in their Kana hands. mất tiêu Carrier luôn. getting Kana caught, 300 Canyon đam. seeing his moment, seeing his opportunity. 23 seconds Kana 300 đam. left to the soul. Damwon Kia can get that. Maybe that is their way back into the game. Oh, But for now, no. T1 taking control of the Dragon Pit, taking control of the area. Damwon Kia are going to have to fight their way back in if they want to contest that Drake. 10 giây nữa có rồng, nhưng mà tôi nghĩ con rồng này thì Damwon sẽ bỏ mà tôi. Save that ultimate for a teammate, and Zillion scaling is just so insane from the support position. You do not need gold, you just need the levels at this point. And T1 are going to be able to grab this dragon for free. Faker is level 18 on this rise, highest level in the game. Gumayushi level 17. Look at Damwon. Khan is level 15. If Faker lands any combo on him, he's dead. If Gumayushi gets 2 auto attacks, he is dead. T1 own the map right now. Damwon have to pick and choose their fights very carefully if they want to win this game. Gumayushi now 5 items. He's 100% crit at this point. That is so terrifying with what is a largely really squishy team that Damwon are running. Yeah, and Damwon Kia certainly not in their favor outside of Showmaker's ability to cast Scatter the Weak, but with how fast this Jin is, it feels nigh impossible to land. If it's a slow, extended siege, Rừng tối thui á. Tính ra là đang thua rồi làm sao mà kiểm soát được khu vực rừng. Em có thấy về ai đang thua vậy 10.000 tiền mà kiểm soát được khu vực rừng không? Thua 10.000 tiền mà kiểm soát được khu vực rừng thì vậy cái team đang thắng được 10.000 tiền đang làm gì? Chấm hỏi lắm luôn á. Ồ, lần này Faker là người bị bắt, nhưng mà Canyon là người chết. Canyon, một viên đó thôi. Kana bị xe đua kìa, nhưng mà Kana chết mẹ đó rồi. Ồ, nhưng mà về Kana có ulti của Zillion nè, Kana có đồng hồ cát, Honor cần phải thoát khỏi đó, Honor có giáp hồi sinh, Kana cần phải chạy, Honor thì hên xui. Xe đua tới rồi, xe đua tới rồi. Xe đua tới rồi. Phải cứ chỉ một lựa chọn bị Zillion thôi mà cả trận này tất cả đều nằm trong tay của T1. What the fuck? To push further in, and Kana is very low. It looks like they won't be able to end the game, but 2 inhibs, and here's the realm mob straight to Baron. They're going to pick that one up. T1 look very disjointed in these fights. Kana going in when they've already got a pick, and then Gumayushi has to go back to pop the ultimate. Carrier has to use the ult to save Kana. A lot of things were very messy there, losing GA on Owner 2. So, Damwon still lose the fight. They lose Baron, and T1, they're going to come for that bot in him. 12k gold lead. Anything Chắc less 12.000 tiền rồi ạ. Damwon Kia, and the next fight means the game will end like that. And this is where you can see that lack of experience from some of the T1 players. I think that's nerves to me when you see Kana going in so far ahead of the team. You know, they're going for this initial play. Kana rise, gets the speed up, and it felt like he just decided he was going for it as Gumayushi sniping down Canyon. And this is where you're just going too far. Kana chạy lẹ mà cơ là. He gets stunned up. They have to blow the Zillion ultimate immediately. Then he's into the Zonias, but he's going to die either way. Owner even loses the Cái này Gumayushi giữ vị trí tốt vậy. It really feels like nerves to me. Xe đua. Definitely overall a very messy fight when you see it back, and that's the thing about the Jhin as well, is that if you make mistakes, if you misposition at all, that movement speed makes it so easy now for him to punish. But that said, Kana, the one who needs to clean it up coming into this final fight. He has the flash, he has the ultimate. There is no exhaust. Ok, bây giờ Kana có sắp cái hồ cát.
có flash, có R để coi về Kana có làm được gì trong giao tranh cuối cùng hôm nay, hay là về game này là Guma Yushi với lại là Keria tỏa sáng vậy. Yeah, Gumayushi doesn't have the curtain call, but he has so much move speed still. He can just keep walking forwards with the rapid fires and poking Damwon back. This third inhibitor is going to fall. T1 have 3 inhibs down now against Damwon. Backs against the wall. They're pushing to their nexus. Gumayushi. Cái đền vợ để bắn có một viên tôi mất mẹ nửa cây vậy. Baron and Power Cannon minions now raining down on these Nexus towers, but Damwon Kia still stepping forward, still ready. They know this is going to be their final fight. Gumayushi playing with absolutely no fear. He gets caught, đứng rất là cao rồi. he could get taken down. Barrel trying to Honor liệu có chết không đây? Keria đang ở đứng ở vị trí có khả năng R được cho Honor bật R rồi nên không có ăn sát thương nào cả. Thôi T1 ơi thôi. Damwon chết rồi, không cần phải như vậy đâu. No mistake about that one. Finding the ulti on multiple members. T1 eviscerate Damwon in their base. They move to match point. And again, off of these brilliant picks, the Zillion to me was really the story of this game. It created so many. Đây là trận đầu tiên ở chung kết thế giới mà tôi thấy một lượt bích counter cả team bên kia luôn rồi. Đây là trận đầu tiên mà tôi thấy một lượt bích counter cả team bên kia luôn rồi. Một lượt bích cuối cùng bích vào con Zillion phải counter hết nguyên team bên kia luôn rồi. Every single best of 5 they've been in, if they won the first game of the best of 5. Now they're down match point against T1. Who'd have thought? People said Damwon was going to 3-0 them, but T1's flexibility in these drafts, Vedia said it on the desk, draft is so important in this series, and T1 are adapting fantastically. Absolutely, and this is already more games that Damwon has lost in the LCK across their last 3 championship runs. They were 15-1. They had only lost 1 game in the LCK, including that BO5 against T1. They were the only people to take one off. Now they already beat them twice. Incredible from Faker and the rookies of T1. Of course, we're going to take a closer look at T1's win in just a few minutes as they move on to match point in today's semi. Tính ra là rookie, người mới thôi mà đúng không? Cái mùa 3 T1 vô địch chung kết thế giới thì lúc đó Komandu cũng là người mới, Bendy cũng là người mới, Faker cũng là người mới luôn. Còn ai đó quên mẹ đó rồi. Impact cũng là người mới luôn. Nói chung là cả team mày T1 đều là người mới hết. Mùa 3 vô địch được một lần rồi, chẳng lẽ mày bây giờ mày không được đúng không? Yeah, right. Pepperoni pockets, an atomic brownie, cuckoo crusty. There's no promo, it's just great rates. And a cider ranch. You're the man. When you want the real deal, like a good neighbor, State Farm is there. Damwon cố lên rồi. Nắm ơi em đâu rồi? Red Bull gives you wings. Ok, tính ra là dự đoán của tôi thời điểm hiện tại là tôi dự đoán đúng 3 game, trúng cả 3 game rồi, chưa hụt game nào hết. Đây là dự đoán của tôi vậy. Tôi dự đoán Damwon win trận đầu, T1 win 2 trận tiếp theo. Theo dự đoán của tôi ấy, thì Damwon sẽ win trận tiếp theo rồi chúng ta sẽ dẫn tới game 5 rồi. Tại vì khi mà mẹ T1 mày lôi bài mẹ ngầm của mình ra, chẳng lẽ mẹ Damwon không có đúng không? Chẳng lẽ mẹ Damwon không có đúng không? Mẹ game sau mẹ Damwon sẽ lôi bài ngầm của mình ra à? Nhưng mà trước khi mẹ chúng ta mẹ xem Damwon lôi bài ngầm của mình ra thì mọi người mẹ chuẩn bị mẹ gọi là đi lấy nước, lấy bánh rồi kiểu đi, mẹ 3 game rồi mọi người hết nước hết bánh rồi, mẹ tranh thủ đi lấy đi. Mẹ tôi tranh thủ mẹ đi lấy nước, đi lấy bánh đây. Tranh thủ đi tè luôn rồi, mắc tè quá. Mày đợi coi nốt cái highlight trận cái đã rồi chúng ta mẹ đi lấy đồ. Mọi người tin em mà. T1 ơi, win đi T1 ơi. Win đi, không win mi nó qua đốt nhà tôi đó, win đi. Tôi nói về cái này là cặp đấu về đáng xem nhất về chung kết thế giới này mà chung kết sớm mà. Team nào mà win được cặp này là gần như là 90,99999% là vô địch chung kết thế giới rồi.
Cả hai đội còn lại đều rất là mạnh, đó là EDG với Genji, nhưng mà tôi không đánh giá đội nào mạnh hơn T1 với lại là Nguồn thời điểm hiện tại đó. Pha này thật sự cái game này ấy không phải là Faker MVP, không phải là Kera MVP, không phải là Guma Yushi MVP. Game này MVP là huấn luyện viên đâu hết rồi, huấn luyện viên MVP. Huấn luyện viên MVP, mẹ thằng nào mẹ kêu bánh con chơi lên vậy, 10 chết 10. Cũng mà Yushi về thà coi pha chạy đúng kiểu về xe đô luôn rồi. Mất tiêu luôn. Cái này lay game mạnh lắm luôn á, đừng giỡn mặt. Tranh thủ với nước đã hết nước rồi. Welcome back to the State Farm analyst desk, where I bet you didn't think we'd be in this position with T1 up 2-1. What are you talking about? I predicted 3-2, you baby. did call the 3-2. All right, fair enough, Kobe, fair enough. You did call the 3-2 prediction for Damwon, but for many, I think we are in a position that we didn't expect to be. And it, in a lot of ways, has come off of some really interesting drafting, really by both teams. But for T1 today, they've brought out something special. I'm so glad that we are in this position because the especially support innovation that we've seen here. You know, first one upping with the Malachi when you have so many face checkers and slow movers and allowing you to go super all in on the pick. But now the answer, the Zillion, so much scaling, and it's combined with these hard engage options. The Xin Zhao, the Kennen, they want the full engages, so you have the extra speed for your damage threat for the Jhin, but you also have the hard commitment for the ultimate to revive your front line. Chronicler, how did this whole series become about the supports? Well, that's a good question you asked there. I think that the cool thing to me is that for Damwon, these R5 support counter picks or late support counter picks have been something that they've been doing for a while. They were also one of the teams that used the Senna meta really well, being able to make use of Barrel's champion pool. But for T1, I think they never leaned into it as much as we from the LCK would have liked, because Carrier is insane. Like, the man is mechanically so gifted, and seeing them actually dip into it and use the versatility that he has, I think is one of the big reasons why T1 look so much better, because we need to, like, really... We can't overstate how big this is. Like, being up 2-1 against Damwon, who've basically freed out every domestic final for like the last year and a half. I mean, yeah, it's wild to think about. You see it on your screens right there. 10 unique champions for Barrel, 8 for Carrier over the course of this tournament. Barrel, that's the most of any support in the tournament. We couldn't even fit them all up here, because you'll notice, of course, that Bazillion is missing the Yuumi, which both of them have played as well. We just edited that out because, hey, everybody's been playing that champion. But again, all of this innovation, and particularly from the side of T1, has netted them, you know, plays like this, we'll see right here. Yeah, this one here going to start out with the pick from Damwon, but again, Faker is able to revive with Carrier's ultimate, and so they end up going 1-for-1 in that play. This one was huge, because that totally would have been super too deep invade promoter, but guess what? Carrier can flash over, get within range, and then I also wanted to, with all the spotlight on the support players, still highlight Faker. Because with all the attention with the young players and the Zoomers on this team, Faker did so much with his rise. It wasn't just the Zillion speed up that happened. The Realm Wards to pick off Ghosts and to section off multiple of these plays coming from Faker himself on one of his most iconic picks was also enormous. And then you even see T1 afforded the capability of making some hesitation and making some mistakes in some of the plays and still being able to steamroll. Zillion revive,
plus the extra speed up coming Thế through. nào mọi người đi lấy nước để đồ ăn về cho ta. Plus all the Tôi về rồi, tôi lấy nước về rồi. Full crit was a massive threat. Mà tôi lấy nước về rồi. I honestly didn't expect Faker and 4 Zoomers to be taken literally, but this game it really was, right? Because the amount of speed and versatility that they were able to find was incredible. And there's a lot of highlight plays, but I think the main thing that T1 has been criticized for throughout the year, outside of sometimes their mid-game macro that can feel a little bit too sharp, which we saw, some small individual mistakes, but they haven't really been suffering from ever Tính since ra they hôm got nay á, out of T1 groups. có win á, thì mọi người nên phải cảm ơn nóng nha. Vì bị nóng ám ghê vợ là. Ám ghê lắm luôn, nóng à. Something that they used to really tunnel on. If you go back to like the last 2 weeks of summer, and they've just completely stopped doing that. They're actually using the depth that the players have available. And the team just looks so much scarier for it. I like it. It was Faker and 4 Zoomers. We found the answer with a zillion on the squad. Now it's just 5 Zoomers. And I want to highlight too, because it's so good specifically also against Maokai. Speed counters so much of what he does. The ult is extremely slow moving. With the extra speed too, you can face check. You can go towards the brushes with the saplings. You can just outrun them. Then you don't take any of the damage. And I fully expect though Dom1 to have a rebuttal here and us going to 5 games. All right, well, we'll talk about that in just a moment, because as we have been lauding this Zillion pick, as we know, every second counts, and thanks to the reliable Cisco network. Tính ra là game đầu thì team Dam1 lôi ra cho mình một con Maokai khá là lạ. Thật sự rất là lạ luôn. Sau đó thì về game 2 chúng ta phải có Raven với lại là Yasuo. Xong rồi tới game 3 rồi chúng ta lại có Maokai, nhưng mà lần này Maokai bị counter bởi con Zilin nữa. Chắc là cả team bên kia đều bị counter bởi con Zilin luôn hả? Faker can close it out here. Yeah, Showmaker has been so on point too with a lot of these mechanical outplays. You'll see he's had pinpoint accuracy with the Everfrost. He's doing so much trying to get these stuns, and yet they're still overwhelmed with the onslaught from T1. Well, I want to go to Chronicler for our final point here, because as we go to series point, again, shoe on the other foot, it's Dom1 who needs to string 2 together. Kobe thinks they've got a rebuttal, they've got a response to that Zillion. What will it be? Well, I don't know what it will be exactly. I'm just hoping to see a swap from Dom in terms of playstyle. I think that what we saw in that third game was, for the first time in what feels like a really long time, Dom was actually getting consistently out-skirmished and out-fought around the map. You could see that as well on the top side fight, where Khan came in rather late, where they, the whole ghost being chased, taking down, and the Dom still opting into those fights. I think if they play that game cleaner, that there are more possibilities for them. But still, I just want more games. I don't want this series to end, because I think in terms of like individual performances, it's chỉ muốn phải có thêm nhiều game về của T1 đến với Dam1 kia thôi, mà không muốn nó phải kết thúc sớm rồi. Tính là tôi cũng muốn cặp đấu này lên tới 5 game rồi. First time they'd go there since 2017. It's been one hell of a series so far. And as we go to break, let's listen in on Dam1 Kia's comms from the quarterfinal versus Mad Lions in Sounds of the Game. Thế là bây giờ là thời gian nghỉ ngơi vậy. Thời gian về nghỉ ngơi và chờ đợi. Thế nào chúng ta đi coi highlight tiếp đi. Có highlight gì mới không? Đi coi highlight tiếp đây. Mày coi game mày chung kết thế giới mày căng thẳng vật à. Em tin Dam1 3-2 T1 đó. Anh tin về T1 3-2 Dam1. Có khi 3-1 luôn chứ đó mà 3-2 vậy. Mày tôi tin về T1 làm được. Dam1 win A á. Nắm ơi, thôi em ơi, nhiêu đó đủ rồi, em không cần phải trù thêm đâu. Mà người ta đắt muối nhiều lắm rồi, mày mới win được có một trận thôi, thôi nào. Well played guys, well played. Got me. Sion God amazing. Chặt, đùng. 4 bạn 3-1 luôn cho sợ rồi. Càng giờ là úi rồi mất tiêu luôn. Immune by the way, or untargetable or whatever. Same. Whee! Quadra. Tức là
là trận một thực chất á là team của Damwon Ban Bích cũng tốt ấy. Trận 1 nó giống như là trận 3 vậy á. Trận 1 thì bên team Damwon Bích được một con tướng gần như là counter khá là nhiều thành viên bên team của T1, đó là con Maokai vậy. Nhưng mà T1 tìm ra câu trả lời cho con Maokai rất là nhanh rồi. I've seen Thresh steal those. Tính ra mày hôm qua 20 năm mà thế đéo nào mày mới có một ngày thôi mà mày thành mày 21 năm rồi. Mà sao lên được một năm hay vậy? Mới có một ngày thôi mà. Lát 11 giờ vào Genshin nhận quà nà ní, có quà gì vậy? 11 giờ có quà quần quà gì? Oh bueno. I think I'm fine. Lulu isn't rotating. We're fine, boy. We're fine, boy. What do you think this is? Mai ngày gì? Hả? Tôi like đây là đâu? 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 Tôi đéo biết tôi là ai luôn. Mà tôi là đang ở đâu tôi cũng đéo biết luôn rồi. Got the Baron too. Feels like thousands here. Chiu hụt. Chiu lại hụt cái bài bàn rồi. At least he dies, I'm dead too, but we take those. Run! Cái này mà con ta lo nó đuổi thì chạy cho bằng niềm tin rồi. No, I might live. I live. Mai cuối tháng đó anh đó. Oh my Có god, it's on. Mai cuối tháng ư? What's up, boys? À đúng rồi, mai cuối tháng rồi, mai chưa qua tháng rồi. Tháng này có 31 rồi. Mai chưa qua tháng. Mai mới cuối tháng mà tôi. Con rồng yếu đuối. Con rồng yếu đuối. Con rồng yếu đuối. Tức là con rồng này yếu rồi cơ mà. He cards right here, it's gonna be big. Oh, it's so clean. Oh, it's so clean. They don't expect. Quảng cáo Honkai á, quảng cáo Honkai hoành tráng mà. Mấy cái MV quảng cáo Honkai hoành tráng vợ ra. Đó là MiHoYo là mẹ Riot thứ hai đó. Mấy cái video mẹ làm về nhân vật với lại là các thứ về cốt truyện mẹ cũng mẹ gọi là hoành tráng lắm luôn á. Em mới thấy lần đầu á, nani? Akkor mégse, tehát... Tính là chắc là do mẹ thằng em chơi Genshin đó. Nó đi tìm video về Genshin nên nó gọi là recommend ấy. Nó recommend qua Honkai vậy. Woo, baby, let's go, dude. Yo, that's me. Tính là Bonnie đâu có chơi gì đâu em. Bonnie ở đâu có chơi Genshin đâu. Ai chứ Bonnie chơi Genshin là cà mẹ ghê lắm luôn á. Thấy một con người mẹ chơi liên minh, không tính ra là không chơi liên minh mà vẫn cà, ngu dốt. Không chơi liên minh mà vẫn cà để mua skin thì em nghĩ mẹ con người như thế này mẹ chơi game gacha thì sẽ như thế nào? Cái con người mẹ không chơi liên minh mà vẫn cà, ngu dốt. Thì em nghĩ mẹ chơi gacha sẽ như thế nào hả? Yeah, that was pretty good.
Úi dồi ôi, lên mất tiêu luôn. Mất tiêu luôn. Chấp 2 luôn. Moleque do céu, mano, tadinho. Sắp hồi được R rồi, Ari sắp có R rồi, lao lên nào. Lên. Không quan tâm, không quan tâm. Ngu dốt. Không chơi mà bỏ tiền ra mua skin. Ngu dốt. Lý do lý cháu gì ở đây hả? Không có lý do lý cháu gì hết. Hôm nay hay Mai á. Tính ra hình như là Mai mà đúng không? Bro, you're way too confident. There's a reason you're not even worth 200 gold. Lý do đó thì sao á? Tính ra em thích bật không? Hả? Em thích bật không? Anh cho em đánh về nốt về gọi là mười mấy trận còn lại bây giờ. Em thích bật không? À, bật không? Thích bật không? Hả? Thích bật không? Cho tự đánh mười mấy trận còn lại bây giờ. Úi rồi 3 lần. Úi rồi reset. Úi rồi mất tiêu luôn. Xoay mất tiêu luôn. Chat? Oh shit! They have Baron! Come on, Jack! No! Ồ, còn giáo hồi sinh rồi, còn giáo hồi sinh rồi. Yes! Let's fucking go! Let's fucking go! Thế là cứ 5 phút là nóng nó ám Nam Quan một lần rồi. Cứ 5 phút là nó đã ám Nam Quan một lần rồi. Quá đáng lắm luôn á nóng rồi. He has no damage right now. He has no damage. He actually does damage? He has no damage. What the fuck? Chấm hỏi. God damn, I'm gonna go to the bathroom. I'll be back at the beginning of the game, guys. Thank you for watching. Tôi đây ở đâu? Mẹ hết rank code rồi, bây giờ tới ML Stylist mẹ đi mẹ ngắm gái ư? Đâu rồi nhỉ? Ồ, khoan từ bánh bít gần xong luôn rồi ạ. Cái định mệnh. Bánh bít xong vẽ luôn rồi ạ. Tôi hình như tôi thấy con Kisana thì vậy. Mà tôi lo rồi coi highlight về tôi không để ý. Hình như là nếu mà tôi nhìn không nhầm phải có con Kisana. Phải không? Tôi không biết là hai bên ban cái gì luôn rồi. No. Phải lo đi coi highlight vậy. Đúng rồi, có Kisana à. Gagat đi top, Kisana rừng, Love Lăng mid, Zahin với lại là Rakan đi mốt. Còn T1 thì có Zay top, Lucian, AD, Lulu đi chung với Lucian, Rai với lại là Zotac mid với rừng rồi. Kiana ult coming in from Fog of War. Damwon can start to find these picks a little bit more easily if they do manage to get a lead. And T1 has got to be bulletproof with their vision control. When you're playing against this kind of composition from Damwon, you tính ra là cái team của Damwon vui lắm luôn á. Tại vì nếu mà team Damwon mà win game ấy, có lợi thế trong game ấy, thì cực kỳ đáng sợ. Mày tưởng tượng mẹ con Love Lăng mày nhảy từ đó ra, con Kisana nhảy từ đó ra, hay là con
at level 1 con has gì á? been Rakan nhảy từ đó ra là ổn chắc luôn á. Spotted out, but has the dash. Worst case, just trying to give some info to Damwon, and maybe Khan wanted to save his ward, so Beryl could ward for him if T1 wasn't top, and then he can save his ward for early ganks if he's playing weak side. But in the end, looks like no one will drop a ward, and Beryl will back off. Down 1 Kia. Keep our eye on this early game as they have a much more defensive 5-point start. Of course, don't forget to grab your exclusive Oh My Days Prime Gaming emote so you can flex while you're in your next Ok, game. tính ra là game này Damwon lôi ra cho mình con bài mới, đó là Kizana. Kizana là một con tướng đi rừng khá là mạnh. Khả năng đánh nhau 1-1 không mạnh, nhưng mà khả năng giao tranh thì tôi nghĩ rất mạnh. This is his do or die year, right? You know, this is the kind of the last dance year for Khan. Has been such a successful player regionally, never got that international title. He is now on the favorites. Everyone expecting Damwon coming into playoffs to be the one to win it. But now you're at match point here against T1. You've got to step up. And again, trust in your team to know that, hey, I'm going to play weak side. We're going to have to find advantages somewhere else. Or we're going to have to find setup on the top side with this Gragas, because this is not the champion that you instantly carry games on from the laning phase. Yeah, and we've seen him on Graves, we've seen him on Lucian, and this is the first time this series, maybe even this whole tournament long, that we see him on some kind of weak side champ to just negate the Jay's lane phase and be there for team fights. But both junglers pathing top once again. Yeah, absolutely. I mean, he's played Graves, Jax, Jace, Lucian. He's played the Kennen as well and the Gwen. So, you know, really none of those weak side champions. It is interesting that he's gone phase rush instead of the Comet. Comet is much more common into these range matchups. And it does make me wonder if, okay, if you think you're going to be playing weak side, do you go a more tanky utility style build here and just play with phase rush? Or will he still go to what is very standard in the Everfrost? Let's keep our eyes out for it, because lockdown would be really important, especially on a mobile rise. Something we've been talking about the whole series long, and that Gragas will add more to it. Feels like Damwon have a lot more engaged tools to work with, but as expected, both side lanes have the push, both junglers pathing towards top. Owner will finish his red and will be a little bit faster than Canyon for now, and mid lane is where Canyon's been focusing this game. Maker hitting level 3 first, but Faker hitting it right in time to try to trade back. Relatively even, all things considered. You can see Gumiuchi and Keria, though, doing so much damage on the bottom side. Of course, Lucian's solo lane hit heavily over the patches leading into Worlds, but the bot lane very much improved, especially. Tôi nói cái gì vậy? Tôi nói là con Kizana đánh nhau 1-1 không tốt đúng không? Cái điều này thì ai là người chơi liên minh kiểu như là có tìm hiểu thì đều biết rồi. Ok, Canyon trừng phạt hắn. Đánh nhau 1-1 thực sự là con Kizana không mạnh, cực kỳ gọi là yếu luôn á. You risk actually losing a lot of minions on the push in from Faker, so instead just wants to complete the base, does want to go back. Nice little bit of pressure. Nên cái việc honor không có cờ. Và đó honor có cờ là cắm cái cờ về lao qua rồi đó. Go straight down towards bot side, but they do have the push in bot pretty much permanently, so he should be able to retreat over to that scuttle. Taking his time, double scuttle, definitely not a bad start to have, as Gumiuchi and Keria can pretty much indefinitely hold up this pressure on the bottom side. Lucian với lại là Lulu thì chắc chắn sẽ mạnh hơn con Zohin với lại là Rakan phải rồi end game rồi. Yeah, so Canyon based after clearing his top camps and is running towards the bot side second respawn, and Owner stayed around on the map. He cleared out his Raptors, he's moving to this bot crab. Faker had mid push, but a ping down, they still have bot push, so that's going to be double crab for Owner. Canyon pushed back in this early game. 2 wards invested from Damwon on the top side in their own jungle, so not a lot of information to work with here for Damwon. It's also worth noting that T1's bot lane is actually playing Exhaust Ignite, so there is no heal, there is no cleanse. You know, there's that kind of lack of summoner that you do expect. And it can be very powerful, but I mean, there is the potential to really burst down some of these champions despite having Guardian. Yeah, both sides matching here. Ghost and Barrel also prepared for that. Of course, Ghost at this point in the game, probably not enough damage to get through the Lulu as well. Khan not notoriously the highest damage support, but again, Canyon on the bottom side is always going to pose a threat. Kizana này tôi nghĩ là Jess không làm gì hết á. Từ level 1 tới level 6 thì tôi nghĩ Kizana chỉ farm mà. Easier for Khan to hold the wave. That said, Khan not afraid. Happy to step up here, knowing the Canyons on the bottom side can push in, maybe start to lay down some damage to try to get a play. Look at Showmaker though, he just placed a pink in the top side river. Looks like the Scuttle Crab of Vision will run out and Khan will probably have to base after that trade. You imagine Kana might want to try to fast push this and base himself and save TP. If he can get TP advantage in this lane, that really helps him to play more aggressive. We'll push in the wave. I expect maybe Khan wants to TP back onto it to make sure that there's a TP trade-off. Kana should push in. Khan, expect to see it come out. Boots of Lucidity early on. Again, feels not very much playing for lane here. Căng thẳng ở từng phút giây một. Game này mà T1 thắng một cái là Damwon về.
possible. But Kana now with a potential TP advantage if Khan cannot force his wave out Tiếp fast. qua mà thắng một cái là Đam Won phải về nước. Faker could be in trouble here if they can land the chain. Chói chúng là chói chúng thiệt ạ. Lại một lần nữa, còn đúng một hit bắn cuối cùng. Clean execution there from Damwon. Canyon flashing forwards to make sure the route lands. Really good chain coming out from Showmaker. And maybe if Kana saved TP there, he could have matched this play and made sure it's a 1-for-1. Owner's around and he's not spotted just yet. Faker doesn't have TP, of course. Owner a lot of damage on that initial combo, but if he whiffs, it's gonna go bad. He does not. Nice. Hits it when it counts and finds the kill back. Nicely done there by Owner. Is able to clean up a kill and gonna get a lot of experience here too on the Jarvan, so should put him actually pretty significantly ahead of Canyon. He's already up farm. He's now level 6, just soaking XP there mid, and has the kill gold to his name. Yeah, he's going to take away the vision from Damwon on the top side as well, taking away the pinks. He can start to threaten invades on the top side jungle or some kind of dives top lane. So with Canyon going to his second respawn bot side, Khan is on the weak side, tries to land the ultimate there to push him back to get a good trade onto Khan Kana. khổ rồi. Kèo đó là kèo dưới rồi, nên Khan khổ chịu bình thường. Pha này bị chói trúng. He tries to flash, but you're never going to create enough distance. Canyon flashing in, immediate follow-up. Just really well done there from Damwon. Yeah, and Owner, there's a pink ward right there, but he hugs the wall as he moves around into không có tầm nhìn luôn kìa, đi sát vào tường luôn. Spots out Canyon going towards his top side camp. Đi sát vào tường lên pha đó. Đam Won không có tầm nhìn của Honor. Knowing he could actually pick that up was really well done. They're feeling themselves after those kills. Showmaker going, whoa! You love to see it as... Lộ rồi. Nhưng mà debating if he wants to step forward here. Recall will not get canceled as Faker takes the blast cone out to safety, but important to note, Damwon Kia again, the pressure is on them to find the win here. T1 have the luxury of losing another game, of going to game 5 before they have to be concerned. Can play this one out with a lot of confidence, pretty comfortably comparatively. Yeah, về ngồi farm mà chuẩn vậy. Keria farm đéo hụt con nào. À không, cái nào vừa kêu đéo hụt con nào thì đã hụt rồi. Em vừa mới bảo về farm có hụt con nào đã hụt rồi. Ô hay. Kỳ. Kỳ lắm luôn á. Em vừa mới khen xong. Carrier just trying to farm up that Keria hung dữ vậy. As we saw the mid wave die and go to Owner, he got an XP advantage, but Faker's down a level, and Showmaker we saw was quite ahead in gold with the kill and with the CS difference. And Showmaker this year, including this series, is 10-1 on LeBlanc right now. He's only ever lost one singular game. So definitely quite a scary opponent to have on LeBlanc, because Owner's just going to start up this Herald. Keria has moved here. Cái pha này Honor kéo con sứ giả lên trên là tại vì Jay đang có quyền kiểm soát phía trên. And then start the objective to help Faker get to it himself. But right now he looks a little bit zoned away. Might turn into some kind of 4v4. Có vẻ như là 4-4 rồi, hai AD đều không có con AD nào quan tâm tới con sứ giả. Honor có thể combo vào để trừng phạt. Faker có thể the concession here, giving up the Herald. T1 not wanting to overpush for that one. I just felt like the positioning from Beryl was too good. Him playing in the pit there pretty much stops you from being able to move forward whatsoever. If T1 all step forward to actually try to contest that Herald take, well, it's a free engage for Beryl over the wall with his ultimate available, so T1, that is one of the disadvantages you have in these early skirmishes. Enchanters like Lulu early game are just so much weaker than that of the Rakan. And a lot of the times during the series, the reason T1 can walk up and contest these Heralds is because they have something that makes Damwon scared. Lissandra ultimates, a cannon on the flank, some kind of engage from their support, so they have to back away. But in that case, they didn't really have anything to threaten Damwon to push them back. Faker was isolated off to the side. Jace could only really poke, so you're just looking at a Jarvan engage with a Lulu ultimate, so not a lot of damage. Damwon not showing any signs of fear here, even though they're down match points, will secure themselves a Herald. And I think it's good that you highlight the J4 here in this context, because the champion has been incredibly good against teams with a lot of immobile AD carries, or immobile carries rather. And while there is a Jhin on the side of Damwon Kia, both Showmaker and Canyon highly mobile, very easy for them to get out of that Cataclysm, not nearly the reliable engage of the Lissandra like you highlighted, and really pressure on Owner to get something done. He has been a standout in the series thus far, but this champion, if you start to fall behind, feels a lot less impactful. You also don't really have dive buddies in this composition, so it feels more like one of those games where you ult in and then you just flag and drag back, and you're kind of just using it to create space to try to lock someone down, allow your carries to really follow up, because there's no dive buddy here. You're not going to just ult into the backline and one-shot someone with the follow-through. Yeah, 4 ranged champions if you count Jace
on the side of T1 with the Jarvan. And we talked a lot about team fights being kind of decided by T1 when they're running the Yasuo comps and the Kennen comps. The second they pull the trigger, Damwon kites back with their single target damage and then re-engages with things like Draven. This time around, it's the opposite way around. Damwon have been the ones to look for the engage with Rakan, with Gragas, with Kiana. And T1, the only real zone they have is the Jarvan ult, as Azael correctly pointed out there, and he'll just EQ away. So need to make sure these 4 range champions can get back far enough to dodge the engage from Damwon and then turn with the damage from the culling, from the roots, from the Everfrost. And something that Damwon is so good at doing is not just executing on these engages, but threatening them. Their setup around objectives is one of the things that anyone who plays against them will talk about, how it feels so oppressive to try to walk over to a dragon because Damwon clear out vision effectively. They sweep out any possible TP wards. They're playing from multiple angles, which makes it really difficult to approach with one of these cũng hợp lý tại vì Lucian được thả ra farm dưới bot bây giờ jungle, and then they just have creativity to facilitate their setup, whether they're looking for single picks, whether they're looking for flank engages with things like the Kennen. They know what they want to do and they're very decisive around how they approach the objective, whether it's starting or turning or committing to the objective and getting out or looking for picks. And Damwon still control towards the top side, still have Herald in their back pockets, and similar to last game, Keria is just being the defensive tool to try to negate any kind of play. Damwon Kia pushing in on the top side of the map, playing with confidence, certainly have more than enough CC to lock up. Cái này để coi Damwon sẽ làm gì với con sứ giả này. Ai là con sứ giả từ phút thứ 8? Thời gian sứ giả tôi nghĩ chắc cũng không còn nhiều. Bị chọi trúng rồi. Bị chọi trúng là đồng nghĩa là chết rồi. Oh shit, Nguồn còn bị chói nữa cơ. Có cung phong linh, có flash. Ăn Nguyễn kiệt sức vô mặt luôn rồi. Vừa bật cái ulti của mình lên thì ăn nguyên cái E của con Gragas vô mặt rồi. Không làm được gì hết rồi. Có vẻ như bây giờ thì Jay sẽ ở top boost để lấy càng nhiều phiên trụ càng tốt thôi. Đó là trao đổi tốt nhất mà T1 có thể làm thời hiện tại. Gets TP on and dies, and now all of this winning lane in bot that you once had that's kept T1 with push in top because Keria can move there has now faded away. And part of the difficulty is that because Damwon actually took the Herald early, Keria hasn't been able to lane. They haven't been able to utilize that 2v2 advantage. He's been trying to match these plays, and Faker could be in trouble. Ok, né được chói nhưng mà still, there's just too much CC. It's a pile-in. Faker instantly taken down. Owner on the way in. Damwon Kia, a lot of members standing under this tower, but still, Jace in the meantime is getting a lot of advantages on the top side, taking down plates, but Damwon Kia might just break the first tower of the game. It's a bit of a race here, multiple members in the mid lane, but that last plate's so strong when there's so many members in the area, and T1 will be able to cuối cùng T1 là người lấy trụ đầu tiên rồi. Just barely finishing that one off. Yeah, you can see the gold there. Kana's up 1.3k gold, whereas Faker is down almost 2k gold in the mid lane, and there's really not much he can do. The only thing that can happen is Owner and play to protect Faker in the mid lane, but Damwon are always the ones to find options to play aggressive in the mid jungle and support 3v3. And this is why it's feeling so much more like game 1, where Damwon was the one that was the aggressive team. T1 was having to be on the chói là auto chết rồi. Ăn cái chói của LeBlanc là auto chết rồi. Không cần suy nghĩ quá nhiều. So good when they are dictating the pace of the game, when they are choosing these plays. The trap triggers the W, nails the root, the TP comes through, and there's just really no way out of this one for yeah, great early game map plays. Cái này quay trao đổi với God nhưng mà ăn Nguyễn kiệt sức vô mặt, sát thương bị giảm rất là nhiều. Every wave in mid lane, and you have to think back to previous games that T1 played with the creativity in draft. When they give over things like LeBlanc, they're ready to match with Lissandra, but this early rotation rise allows now Damwon to counter-pick mid lane, have a setup jungler, and control the early game. But for now, it looks like T1 are there to contest. 3 minutes on the next dragon. Herald spawning once again soon. You can see that Damwon just look like a very different team when they have game this này thì champions who can get fights started on their team của Damwon thì xoay quanh cái mid rất là nhiều. Tất cả những lợi thế của T1 có thì lại xoay quanh top rồi. Ninja Tabby, not Ninja Tabby, sorry, plated steel caps. Dây sẽ rất xanh. I'm old school that way. I'm holding on to that one. Owner gonna body block the shots. Dây game này sẽ rất xanh để coi con dây của Kana sẽ làm được gì. Khả năng có máu của Kana như thế nào với lại là giao tranh sẽ như thế nào. Vẫn rất cân bằng. Thật sự là cái kèo đấu này ở khoảng thời gian từ 10 phút cho tới không hẳn là 10 phút nữa mà là từ 1 phút luôn rồi. 1 phút cho tới 20 phút đầu tiên thì đều rất là cân bằng về lượng tiền. I mean, he's just so far behind at this point. He's not going to be a threat whatsoever. You know, he is building the utility with the Merchants, and now they got a catch. We're going to make it out to safety, but Showmaker's getting scarier and scarier. Already has the Luden's Echo on top of the Sork shoes. He is looking to one-shot people in this game.
I mean, Faker's level 9, right? You know, he's the same level as the bot laners. The support's almost catching him at this point, and he's going to be so far off as Everfrost. And Tức là really, Faker on game Rise, you're này looking thua towards two hơi items nhiều. before you start to become Thua còn a nặng bigger hơn threat, cả and that con is just Gagat thua con dây cơ. so far away. Looks like Cách 2 T1 level will rồi. try to salvage the issue by putting Faker on a Cách side 40 lane, CS giving rồi. Gumayushi the mid push to have Faker some cần mid bỏ prime, lượng and thời then gian rất là scale up lớn and để farm the farm side lại lanes, kinh get nghiệm back với là up in XP, tiền keep pushing thua outside, con Lô Blanc. and then being relevant by just grouping up with his team to negate Damwon Snowball. And I think in the same way that Khan playing weak side had to rely on the rest of his team to try to bring him back in the game, now Faker must do the same with the rookie members of this lineup. Again, carry a decent amount of experience. He has a ton of experience. Certainly the most veteran player on the stage, but Gumayushi, Owner, Kana, all players who were brought up in the T1 system, all Căng thẳng trainees, tới từng phút giây. brought up, and yes, they've made it this far. Căng thẳng tới từng phút giây một. Bring it home when Faker's been put so far down. I want to see how Kana is going to perform in what is a very high pressure game here. This is match point. You could potentially take down Damwon. You could really see the nerves in the Kennen game last time around. This game, he is the one playing from a big advantage. Faker is way behind. He has got to really rise to the occasion here and show that he can hang with the best of them. Yeah, and it feels like Showmaker has been the consistent factor for Damwon all year long, this year especially. You look at their MSI run, he's just blind picking Zoe and carrying games single-handedly. Despite losing that title and losing to RNG in that best of 5, their consistent factor was Showmaker. You know he's a man when he's ahead. He's not going to make mistakes. He's going to close out the game properly, and he can be a voice from ahead to snowball the game. Playing with fire a little bit there. Gumayushi vào đó liều vậy. When you're a 2-0-1 LeBlanc and mid lane tower is already down, it's absolutely full Ok, control. lần này né được chói rồi, lần này né được chói rồi. Canyon can walk up here, but lần này né được chói rồi. Oh no, vẫn tông được kìa. Back there by the Herald as the charge does come through, but they won't be able to grab a second tower on the bottom side. Há trừng phạt luôn rồi, nhưng mà có sĩ giả vẫn kịp tông vô cái trụ. The question is, when do you make your move forward? When can you actually get on the map and be proactive? Is it just game one all over again, where you're playing Jace Rise and you're sitting back and you're praying for a win condition through sides? Because right now, the gold lead isn't massive, but Damwon are dictating everything. Damwon are going to get this next dragon. They are going to force you to come to them for that third dragon fight, and that's where things are going to get really, really scary for T1 because the clock is ticking. And if you are pushing into Fog of War against a LeBlanc, when you have so few reliable lockdown tools to stop her, it is incredibly difficult to play the game. Ở đầu game tôi đã bảo rồi, đó là khi mà Damwon dẫn trước á, team của Damwon sẽ rất đáng sợ. Tại vì khi mà một bên dẫn trước ấy, thì tầm nhìn của bên đó sẽ kiểm soát dễ dàng hơn team còn lại, đúng không? Thì khi đó con Kizana sẽ là một đội đáng sợ, LeBlanc sẽ là một đội đáng sợ, và con Rakan cũng vậy. Does dash away from Owner. Similar to the Lissandra game, we saw Faker shut down Showmaker in the Dragon fights. The same thing needs to happen this game around. Giờ Thiên không đủ đam á, tính ra là em sai rồi. Coi từ Thiên đam nó không thấp gì đâu. Đam nó mặc dù không cao nhưng mà nó vẫn đủ đam để giết một con AD đó. There's the delay, as you said, on the Jarvan knock up as well. So we'll see if Carry can find that instant polymorph or something along those lines. Gumayushi is very strong right now. He is ahead. He actually skipped boots to just rush straight to a 2-item power spike here. Does have the Gale Force, has the Essence Reaver, so he's going to crit Lucian. And it's something that scales really, really well now Lucian đéo thèm mua with giày this luôn. style of build and with an enchanter in your Lucian back đéo pocket. thèm mua giày luôn. Vậy là cái gì cơ? Có ăn được không? He was the player with the big leads in the laning phase, almost 200 CS to the 159 of Ghost. And Ghost is doing what he can to catch back up in this game, but he is just going to be utility at this moment. Whereas game này thì T1 sẽ để cho những thành viên trẻ cánh team vậy. Tại vì game này Faker đang thua rất là nhiều so với lại là Showmaker. Nhưng mà đổi lại thì Gumayushi với lại Kana đang là hai người rất là xanh về mặt chỉ số lính và đồ các kiểu tùm lum hết. Chỉ số lính, kinh nghiệm, tiền, các thứ. Ôi rồi, bye Gumayushi. Một pha rất liều mạng về dưới Gumayushi sẽ chết rồi. Gumayushi đưa ra một quyết định rất liều lĩnh, và quyết định liều lĩnh đó mang tới cái chết cho bản thân này. Bạn cướp Showmaker. Welcome to the show. 5-0-1. Em LeBlanc 5-0 rồi. Em nếu chơi nữa nghỉ. To push them to a potential game 5 here. He is looking amazing
in this game number 4. And T1 went for a proactive play. You could feel the desperation a little bit. They want to make something happen. They want to find a look here. And Gumayusi knows that he's going in with the ultimate. He follows the Gale Force with one of his own. The exhaust comes through on Canyon, but the CC is there for so long. Yeah, and as you see it in the Axe effect replay, Gumayusi is the one who tries to start the game in a snowballing effect by going aggressive onto Ghost and pushing him back and getting his summoners. The problem is there's no objective there available, even if the play does work out. And who's ready to respond to mistakes and overextensions? It's Showmaker. He arrives just in time and cleans up, and he's going to solo kill Faker! Oh, Showmaker showing up here when it matters most. 6-0-1. You just cannot outplay a LeBlanc that is that fed. Absolutely. And it's just such a battle between these two legendary teams. It's T1, the greatest organization of all time. Faker, the undisputed greatest player of all time, coming up against Damwon, who has been on such an incredible run over these last 2 years, trying to build up their resume, to challenge as one of those greats, as one of those organizations that will never be forgotten. And they're making a great case for themselves. And now, when you look ahead towards what could be a game 5, we're not there yet, but it's a 4K lead, and Damwon Kia are in control. Damwon Kia trying to push away nhau 4.000 tiền là con số lớn rồi đó. Không nhỏ đâu, không nhỏ tí nào. Organization in the world, and certainly the most successful organization coming out of the LCK to go back to finals, to try to defend their trophy. If they can do that, they become the next name on a list alongside T1. Below them, organizations like Genji, formerly Samsung, who have tried to make it, who have found multiple titles. Damwon Kia will be up there with the greatest of all time. Yeah, and it all comes off the back of Showmaker. 4,000 gold ahead of Faker as he looks for his one step closer to a fourth. Cũng không hẳn là lỗi, tại vì T1 đang bị ép vào cái thế đó là không làm được gì hết rồi. T1 phải làm gì đó, chứ nếu mà cứ để cho Damwon bóp dần như thế này á, T1 sẽ rất là khó thở. T1 phải làm được cái gì đó thì game này mới trở lại tay của T1 được, chứ không mọi thứ mà cứ tiếp diễn như thế này thì hiện tại Damwon đang bóp dần tới khi nào mà T1 bị nghẹt thở chết thì thôi. Isn't Showmaker. Maybe they can lock down Ghost, but Barrel's in the area, Canyon's in the area. T1 have to be careful. Every decision they make with Showmaker in the fight is high risk at this point in the game. And your hope as T1 is to somehow lock down Showmaker, burst him down, because he is the gold lead for Damwon. If you can somehow eliminate that player, you can maybe make something happen, but is it desperation time here for T1? Không có ai là người chăm sóc Showmaker, đặc biệt là con LeBlanc này. Khi mà con LeBlanc nó xanh như thế này mà không ai chăm sóc ấy thì thật sự rất khó thở. Nó cứ lao lên QR sau rồi nó trúng là mất nửa cây máu. Quy không mà đã 1/3 cây máu rồi, nhầm 1/4 cây máu của Keria rồi. Đủ nguyên một combo là Keria chắc luôn á. And T1 didn't even clear out the pit. There's still a ward sitting there, so there was no risk ever for Damwon. You're never going to check into the river when you see T1 isn't starting the Baron, and T1 just didn't clear that out. So Khan pushes for free on bot side, takes the tier 2. Canyon solos out that Dragon, and the 3-man squad here from Damwon just sit mid, pick up the farm, and continue that march towards what looks to be that inevitable 5th game. Faker clearing out on the sideline, have to as much farm as humanly possible. Faker vẫn đang thua Showmaker rất nhiều. T1 in general just have to grasp at straws, have to look for singular thua opportunities. Một món đồ chết gì? Một món đồ hơn rồi. Or overcommit. In an even fight, there is no way they can come out on top. Maybe if Showmaker's off on a sideline, but you can see he's focused. He stays grouped with the team. Barrel fishing for an engage. Run! Go fast, activate. Shurelias, but will not find Surelia the holding their ground, but eventually this Baron will be threatened by Damwon Kia, and they will need to find a way to force a fight. Yeah, T1's only strong point right now is Gumayusi. He's up a level on Ghost, and we've seen what Ghost does against Lucians in mid lane when they're ahead against Rogue. Hans was able to find the picks to get Rogue back in the game. Can Gumayusi do the same on T1? Has the Lucian, is up in CS, and has a Lulu next to him, Owner. Locked up, just a bit of poke damage now. She's still stepping forward. Big Colin trying to isolate Ghost. Showmaker coming in off to the side. That's going to be Gragas on the back side. Keep your eyes on Khan. Flash is an option. He's going to move in. Faker flashing over the wall, just trying to make it out to safety. But Canyon on the chase. He's going to find the root on the Faker. The stun into the wall. And there is Barrel. The gold lead too big. Damwon Kia dominated the early game. And they're going to remind T1
why they were the favorites coming into this series as they run them down. Showmaker though low. Showmaker khả năng sẽ chết. Lại thức Showmaker đầu một cái rồi thôi vậy đi. FF please. 25 phút FF được rồi ạ. Chúng ta mày không cần mày tốn thời gian cho game 4 hơn nữa đâu. FF mày chuẩn bị cho game 5 là vừa rồi. Game này xong rồi. Game này xong rồi. Game này thật sự đã xong rồi. Khi mà Damwon bích mục tiêu như thế này mà ở khoảng thời gian đầu game mà lại lợi thế lớn như thế này nữa thì game này đã xong rồi. Game này thật sự đã xong rồi. Bây giờ chỉ có về điều thần kỳ xảy ra thì bay ra vậy T1 mới win được game này thôi. In the early game to punish Faker, then Beryl getting involved. This squad being so proactive, so aggressive, always pushing their advantages here in this fourth game. Yeah, and this is what happens when you give agency like LeBlanc and Kiana into Rise to the best jungler in the world and the new modern era mid laner, the best mid laner of the LCK. They just run you over. Showmaker can just take over in these fights. There's no one who can lock him down, and even when you think you've got him, he pops the stopwatch. And that's that luxury item we talk about. That 5k gold lead, he's happy to spend about 600 of that into a stopwatch to keep him alive in these plays. This man can play on the edge of madness every single time, keeping those stacks alive and well, keeping those damage numbers high. 3.8k from LeBlanc. And now he bought a Zonias, just completed the full Zonias off of that. Bad goes to worse when you see that inventory now on Showmaker. And for T1, you're hoping for the miracle, but realistically, you're planning for Game 5. You're thinking about what you could change. And to me, this series has been defined by proactivity. The teams that can go aggressive, that can dictate plays. And in Game 4, it has been all about Damwon. It was T1 going for this 5th pick Lulu, trying to dominate lane. Beryl circumventing it entirely by moving around the map. And Faker just getting picked on by this aggressive squad. Showmaker leaping forward without fear. Easy for him to just threaten with all these. Thật sự mà tôi không nghĩ được cách nào luôn các bạn. Tôi thực sự không nghĩ cách nào mà T1 thắng được. Trừ khi nào Damwon vậy one game vậy 5 đứa nhảy vô vậy chết hết thôi. On the side lane, echoes of game 1. They're important to remember. T1, they got this far in the series because they've adapted, because they've grown from what they showed us in the past. Nửa cây. Đúng không combo mất vẻ nửa cây vậy. Yeah, Damwon playing on 2 lanes here, just pushing T1 back. Showmaker single-handedly forcing T1 back to their nexus, which allows the rest of Damwon to push forwards. This top tier 3 is gonna fall. 30 seconds on the Mountain Dragon, so maybe Damwon wanna play it safe after this season. Tôi nghĩ là Damwon sẽ cố gắng end luôn rồi. But for now, they're in full control. Hoặc là ít nhất là cố gắng lấy thêm cái nhà lính ở mid nữa cơ, chứ không có từ bỏ sớm gì đâu. Honor. Keeping him alive as the Sigil of Silence cannot be proc, Sigil of Malice rather. Damwon Kia breaking into the mid lane, looking to break down their second inhibitor. 4 cái nhà mid này nếu mà T1 lỗi thì Damwon sẽ end game luôn, nếu không thì Damwon sẽ đi ra ăn con linh hồn rồng này. Đang bóp nghẹt dần dần T1. And Damwon are the ones pushing T1 to game 5. T1 are not the ones pushing Damwon to game 5. Yeah. And it's all your lives on the line. Everything you've been working for this whole year, everything Faker's been working for the last 5 years is in the next game, because this one all but feels done. Tức là cặp Evo 5 này bây giờ về dục hết mẹ 4 game đầu đi. Dục hết mẹ 4 game đầu đi, bây giờ chỉ còn một game duy nhất mà thôi. Đó là trận thứ cuối cùng rồi. Evo 1, ai win người đó đi tiếp. 4 trận đầu mày vứt mẹ hết đi. Đéo có nghĩa lý mẹ gì nữa hết rồi. Vứt hết. Ai win trận cuối người đó đi tiếp. Ai thua người đó về nước. Having better drafts, having better late game scaling, and then just outplaying in team fights with Lockdown and CC. But Damwon, all that's left is the bot push, and T1 are hoping for a miracle. Holding on, praying. Level 14 now for Faker, only 2 items under his belt, 28 minutes in. It's a Dragon Soul, a Mountain Soul for Damwon Kia. The burst damage will not be enough. Bắn quả cầu sống về mất được lớp giáp của con Rakan này. Còn éo về có máu được cơ. Dưới đuối. Dưới đuối giờ là. Showmaker now just showing on vision. T1 have to play carefully here. The calling out just to come down for a little bit of poke. Oh no! Big damage onto Owner. That's the lockup curtain call coming in. You have to feel like this is it for T1. They're forced away from the tower. This will be the inhibitor tower. Tức là game 4 á, nhầm game 3. Game 3 là bữa tiệc của T1, game 4 là bữa tiệc của Damwon rồi. Game 3 thì mẹ T1 thích làm gì T1 làm, vậy game 4 mẹ Damwon thích làm gì Damwon làm rồi. Finish up this game. Leading T1 out, 3 inhibitors down. They can wait, they can take their time, but Showmaker keeps leaping. Tức là từ cái lúc mà con lên lăng 5-0 là lúc đó thấy mình mệt rồi. Ủi rồi, phải cờ mất tiêu luôn.
Faker mất tiêu luôn. T1 holding on for as long as they can, but they know this one is over. Dom1 Kia pushing in. Úi rồi lợp lần. Showmaker, Triple kill. legendary, a triple kill to finish, and Dom1 Kia will bring us to game 5. 11-0-3, Showmaker. He wants to be the face of League of Legends. He is the face Ok, of game modern 5. LCK era. And he is Có vẻ như là dự đoán của tôi hôm nay đúng 90% rồi. What an incredible game. Tôi dự đoán game đầu Damwon win, sau đó thì T1 win 2 game, sau đó là Damwon lại win rồi. Để xem dự đoán của tôi ngày hôm nay tôi có đúng được 100% hay không. Tôi đã dự đoán đúng được 90% rồi đó. Chỉ còn 10% đó thôi. Liệu tôi có dự đoán đúng hay không đây? Liệu tôi có dự đoán đúng không đây? Flexibility in terms of shutting down what Damwon want to do and then utilizing the tools they're given to make sure they win the fights around objectives. Tính là game cuối này mới căng rồi. Game cuối này đúng kiểu mẹ quăng hết mẹ 4 game đầu à. 4 game đầu giúp mẹ hết đi. Nếu liên quan mẹ gì hết, chỉ cần ai thắng được game cuối người đó win thôi. We're on the cusp of Game 5. This was the matchup that everyone wanted, and now we get to see these teams face off in a Game 5 as Dom1 Kia's dream of back-to-back titles stays alive. Don't go anywhere. Trước giờ mẹ thằng ít nó sống lừa dối với giới tính của bản thân ư? Tính ra game này cũng không có highlight gì để coi vậy, tại vì game này nó áp đảo hoàn toàn luôn rồi, nên cũng không có highlight để coi cho lắm rồi. Thôi đi tìm highlight coi tiếp đi. Áp đảo hoàn toàn, áp đảo từ đầu đến cuối luôn, nên cũng không có về kiểu là highlight giao tranh các kiểu. Đâu rồi, còn highlight tiếp đi cho thời gian và chờ đợi. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Vừa nhìn xuống bối và nhìn lên lại thấy mất tiêu rồi. Vừa nhìn xuống bối và nhìn lên lại thấy mất tiêu luôn rồi. Map hacks, inserting numbers. What? Nani? How? Sir. T1 cố lên nào à. Còn game cuối đó để coi về T1 với Damwon sẽ như thế nào đây. Mày căng thẳng cái từ phút giây 1. Damn, Zotac got it. It's fine though. Hey, gang. Úi rồi. Okay. Well, at least I did something. Chờ. What? Hả? Cái gì vậy? Chuyện gì vừa xảy ra? What? Mỗi đứa chạy một hướng kìa. Nhìn đây vậy. Yes, mommy. Yes, mommy. Guys, I'm gonna play some DDR right here. I'm gonna dodge everything. I'm gonna dodge. I'm gonna dodge everything. I'm gonna dodge everything. Chấm hỏi. No way! I have the bounce. I have the bounce on my team, man. Hả? Flash để tránh tầm nhìn nữa hay gì? Khả năng cao là flash để tránh tầm nhìn nè. No, không giết được kìa. Nó có nọ tự thủ à, nó không đủ đam mà. What? Ok, tính ra là tôi chưa nghĩ tới vụ này à. Tôi chưa nghĩ tới vụ này, tôi nghĩ là con anime cũng không nghĩ tới cái vụ về con Bobby sẽ đánh về quả trứng văng về một phút để nó giết đâu. What is this? Ôi sao có 2 con bóng luôn vậy? Hả? Sao có tới 2 con bóng Chaco lần vậy? What? Ui, đùng. Spicy.
Nani? That is like probably should be a ban. Wait, did I get a penta? Pentakill. What? Vì nó bù mất mẹ con lính lên. Con rồng bắn chết. Con rồng bắn chết. Ra mẹ bắt đầu mẹ trận chưa vậy? Chưa. Mẹ tôi đây mẹ hỏng về từng phút giây một. Mẹ game này là game cuối cùng rồi. Mẹ game mẹ xác định ai là người win rồi. Oh. Thanh niên Aphelot cầm sai súng rồi. Pha đã cầm đúng súng là mẹ súng phun lửa ở đâu lắm luôn. Nhưng mà pha đã cầm sai súng nên mẹ nó hút máu rồi. Fan bích kìa anh á, chưa mà. Tôi vừa hóng chưa mà. Chưa cái định mệnh. Tôi vừa hóng xong mày chưa. Bậy rồi. Chưa. Mày bán bích cái mày tôi qua liền luôn rồi. Nghe lúc nãy mẹ tôi mẹ lo hóng hớt về highlight, về còn coi highlight nếu coi ban bích rồi. Bây giờ vẫn còn thời gian nghỉ giữa giờ của hai team mà vẫn chưa. I done who? Sorry, I done who? Oh shit. Keria fan. Ok, Keria fan. No, tell me she's getting the kill from just igniting, bro. Now you're having a laugh. That's tough. That's tough. I hope they cure it, man. But it's okay. I'll keep telling. Movies, what do you think of 78% win rate Kendra D2? That's not bad. Love it. Oh. Does the spectator really feel it's necessary to watch Tristana auto-attack bot lane tower? Oh, here we go. Nhảy ngược lại. Oh, he's get in good shit form. on. Should die as well. I crit! I have 20%! I critted every attack! Oh my god! 7 phút cái gì vẫn chưa đánh đâu. Vẫn chưa đánh, cái định mệnh vẫn đang về gọi là phân tích game trước các kiểu rồi vẫn chưa. Đừng hù tôi chứ. Did I juke that? Let's go. Chặt. Chết rồi cách ngu dốt. Úi rồi ơi. Tính ra là chơi liên minh chúng ta phải mở nhạc như thế này, nhẹ nhàng thôi. Không, chơi liên minh phải mở nhạc như thế này, mày thư giãn tí. Mày nhạc piano các kiểu mày nghe thư giãn không? Mày chơi về liên minh mày suốt ngày bật nhạc về Vida House các kiểu về giật bánh xác. Đau đầu giờ là. Thế là cái này là trận cuối cùng nên mày có vẻ nghỉ hơi lâu rồi. Vậy tôi thấy mày vẫn đang trong phòng nghỉ rồi, cả hai team vẫn đang trong phòng nghỉ rồi. Alright. He's here.
2-2 rồi. Còn một trận nữa thôi. Ai là người về nước? Ai sẽ là người bước tiếp đây? Lee's here, XD. Pentakill. Sao lá cậu con Yumi vậy? Ủa? Bét có vẻ di chuyển luôn rồi. Amazing. Easy. When you're in a good position beforehand. Bẹp. Run. Oh shit. Ồ. Một mạng. Hai mạng. You're dead. Đứng lại. Damn, and he gets a double. Double trouble. Đùng, đùng. Oh, that's lucky. Ui giời, con Canen mày rời chung 4 người, 5 người. Canen thế ai chơi? Canen thế ai chơi? Rời chung 5 người luôn rồi. Rồng mất chết rồi. Jean. T1 thua đốt nhà anh. Ô, tại sao lại là anh? T1 win rồi. T1 win rồi. Đốt cái gì mà đốt? Tại sao không đốt nhà người khác hay là đốt nhà anh vậy? Ô kìa. Okay, bomba. Ôi giời, cân bằng. Oh, baby! Oh, we love to see it. My ult just came up for that. Oh, man. Sao có choáng? Vãi cược, thế đéo nào về thắng được vậy, hay vậy? Non penso di killarlo, Sao không focus con cây xa luôn ta? Ủa, con cây xa là AD mà. Không thèm quan tâm tới con cây xa luôn kìa. Giết con thợ rác trước tính sau. 2 phút nữa. 2 phút nữa chúng ta sẽ bước tới trận cuối cùng của Damwon với lại là T1 rồi. Trận cuối cùng. Penta. Trận về cuối cùng bị quyết định ai sẽ là người đi tiếp. Ai sẽ là người đi về. I get tower now. Well, this is kinda because my champion is a bit OP, but yeah. You can be useful even though you're weak, you know. Run, buddy, run. Chạy mất tiêu luôn. Lâu vậy. Đến bên, vậy còn một trận cuối thôi, chờ lâu thấy mẹ luôn. Còn 1 phút mấy nữa nè. Lâu vậy. Mà còn highlight tiếp đi, 1 phút mấy nữa mà. Sion God amazing. I'm gonna make me cry. You damn right. You damn right. You damn right, Sion God.
You're damn right. And there is the respect I've been waiting for my entire life. Coming from the greatest of all time. Showmaker, approving the bows of FS. You're damn right. Mày tưởng ra là số cờ à? Có không? Phải không? Well done, man. Sion God amazing. Nani? Cái đó là số cơ. Tôi lại này đâu. Số cơ về kêu về thanh niên về boy one cham về về best sell. Bẹp. Scenery. Holy shit. DWG Babus next year. 30 giây nữa. 30 giây nữa. Về tuyển thủ đang lên về sàn đấu. 30 giây nữa. Here, kitty cat. Go, go, go. Oh, maybe però la ulti lo stila. Ulti sao ăn được con rồng luôn rồi. Quên là. Yoda. Yoda's on a killing spree. Yes, shoot you with gun I will. Mow you down in the street you are. Degenerate. And oh my god, Faker! Oh my god, Faker! I solo killed Faker! What the fuck? Tôi là hai đây hả đâu? Tôi vừa coi cái đéo gì vậy? Tôi vừa coi hôm qua gì vậy? Oh, she dies too. Woo! Oh, anywhere I'm at, this is a stellar fucking gank here, by the way, from this clown. Yeah, stellar from you, but oh! Whoa! Well played! Oh! Good one, man! Oh, that was sick! Ok, ba bit rồi, ba bit rồi, về trận cuối rồi. Draft has been the most important thing for T1 in this series. Căng thẳng. To me, it's about proactivity. One word. Căng thẳng They có need từng to phút be able giây to play rồi. aggressive. They need to be able to dictate the pace of the game. Ok, lơm lan cuối cùng đã bị ban rồi. Lơm lan cuối cùng đã bị ban rồi. Cuối cùng thì con lơm lan này cũng đã bị ban. The question becomes, are there any adaptations from Dom1? Do you leave up one of the super OPs to try to trade for the Jhin? If you think they're going to go first pick Jhin, you could do something like leaving up TF and say, all right, you can only have one, you must choose here. And I think the luxury that T1 have bought themselves by winning 2 in a row, by being the team to make it the match point first, is side selection in the final game. Blue side, which has been so strong, which has allowed for so many incredibly powerful first picks and counter picks that have been not super relevant in the context of this series. Something we have to keep our eye on, and you can tell every team Lơm lan bị ban. knows that Lượt every cắm single chọn game đang at được this suy point nghĩ they're rất căng taking their thẳng. time with each and every one of their options. Smart adaptation here from T1. Last time they were on blue side, they banned TF. Now Dam1 have 3 bans. TF, Yuumi, and Aphelios. One of these 3 champions will go through to T1 now that they haven't banned the Ban TF ra away ban. themselves. So there's going to Để be coi one of those Damwon sẽ champions. ban gì Do vậy? Dam1 want to find some kind Damwon of ban trade-off by Yuumi. not banning one Cái of lượt the ban other? của Damwon nó quan trọng hơn lượt ban của T1 một tí. Tại vì khi mà Damwon hở ra những con như là TF, Yuumi, rồi The Hin thì có khả năng là T1 sẽ cướp đi à. TF bị ban đi, khả năng cao là con The Hin sẽ bị cướp đi à. Có khả năng là cướp con The Hin đi của God à. Không lẽ The Hin ư? Khoan từ khoan từ từ, con Aphelios bị nhả ra rồi. Con Aphelios bị nhả ra rồi, một con tướng nằm trong tay Gumayusi đánh rất tốt. Sau 4 trận thì cuối cùng con Aphelios đã bị nhả ra. Series they played was massive in that game 3. Now gets his hands on his most comfortable champion, on his best champion. Con tướng mà Gumayusi đánh tốt nhất Aphelios đã được nhả ra và T1 lập tức về trốn liền. Trốn liền. You know, this young player, this rookie player going up against Dom1. Zig khả năng cao sẽ nằm trong tay của God 100% luôn, chứ không phải là khả năng cao nữa, 100% sẽ nằm trong tay của God luôn nè. Revet, Gray và Zig sẽ được lựa chọn bởi bên Damwon. Gray này khả năng khá là cao sẽ là đi top.
cũng có phần trăm là sẽ đi rừng, nhưng mà tôi nghĩ khả năng cao là đi top. Kennen được pick để đi với Gray. Pick Kennen từ sớm như thế này là để tránh trường hợp khi mà lượt ban thứ hai bị ban đi mất. Banned in the second phase when they were trying to pinch the AD carry pool. This champion has two faces. One, you can leave him alone on the bot side, ignore him, and free up your support to roam. Two, you can draft something to make a kill lane, and you can look to get bloody on the bot side as fast as possible. Nếu mà Gubayusi có cho mình con Aphelot này ấy, khả năng cao thì support nếu mà không biết con thờ Red bây giờ thì tôi nghĩ là sẽ bị ban đó. Xin giao của Honor. Or are they going to go for a big mid lane pick here for a Showmaker and mix things up? They can pick anything, right? You can go Leona here and ban away things like the Thresh, like Rakan as well, support can be picked. You can match jungle here and pick something like Trundle or Kiana into the Xin Zhao, or you can just play it safe and pick Syndra and ban away too. All their options are in their hands, and we saw how effectively T1 used red side to win against the blue side with the last pick support. This time around, Rakan sẽ là lượt chọn thứ 3 của Damwon rồi. Lấy đi hỗ trợ của Keria sử dụng ở mấy trận trước rồi. Nhưng mà tôi nghĩ Keria sẽ chọn những con hỗ trợ như là Thread rồi. Khả năng cao là bây giờ sẽ có 2 lượt ban là Thread với Lulu rồi. Ban đi 2 con support khả năng hỗ trợ cho con Aphelot khá tốt. Kizana bị ban đi vậy. Hợp lý, tại vì Damwon chưa bích rừng cho mình. Damwon bây giờ chưa bích rừng với lại là chưa bích mid, nên 2 lượt ban này có khả năng nhắm vào rừng và mid khá là nhiều. Dấp Lulu và Thread bị ban đi. Thread với lại là con Aphelot là một cặp rất mạnh, một cặp rất an toàn, nên Thread bị ban đi cũng là chuyện bình thường. Tôi nghĩ ra được thì Koma, huấn luyện viên của Damwon cũng sẽ nghĩ ra được. Kassadin bị ban đi à? Một lựa chọn mà Showmaker đã từng sử dụng. Azir. Tính ra nếu mà bích Azir thì team của Damwon nhắm vào late game rất nhiều, khi mà Zig với Azir đều là 2 con tướng đòi hỏi phải farm rất nhiều. Talon. Talon này chắc chắn không phải là của Showmaker rồi, Talon này là của Canyon nữa. Talon này là của Canyon, 100% của Showmaker. Có vẻ như là Damwon 100% là đang muốn để cho Showmaker là người gánh team một lần nữa. Khi mà đã lượt bích cuối cùng, lượt bích có khả năng counter để cho Showmaker có vẻ thoải mái, có một tâm lý thoải mái, cầm một con tướng dễ dàng chơi game. Keria Sylas. Keria Sylas. Nope, Brazilian này. Into a blind composition of Damwon where they can pick some kind of DPS mage in mid now instead of some kind of burst mage. Lại một lần nữa thì T1 lấy cho mình con Zilin này. Con Zilin này đi với con Aphelot không phải là yếu, cũng rất là mạnh, nó tựa như con Lulu vậy đó. Both these teams know each other so damn well. Ghost was hovering Azir to taunt Faker. Rồi trong tay của Showmaker, con này nó hơi nguy hiểm nha. Con này nó hơi bị nguy hiểm. And man, these compositions are spicy. Huge team fight for T1. Huge scaling for T1 on the opposite side of Damwon. Really big pick potential. Really good single target damage and a lot of range. The range, that is such an X factor because while the scaling is there for T1, Ziggs, Zoe, you have to be able to close the gap. You have to be able to actually get in on them. And their engage tools are very limited. As T1, you're basically relying on a flank. You're relying on speeding someone up as a Zillion, sending them in. Damwon on the other side has go buttons. They have the Rakan. The Rakan flies in with the Talon. Graves ult over the top. The Ziggs ult over the top. They can fish for picks with the Zoe as well if they control vision. So it is Damwon with the more proactive comp. And if the series has been assigned so far, it's the teams that have the ability to play proactive. Ây da, căng thẳng quá nha. Now it all comes down to this, an entire year of hard work for both of these organizations. T1. Tính ra là cả hai đều có kế hoạch riêng cho mình. Ai sẽ là người thực hiện được kế hoạch của bản thân? Ai sẽ là người đi tiếp? Ai sẽ là người ở lại? Ai, người là ai?
And for one man on that stage, Faker, it has Căng been much thẳng more mà là- than one long year. He has been trying to get back to the World Finals for 4 straight years, has been trying to win for 5 years. This is a man who's synonymous with dominance in League of Legends, and he's one step away. The stakes could not be higher. This is the beginning of the end for Khan's last dance, or Faker with 5 years of an empty international trophy cabinet. Pressure builds. Tính ra mẹ tôi thầy mẹ hai team mẹ căng thẳng mẹ cũng phải gọi là nằm mẹ mức tột độ mẹ đó rồi. Mọi người coi mẹ còn căng thẳng thì mẹ người chơi mẹ còn căng thẳng tới mức nào, mẹ người thi đấu còn căng thẳng tới mức nào. The loss will send him away from the world of League of Legends. Everything here, and you can see no more aggressive 5-mans on the top side. Nobody wants to risk it all on a 5v5 at level 1. Both teams just laying down what vision they can, setting up lines of skirmish and giving respect to the opposite side. And this is where it's about who's going to step up in that final game. Will the rookies rise to the occasion here or crumble against the overwhelming amount of experience their opponents have? Yeah, this is the third time Damwon are in an international 5-game series. Against Mad Lions, they triumphed. Against RNG, they fell. And now against T1, they're currently 1-1 with international best-of-5s at 5 games. T1, no strangers to them as well, Faker especially. And Faker and Showmaker, naturally, the matchup we'll keep our eyes on is even in the level 1, they're already trading blows. But Showmaker, doing what he can to come out on top as both sides pop the corrupting potion. Showmaker trao đổi lại hơn một tí tại vì Showmaker có cái bình thuốc. It can fall behind early. It can be picked apart, and it was not picked apart by Dongwon Kia. But this time around, it's a Hay different Faker cũng có, cả hai đều cầm cho mình cái bình thuốc cắn hồi máu. Yeah, and this is one of those things where it's blood in the water in mid lane. That draws junglers. If they are trading this aggressively, both of these guys have already used 2 corrupting potion charges, 20 seconds into laning, and Faker's still low, having done so. Yeah, Damwon leashed on the bot side of the map. Owner solo started, both junglers pathing top side. Ghost has TP, so 3 teleports on the side of Damwon. Gumayushi running the heal for more combat summoners, expecting T1 to have the bot push. Mid and top will be contested. Absolutely, and T1 trying trao đổi 24/7 that utilize that range advantage with the green gun here on the Aphelios. Get the push and try to harass this Ziggs down. Try to punish that champion here at level 1. Yeah, early game so important with priorities. We saw Owner getting double crab on the Jarvan prior, and it looks like T1's bot lane have so much push in this lane, poking out Damwon's bot lane. Faker going aggressive onto Showmaker. All that's left is biscuits for both mid laners. High stakes trading here in the early game. Neither jungle in the area, so they both continue to do so, but Showmaker taking the bad end of a lot of these trades. Off the biscuit just to gain a little bit of health. He does get pushed in anymore, but high stakes across every lane. Good news for the side of T1, that early lane phase is paying off. They get level 2 first in the Zillion lane. They're able to keep up that pressure early on, and Aphelios' first guns are just so solid for early laning. And it feels so critical for Faker to have a good start coming off of that last game. Showmaker absolutely running over T1 with the LeBlanc, and it's been a back and forth battle between these two. Whoever gets the edge here in game 5 could be the Khoan từ tính ra là Kana đang sử dụng skin Damwon đúng không? Kana! For Gumayushi. Faker will get cancelled there by Canyon. This is comfort for Kana. He can't afford to have a game like game 3, where yes, T1 won, but his impact was very, very little until the final fight. He needs to make sure he's on point in this 5-game series. Pressure to do so, and now supported by Owners. He moves into the top lane. Khan locked up, Khan stunned, red buff. Khan mất flash rồi. Again to T1 in 4 out of 5 games. Khan first blooded in what could be his final game here potentially at Worlds. That's gotta get the nerves going. We'll see if they can make a play here on Kana the other cũng mất side. flash It's rồi. the TP down, it's the flash Kana mất down, flash, Khan mất and flash. Owner did not have to expend his. Yeah, and it's a cannon wave as well, so it looks like Kana can save his TP as well if he wants to. He could run back to that lane pretty happily with his E. Save TP for bot lane. T1's bot lane have so much push and can start forcing Ghost and Barrel back to unlock Keria on the Zillion to move towards top side first. And now you have a TP advantage on top of that to keep them safe. And if Damwon want to push out bot, 1 TP ward behind, that could be a double kill if Kana's level 6. So this early game so good for T1. Certainly is, and of course, from the Showmaker bottom đi side, kiếm tầm nhìn TP thôi. for Ghost, and while that can be helpful in skirmishes across the map, it means they don't have an Ignite to pair in this lane. Very low kill pressure onto the Aphelios and the Zillion here. It'll be difficult for them to find anything without more jungle support. You can see Showmaker poking his head around on the bottom side of the map, giving us a little thumbs up. So they do have solid vision control there to try to mitigate any potential bottom side plays, but for now, T1 400 gold lead sitting pretty comfortably in this early game. Yeah, Damwon doing a good job though tracking Canyon. They spotted him down on the Krugs. Then they put a ward on Raptors. They have multiple wards, 3 in fact,
across that bottom side river. They've got a pink on top side, trying to keep Con safe. So they are trying to play with respect to Owner, who got that first blood and is going to have a strong early game. Yeah, I think the big thing for Damwon in their wins is just they unlock the game through mid. They have so much agency. Không biết là T1 có làm theo một kế hoạch mà T1 hay làm không, đó là có khi mà Gumayusi cầm Aphelot có quyền kiểm soát dưới bot thì Gumayusi sẽ canh ở khoảng thời gian 8 phút, sẽ di chuyển lên trên sứ giả, sau đó thì tranh chấp sứ giả, sau đó thì cố gắng đẩy thẳng luôn một cái trụ. Cái đó là T1 làm mấy lần rồi, T1 đã làm cái bài đó mấy lần rồi, nhưng mà không biết là lần này thì T1 có làm bài đó nữa không rồi. Tôi nghĩ có khả năng là có, tại vì hiện tại bot của T1 đang có quyền kiểm soát tốt. Kana đang dẫn trước Khan vì được găng ở khoảng thời gian đầu game. Có khả năng là T1 sẽ lặp lại bài đó một lần nữa. Has base and will come out onto the map. Beryl notoriously runs mid on the first 6 base phút rồi. Bot. He knows Ghost has 2 phút nữa. Để coi. So Keria showing in bot here gives Damwon some kind of window in the mid top side right now with Beryl being around. He can find some kind of engage and help Damwon unlock this top side of the map, which is struggling, especially in top lane as Owner finds Canyon. In the area, knowing Showmaker's right behind him, has the heal as well, but the bubble will not. Nó buộc phải flash rồi. Tại vì con Talon sát thương rất là cao, đặc biệt con Talon này nó còn lên cả sát lực trước nữa cơ. Ok, Keria bắt đầu di chuyển lên rồi. Gumayusi thì tôi nghĩ là vẫn sẽ đi xuống bot để đón thêm một đợt lính nữa, sau đó thì hẳn di chuyển sau. If you do get caught there, and Damwon as a result will take that topside scuttle. They have a little bit of tempo here on the map now, and Owner is going to be pushed back into kind of this defensive posture. Faker still yet to base, expecting him to TP back towards the mid lane. Ghost saved his TP in case anything kicks off topside. And the difference we saw from all the 4 games and this one now is Ghost has TP. Normally we saw 4v4s up towards the Herald, but Ghost saving it means if Damwon are the ones first to pull the trigger and go towards the topside, Ghost will be able to match a 5v4 numbers advantage. And on the other side of the table, it's Kana who actually saved his TP. Khan had to TP back. Kana did not invest his. So if T1 play towards bot side, they're the ones with the man advantage. Whereas if Damwon can play towards top side, they will have the extra man. And cross-mapping is what we've been seeing all series long. Yeah. And I think the big thing to keep your eye on as well is the Zillion has made it through this lane phase relatively unscathed. There has not been room to put a lot of jungle attention down here, and that just means that Damwon Kia again are going to have to solve the puzzle of the Zillion, something they struggled with very heavily the last time we saw it come out. They absolutely did, but I will say they're less all in on one little point of damage. You know, against the Zoe, yes, the sleep can one-shot you, but Zoe doesn't have to commit in the same way that a Syndra has to spend the ultimate and really commit to that. You know, Ziggs, I don't think it's as much of a commitment as that of the MF and the Jarvan when you're just dropping all these ultimates to get a kill. So I think that the Zillion is still going to scale incredibly well, still going to be a Ok, sư giả đã về xuất hiện trên bản đồ rồi. T1 sẽ làm gì? T1 đang dẫn người lên rồi. T1 đang dẫn Gumayusi từ dưới bot đi lên rồi. Có vẻ như là cũng cùng một kế hoạch, T1 lại đang muốn áp dụng một lần nữa rồi. Kế hoạch này hình như là T1 sử dụng với lại là team của Howlerline đúng không? Canyon rất liều, trừng phạt. Bây giờ sẽ chuyển cho Gumayusi lên top rồi. Không để Gumayusi trên top rồi. Mà đi xuống bot. Full commits there. What's the follow up? Maybe a Ziggs ult could come in, but then Kana's positioning is great, and Canyon was a little bit zoned away as the fight started. T1 get the Herald. Vẫn đi xuống bot bình thường, nhưng mà có sứ giả này không biết là khả năng rất là cao vẫn sẽ áp dụng sử dụng trên người Gumayusi vậy. Kana. Kana! My Kana. Leaping through, that's going to be the knockup flashing forward, getting the ult down, but Kana exhausted will get dropped. Canyon takes the kill. It doesn't feel like that was the flash to go for from Kana. Kana hơi cao. Beryl ở trên đây thì đồng nghĩa là chết. The exhaust easily shuts it down from Beryl. They are able to get the kill. And now Kana is going to be set pretty far back on this top side, not going to have much pressure on the Graves whatsoever for the next couple minutes. And giving a kill over to Canyon, who now has the Yomos. He's unlocked on the map. What a powerhouse jungler he has been the last 2 years. I think undisputedly the best jungler in the world for the last 2 years, playing Talon, an assassin jungler. Chắc con sứ giả này vẫn sẽ sử dụng trên người của Gumayusi. The only trouble is he's up against the Zillion. Keria's Zillion, which was phenomenal in T1's victory in the previous games.
And now they're Honor đang ở đây. tower. Owner has Herald, Faker has TP. Gumayushi able to steal away a plate there. Power the chakra when you're so close, your attack speed is so high, he just shreds through it. But Damwon Kia arrive in time to make sure they don't lose anything else. That said, Owner here available on the bottom side, but Beryl and Canyon are a menacing duo if Owner overstays or overextends. With Zillion in the area, though, Owner doesn't have to be too scared. Yeah, and T1 are down strapped because Faker actually based the TP back towards mid lane on the wave. Did not want to allow Showmaker to have free push and then move into the river. So T1 do commit the teleport. They want to control river. They want to be able to get back down here and drop the Herald to really make good on their investment on top side. Yeah, it all started with drafted, isn't it? The second we saw the Aphelios locked in, the second we saw Keria Zillion, we knew exactly where T1 would be playing. And even better for them, they got themselves a Herald too. So now all this gold is going to go into Gumayushi's back pocket. He's been a bit quiet this series, other than the Jin game, who already had Zillion next to him. This time around, a lot more gold funneled into him. And this is going to be his opportunity khá là to khó really khi mà hoàn thành luôn cái shine in trụ this này. kind of high pressure situation here. Stepping forward, trying to grab that last play, not quite able to do it. Câu It's một just hit đó. one auto. Cay. Còn đúng một hit nữa mà ăn được khi trụ nữa kìa. The debate, though, you have to respect it. And again, getting your comfort pick in a game 5, so excellent to have. Canyon, Showmaker. Run! Gumayushi, run! Good slow from the graviton to Có Zillion nó muốn phải chạy mất tiêu luôn kìa. That's a sleep connecting. À, Shit. Chạy mất tiêu thiệt nhưng mà mày ăn cái bóng ngủ của con Zoe vậy. Double bomb, the knockback. Gumayushi now trying to heal, coming out. Tries to fire back with the ultimate, but it will not work. Ghost grabbing the kill. The satchel so nice there from Ghost. Immediate knockback on Gumayushi. As soon as the revive comes through, he cannot get back to the tower. Cầm cho mình hồi máu không có thanh tẩy nên ăn bóng ngủ là rip. It does mean a big kill onto Gumayushi. Both summoners down, Zillion all down, Zillion exhaust down, and Damwon get the dragon to boot. Yeah, they're not playing through mid as much anymore now. They're just trying to match lanes and try to find picks. Showmaker with a massive bubble through the wall to make sure Gumayushi dies. He lost both summoners, but the trade-off is Faker gets some plates and is a little bit ahead in CS. If this bubble connects, Faker would be in trouble. Sliding out, that's the knockup, but Canyon's in the area. The knockback is there. Beryl now in trouble, but Faker's going to make it out to safety. Good damage trading back. Beryl Tụi em được Beryl, phải flash qua tường kìa. So doesn't want to risk it. Yeah, I think he was a bit scared there because the wall was pushing him up against the wall. On the river too, so he had nowhere to go. Showmaker's going to push out the wave and look to base. Pha đó mà về sau Faker quăng trúng cái bóng ngủ là Faker nằm rồi đó. For T1, you know, really kind of just another support flash. A lot of flashes down from T1 side. It does feel like there's a good opportunity. Không quăng quy vô để kiểm tra thử xem có tầm nhìn gì không rồi. Over these next couple minutes, with no flash on Keria, Gumayushi, or Faker, as well as Kana, those are targets that you can really look to punish. As Canyon is having a great early game here. Yeah, look at this again. We can see Damwon not even going mid. There's a mid wave, but Showmaker wants to này force something in both. được búp được Keria búp chạy rất nhanh nhưng mà qua bóng ngủ ngay mặt luôn. Even in a minion wave manages to connect Beryl with the follow-up, and as you said, Azil, the satchel charge from Ghost to push Gumayushi back. If he cái này không có thời gian để flash rồi. he would be fine. Cái đó là flash liền thì được. In the end, ends up using it. Flash liền là sống rồi, nhưng mà có vẻ như là muốn giữ. Since Kana has died, he's lost all pressure in this lane. Owner gonna go. Going forward. Khan using the ultimate to get as far back as he can. Flash back on the safety. Flash forward should be an easy kill. Pick up. Owner gonna grab that one. Yeah, quick and easy kill. Khan forced the flash. Owner trades it off. Really good win becomes lightning through the bush. And Owner in these early games has been fantastic for T1 at getting early kills. Yes, they got the Herald and he has been dropping neutrals throughout the series. But when it comes to first bloods and forcing on lanes, he's finding his opportunities against the world champions. And that's Khan just getting a little bit greedy for those plates. Wanted to try to pick up the additional plates. Didn't respect the fact that Owner could be up there and two relatively early deaths, but it hasn't set Khan back much. Really, once you're on the Tức là so lượng tiền thì Ghost vẫn giàu hơn lại của Yusi vậy. Mặc dù là có một lượng khiên trụ khá là nhiều. Hơn farm nữa, hơn mạng. This game is so even. 14 minutes in, Dragon spawning in 2 minutes 50 seconds. Herald will be up in around 30 seconds to a minute. Both teams want to look to contest that. Damwon again trying to play through mid, trying to find Faker. It's been that story for them the whole series long. And look at the plates that Damwon are accumulating on sides. There was 3 top, 3 bot, but look where Gumayushi is. He's running towards the top side. Canyon. Wall goes invisible, but right into the hands of Owner and Keria is going to leap over. Has the blast cone as well. Faker. Back out to safety. He's going to try to push it back. Không hấp được. Just going for some parkour, I guess. Not a lot to be gained there, but doesn't lose anything. In the meantime, Ghost manages to get a tower, so distraction. Yeah, couldn't actually find the angle. It looked like his soldiers stopped moving as soon as they hit the wall, so they didn't actually reach. Mình thích là mình nhảy qua tường thôi, bá lên. There's actually blocked Canyon, so he's able to get out. Does put on some pressure. Bot lane tower gets executed by Ghost.
and Damwon securing themselves a small Mình lead, thích là mình cứ which nhảy qua could be tường equalized thôi. by this potential Herald here. Là mờ If Riot. Owner can get it and grab a tower of his own. Để tôi main con Talon đây, để tôi có thể biết được về con Talon nó bay lên tới mức nào. has no tower behind Mình him, thích là so mình if bay thôi. Canyon can wrap around here, he could look for him as T1 pressure this top side. They're leveraging Kana's TP here to make sure that they can get this objective, but Cái lý do mà Guman UC đi ăn top đó là Engage on the bottom side. không đủ Canyon độ now sát stepping forward thương into rồi. Kana, not afraid despite the 2-level discrepancy. Still willing to commit for that one, knowing he has Ghost behind him. Cái lý do chuyển Guman UC ăn top để cho team của Damwon ăn chỗ bot một cách thản nhiên như vậy là tại vì T1 muốn sứ giả. when it comes to these next fights, T1 are going to get themselves the Herald, expecting it to go towards mid unless they just want to crack open this top tier one. You gotta give a lot of credit to Damwon for being able to actually put this pressure onto Kana to expend those resources. Flash, ulti, those are what makes this champion. And every time it's up, they seem to be able to find an angle to pressure him, to be able to take away that tool. If you're T1 and you have those tools, you're probably thinking, yeah, we could actually fight this dragon as long as we have the setup. Without them, I don't think you even bother trying. And it gets harder as we get later into the game because they do not have a traditional tank support. All they have is the Xin. It's hard for them to move into Fog of War and place vision. You are against a Zoe, a Talon, a Ziggs, a Bomb, a Talon, a Bubble can come from nowhere and take you out. It's very hard to regain control of a side of the map without pushing out your lanes first. Absolutely. They also don't really have any hard engage, right? You're just hoping for some sort of a flanking play. You're hoping to be able to chase someone down, utilizing that zillion speed. But that gets so hard when you are playing from behind. If Damwon grab this Infernal, at that third dragon, whoever has setup at the Drake is going to be so advantaged because T1 walking blind into this Damwon comp feels near impossible. It definitely does. And it looks like Kana's just going to catch the bot wave. 4-man grouped up for T1. Similar to every single game, mid-wave contest, 15 seconds on the Dragon. T1 have two options. Just push this mid-wave and go top and trade gold for the Dragon and fight the third. Or push this mid-wave, herald it, and brute force their way into this bot side river. Kana's pushing bot and now he's moving towards T1. Down relying on poke to try to push T1 back. Khi mà team của T1 không có bất kỳ tầm nhìn nào ở khu vực rồng như thế này là cực kỳ nguy hiểm luôn rồi. Với những quả bóng ngủ hay là con Rakan nó núp lùm nó. Cannon off to the side, engaging on Kana. Another ultimate forced down. He will not find an opportunity to team fight. In the meantime, the Herald has collapsed. Con rồng này tôi nghĩ là buộc phải bỏ rồi đó. Canyon gonna start soloing the dragon here. It's a tense battle in the mid lane. No doubt. Kana nãy giờ khó để làm được gì. Tại vì mỗi lần mà Kana có flash, mỗi lần Kana có rỡ là Damwon chuyển người hoặc là làm gì đó cho Kana mất 120. Pushed back. They're going to get the dragon. They're on two dragons now, pushing towards that mountain soul point, and T1 wasn't able to cross map for anything. Faker might get this tower, but he might also be in trouble. Faker, run. Yeah, they had a Faker, run. He's not asleep, so he should be able to get out of there, no problem. But, I mean, it just showcased that mid lane skirmish showcases the strength of the composition that Damwon had actually drafted for. They have so much range, they have so much poke, and critically, it's a non-committal damage that they are actually going for. Because Zillion really wants to play into champions that are hard committed to the play when they use their cooldowns, when they spend their damage. Zoe is not that, and neither is Ziggs, which makes T1's job so Honor lao thẳng vào mặt của Khan luôn rồi. Khan relatively unafraid at this point. 2-level advantage over the Xin. Level 8 carrier off to the side. He's going to be there for the utility owner, of course, with the smite. Nhưng mà có Keria đứng cái cạnh thì kiểu cùng lắm thì bút ulti bỏ chạy thôi, đừng căng. Faker's still sitting pretty comfortably in this lane phase. Showmaker running out of mana, but no bubbles connected yet, so Faker will be fine for now. Yeah, the good news for T1 is all three outer towers are below 20% HP. You can see it on the minimap. They're all so low, and they should be standing gold for them. The problem is Canyon is absolutely everywhere. First he's in bot pushing Kana back. Now he's in top, making Faker scared. T1 just have to be very, very careful at face-checking bushes. But for now, it looks like they're going to group up and contest both side river. Khả năng cao là con Xin Giao này sẽ là con tăng duy nhất của team T1 rồi. I wonder if we see him go towards something like the Umbral Glaive to play even more heavily for that. Nó còn ai tăng thôi đúng không? Tức là mỗi lần mà check bụi, đưa mặt có check bụi thì chỉ có mỗi Xin Giao đưa mặt có check bụi mà thôi. Khổ nha. And quietly, T1 is scaling, so that is kind of what you're relying on here on the T1 side. Is yes, it's difficult to engage, but you have Azir, you have a Velios, and the game state is relatively slow. Canyon đang hướng tới cho mình theo cách build full sát lực thì vậy. He's looking to hit as hard as he possibly can. Guarantee he's maxing lethality second on the passive stats. Your abilities hit like a truck with this build at 2 items. And it's a squishy team over on the other side. They don't have an overwhelming amount of physical damage, so tabbies weren't the name of the game here. It's actually Merc Treads for the solo laners from Damwon because it's double AP solo laners for T1, which makes that lethality, that makes that collector that much more valuable.
Yeah, for now it's just still mid-wave contests and Talon full cross-map sát lực, có trades as we Talon saw, này bot sẽ rất tower for mạnh, top tower. Now sát T1 thương sẽ rất gonna cao, focus up towards the nhưng top mà đổi side. lại Maybe á Damwon thì wanna match the nó play sẽ because mỏng there's manh và nothing dễ to trade off vỡ. on the bot side of the map. So Barrel's gonna base, Đôi move khi out mẹ towards lay top game side, you thở expect. cái nó nằm một Try to đống rồi. place some vision down. Keria similarly doing the same. There's still a pink ward in T1's jungle that could really hurt them if Khan looks for a TP behind. Kana can match though, and still very, very even game. We saw the goal a couple seconds ago, and everyone's basically even. A lot of pressure builds in these states. You have to imagine whatever team can break down this mid lane tower first will gain access to the jungle, will gain control a little bit more over the mid lane. Neither side budging quite yet, and Baron already up and available. Next Drake in 2 minutes. Teams have a bit of time to farm up and hit those next spikes, but every single Game bubble căng thẳng vừa là could be a death 20 sentence. phút Every rồi single và wall, lượng have tiền talent cách on the biệt opposite nhau side. chỉ có T1 1k have to mà play thôi à. carefully. And T1 playing this really smart. Owner, he goes bot. He actually covers for Kana to push in to take that tower. Then he goes top. He's covering for Faker to try to push in and collect that tower. T1 are trying to knock down these tier 1s to complete their 2-item power spikes prior to the next dragon. And they're really committing heavily to doing this so they can be at maximum power. It just feels like we're building towards this potentially climactic fight at the 3rd dragon where everyone wants to be ready to go. Yeah, and all 3 outers are going to fall. Cơ T1 đang going to kiểu pick up that có standing ai xung quanh ball, đây không? and you're completely Có ai right. xung quanh đây As không? the next fight Có will ai blow không? the entire game open, but there is a world where Damwon go for Dragon and T1 rush Nash. Azir, Aphelios, this is probably the fastest Nash combo you can get from your carries alone. So T1, if they keep vision towards the top side, they can keep threatening this with these 2 powerhouse late game champions. But I think it's so difficult to pull off if you just leave Canyon or Khan to solo the Dragon bot side. You have Zoe and Ziggs and you're playing red side. You can poke over the wall into that Baron pit. I think it makes that kind of play really, really difficult for T1. Căng vừa On là. top of that, RNG favorite. Vậy lượng tiền ở 21 phút đó là về ngang bằng nhau rồi, chỉ có là team của Damwon đang lợi thế về 2 con rồng. And that's the thing. Poke is going to be T1's biggest crutch in these fights, but grouping up and finding massive engages is going to be big for them. They can look to force Baron if they want. Owner can tank it up, hunting. and Kana can get into position. Owner. No maker. A little bit. Good damage now coming in. Good off carry. Một pha ulti về vừa kịp lúc rồi. The knockback there on the satchel again though. Ghost making it work, but Owner still making it. Hello. Will not overcommit for it. Again, Damwon just tính ra là team của Damwon vừa sử dụng tất cả mọi thứ để bắt Honor và Honor không chết. Bây giờ tới lượt T1 sẽ làm được gì đây? Kana bị cắm đầu bỏ chạy. Kana bị focus nhiều quá, Kana chạy mất tiêu luôn. Yeah, double TP invested, and now Damwon are going to chase him down. The Dragon's up, and just like you highlighted, Khan can solo it while Damwon force T1 back. They can't look to trade for Baron, and now T1 find themselves in an awkward situation where they have no TPs. They're losing the 3rd Dragon. Maybe they can push something for pha xử lý rất là tốt cái vị trí của Damwon. Damwon sẽ được free con Baron này. Khoan từ, có con rồng này. Damwon are just playing it out way too well. I mean, they're marking all the options here for T1. They force out the Zen ult, the Zen flash, Karius ult as well. They mark both sides on the Cánh gió. Going over the wall. 3 lần. Kana off to the back. Kana. Nhưng mà chỉ bắt được mỗi Nevermind. Baron rộng mở. Khoan, nhưng mà con Ziggs với lại con Zoe còn sống nha. Ziggs với Zoe còn sống mặc dù là Zoe nó cấp bầu. Yeah, Canyon's up towards the top side though. He's right behind them. Softwatch comes out. The healing ult is used. Rồi xong. Tính ra là mẹ không đồng lòng rồi. Một người bấm R, một người bấm đồng hồ cát. They're not going to have an opportunity to take the Baron. Showmaker's poke pushes them back. Canyon was in a perfect position to pick up multiple kills there. T1 had a small window to go for it, but Showmaker slams the door and does not allow T1 to go for the Baron. It's a great play from Showmaker, but the miscommunication costly there for T1. Not communicating on who's going to use what first. Zillion ult comes through, the Zonius is used, and then Damwon are just waiting it out, so Faker's even forced to flash out as a result. But here it is, one Mà này Kana lẳng đi đâu về cả buổi vậy? Kana về núp lùm về. He managed to get onto 3 people, force out summoners, and instantly popped Barrel. And from there, T1 was able to dissect the rest of the fight. TP coming in from Khan, gets shut down. Flash was used as well, but it's Showmaker's poke that makes sure Faker can't get that Baron pit. And in that live, we saw Kana actually forced out there, almost went down to Canyon, but the sleep landing, and again, it's just playing red side of the map when you have poke.
makes it so hard for a blue side team to actually play towards Baron. Especially the Khó. mountain map, as Dracos was talking about 3 minutes on the Đó, dragon. có T1 cơ hội have ra 3 được minutes to control the top Baron side, đó, 3 minutes nhưng to push mà them on back or look Zoe for với lại a Zig còn Baron start, sống, control the bot với side lại là river, Canyon and cũng look còn for sống luôn, cực Showmaker kỳ who khó has no chịu. flash. I mean, if T1 are not first to the dragon for this climactic fight for soul point, they just can't enter. They have to be there first. They have to be controlling vision and fighting as Cái vấn Dom đề try bây to giờ look in, much like rất this. nguy hiểm These dành few cho short T1 seconds, đó là you làm will sao always lấy được get poked con out. rồng You tiếp will theo này. always have your cooldowns really taxed by Dom1. Làm sao để lấy được con rồng tiếp theo? Mid lane tower has not broken yet. T1 holding onto that one strong. It is so much easier for T1 to push into Dom1 Kia territory. And yes, they are taking a risk with every bubble that comes out of Showmaker. But for now, T1 holding strong, holding their ground next to this objective, daring Dom1 Kia to walk into them, to walk into Fog of War and try and contest this. These next few minutes might decide who goes to the World Finals. T1 currently have control. Kana has no flash though. Faker trying to force Beryl out of his own jungle. Poke coming in from Showmaker, try and find some vision. T1 contesting midway. Still 2 minutes on the dragon. Two teams chasing history here in Faker. Phải có. Like he wants to go in. But the shovel will go wide. Instantly, this exalted punish. He goes golden this time. The bubble, no. Zoe coming in, not quite hitting the timing appropriately. The bubble now coming out on this Faker, but this time the timing is clutch from the Zillion. They will at least get that ultimate. Kana không có flash rồi. Kana đang tìm cách để vào nhưng mà Kana không có flash, cực kỳ khó vào. Canyon đang muốn bọc ra đằng sau. Who can find the angle? 1 minute and 46 seconds to the dragon. No major objectives 1 phút on the 46 map. giây. One Kia can break open the mid Là lane. con rồng tiếp theo. Have a window now. Khan had no flash. Faker was looking for him, but he has to base now. He hasn't got TP for around 30 seconds, so Damwon will get the mid push and they can control either side of the river that they choose. It's probably going to be bot side because 1 minute 30 seconds and set up just like you were talking about, Azael, with Zoe means T1 are going to have a very 1 tough phút time 20 finish giây. checking, but Damwon Ai have sẽ a là lot người of kiểm tempo soát and a được lot of con time rồng to ở play đây? with now. T1 muốn ăn được con rồng này hoặc là muốn giao tranh ở con rồng này á, T1 phải là người tới trước, phải chiếm được tầm nhìn trước, phải thấy được Zoe đang ở đâu, Zig đang ở đâu và con Raka đang ở đâu. It's been 5 years. It's been 4 years since a final and 5 years since a title. He's hungry. He thought he found the pick there, but it almost backfired. And now T1 slowly re-establishing map control as they come out of base. 1 minute till Mountain Soul. Only for Dom1 Kia. T1 need to take Thế this là win. They lượng need tiền to hai get bên behind vẫn this. ngang nhau The rồi. extra stats would be massive. Chỉ có rồng là cách biệt mà thôi. T1, when they Lượng have tiền the vẫn setup ngang nhau. first, have such an incredibly powerful composition. And T1 do have the setup in the river first. The question is, can they answer these pushing waves? Oh, you're going to be put That's Jumbo down. That's actually a big deal. He can heal back up off of this wave. But again, every cần lính để hồi máu à. forcing these resources out of T1 with the poke. Oh shit. Yeah, one bubble could be the end of T1. They have no way out of it. Một cái bóng ngủ, một ulti của con Zig là phải bay vẽ cái bóng rồi. Showmaker finds a target. The roll, but dead. Gumayushi needs to lifesteal up on the next wave. There's still 20 seconds left. Owner just gets poked and poked out further and further. He needs to lifesteal as well with his passive. Cái bộ đôi có bóng của team Namwon khó chịu mà là. Turret set up in the mid lane. T1 can just march. Bộ đôi có bóng về con quần què Zoe với lại là con Zig khó chịu vậy bây giờ. T1 buộc phải rớt con Baron này. Buộc phải rớt con Baron này. Phải sử dụng con IC với lại là con Amulet rớt con Baron này. Thắng hay thua phải rớt con Baron này. Không rớt con Baron này không được. Canh đã lộ mẹ nó coi. Lower and lower, 6K, will they commit for this one? Gumayushi is healed Khô máu. off to the side. Chứ để bây giờ về team của Namwon bị suy xuống ăn con rồng thì lại tiếp tục bị bóc nghẹt thêm lần nữa. Teleport on Faker, teleport on Kana. They can come back if they need to. Damwon Kia marching down to the mountain. T1 chưa bỏ. T1 vẫn chưa bỏ. Coming in, Faker's TPing back. They know they're going towards Dragon. They have to force. Nhưng mà Honor đi thẳng vào chỗ Canyon. To the side, one shots him. Carrier cannot push the ultimate fast enough. That's massive. The jungler now done. Canyon. Khả năng cao là Canyon sẽ chết rồi nhưng mà chết đúng không? Chết đâu? Đừng nói vì không chết nhé. With neither jungler available here, are T1 just willing to flip the Baron? There's assist pings onto it. They know they're about to lose soul here. They lost control of the mid lane. But they don't have anyone to tank up the Baron. I don't think they can get anything. And despite the traded kills, Damwon get the soul. Are they starting it? Carrier and Gumayushi are hovering around this Baron pit for so long. They have the red and white guns. T1, there's no junglers. Honor hồi sinh trước. Honor sẽ là người hồi sinh trước và Honor sẽ là người ra trước. Kana có flash, có R. Gumayushi ăn nguyên cái về bóng ngủ cho mặt luôn. Bye Gumayushi. Bộ đồ có bóng về siêu khó chịu luôn. Both teams keep anteing up. Both teams keep raising the stakes.
Damwon are just relentless here, and you have to feel that they are closing in on this finals. Showmaker and Ghost relentless with the poke. Lợi thế của linh hồn rồng này để so ngang tiền thì tôi nghĩ là so tầm cỡ 5.000 à. Pushing T1 back time and time again, and Canyon with the positioning. Tôi nghĩ là tầm cỡ 5.000 tiền. Một con linh hồn rồng mà tầm cỡ 5.000 tới 6.000 tiền. And he's just buying so much time for the rest of Damwon. Look at them on the minimap, pushing in mid, getting mid tier 1, getting Dragon, forcing these waves into T1, so their tempo is just falling slower and slower through their hands. Nó kiểu như là một món đồ vậy đó. Ok, T1 liệu có liều hay không? Buộc phải liều. Buộc phải liều. Không liều là game này về trước sau gì cũng nằm trong tay của Damwon mà thôi. Ok, buộc phải đi về. Bây giờ phải tìm đường về. Honor vẫn còn sống rồi, Honor mày chết rồi. Một quả ulti mày cứu Tôn Xích còn giữ chân lại nữa cơ. Cái định mệnh nó toàn kiểu có máu thôi, khó chịu mà là Kana. Một pha ulti rất tốt nhưng mà không có sát thương để dồn theo. Game này xong rồi. End rồi đúng không? End rồi, tôi nghĩ là end rồi. Bây giờ Damwon chỉ cần đi thẳng lên bàn thôi. In the make or break moment, Damwon come up massive. Acing T1 at Tính ra về thanh niên đó kiểu em rồi. Tại bây giờ chỉ có mỗi Honor hồi sinh thôi. Honor hồi sinh là không đủ. Honor hồi sinh là không đủ rồi. Honor một mình Honor hồi sinh thực sự là không đủ rồi. Honor không làm được gì hết rồi. Ồ, Keria cũng hồi sinh rồi. Keria sẽ không làm được gì hết. GG. Phát từ từ. Ồ, chưa xong. Mọi thứ bị chưa kết thúc. Nguồn hồi sinh rồi. And you can see the sigh of relief on Keria's face as Gumayushi and Faker spawn just Tôi in thà time. cái bộ đôi mẹ xích với lại rồi mẹ khó chịu mà cả là cứ ăn cái bóng ngủ là mẹ oản rồi. Ăn cái bóng ngủ là ăn cái bóng ngủ rồi. Ăn cái bóng ngủ là chắc chắn sẽ oản. Không oản thì cũng gần chết rồi, gần chết thì coi như là vô dụng rồi. So when they zone out Canyon there, they hard commit to the Baron, and they do get it. But with the sleep onto Owner, it's a one-way trip for him. He's never going to get out. And then Damwon, such a good job corralling T1 from multiple angles. The Zigs all coming through and softening them up. And then in goes Showmaker. Yeah, huge props again to Ghost and Showmaker, keeping T1 there. They knew they wanted the recall, so they just threw abilities into the unknown, and they hit Faker of all people, cancel his recall. Showmaker takes down Keria, and they were so close to ending the game, and you can see what it means to the Damwon coaching staff. Smiles on the face of the Damwon coaching staff, smiles on the face of Koma. It might mean him taking down his old comrades, his own team, his old organization in T1, but he will do what it takes to make it to this final. And it's so tough now for T1. You have these players who have the ability to carry a fight. You've got the level 16 Aphelios, you've got the level 16 Azir, but Damwon will not give you that fight. They have been surgical through this game. Bây giờ là 32 phút. Not stepping a foot wrong. Cái game này ấy, nó sẽ kéo tới tầm cỡ 35 phút và ai là người win giao tranh và người đó thắng rồi. Yeah, and there's 1 minute 50 seconds until that Elder Dragon. If you give that to a Zoe or a Ziggs, you're dead in one skill hitting. Gumayushi has 3 items completed, building towards that BT, you imagine. T1 đã thua, tính ra là giao tranh đầu tiếp theo sẽ quyết định tất cả. 1 phút 40 giây. Tại vì bây giờ là 30 mấy phút rồi. Khi mà nằm xuống là coi như là xong luôn rồi. Đã chuẩn bị được bây giờ đốt trà Zora. Ô hay, liên quan gì ra. And if you pull up the minimap, you can actually look at all of the vision down there that Dom1 does have. You know, just looking across the bottom side, they have an T1 không có cách để giao tranh với lại là team của Damwon rồi. T1 needs to find some sort of a flank, needs to find T1 không có khả năng mở giao tranh. Khả năng mở giao tranh duy nhất của T1 đó là Kana phải vòng vào một khu vực nào đó không có tầm nhìn. Đó là lần duy nhất mà T1 có thể ép giao tranh Damwon. Đó là cái lần mà Kana vòng vô vào cái chỗ khu vực mà không có tầm nhìn, sau rồi flash qua để ulti. Đó là khu vực ở đây nè, khu vực ở dưới đây nè. Đó là lần duy nhất luôn. Và lần
duy nhất T1 have to group mà up, they have to be a T1 team, có they lợi have to thế stay á. as a death ball, and they have to get Gumayushi and Faker of range to do damage. Khi mà Showmaker một will team be the không one có to khả năng stop mở them giao from doing tranh that. gặp một It's all team about có máu mid-wave thì chuyện contest. sẽ xảy 30 ra. seconds on the Dragon. Team Look có at máu nó Canyon's cứ có positioning. máu, He's team không thể mở giao waiting tranh thì cứ for thể his ngồi prey. chờ mà thôi. Errol leaping in, leaping out, playing on the edge there. Gumayushi always confident to step forward. On his comfort pick in a game 5, it was the first priority. Will it be enough to bring it home? Faker. Canyon off to the side, leaping in. Faker unafraid. As Canyon's forced to retreat. They've spotted the flank out from the town. That's big in the fight to come. Bắt được Ozui, em nghĩ bắt Ozui dễ vậy. Your every skill shot Em nghĩ is bắt a Ozui dễ question, vậy. and they must have the answer, because if those sleeps land, if these bits of poke land from the Ziggs, that can be the end of your world championship. Look at top wave. Faker has to clear it out. If he shows there, Damwon might just burst down the dragon pit. Faker They know phải they can clear TP, top and if Faker rồi. TPs towards the dragon pit, there's a backdoor available. Tại Unless vì nếu mà Faker không clear clear top out this thì wave, có khả năng Damwon team starting Nam it Won off. sẽ Gumayushi dịch chuyển lên is top alone rồi. here, but he has to find his way into this fight. Slow take on the Elder Khó Dragon. nha, Faker không có địa điểm để dịch chuyển à. Không có tầm nhìn, Honor có dịch, Honor có tầm nhìn rồi. Có cái dịch chuyển đó phải liều mạng mà Kala. Everything being bet on this smite. Faker goes to sleep. Honor lúc mày đã cướp Baron được một lần rồi, lần này làm không được đúng không? Không, lần này làm đéo được mày ơi. Lần này làm đéo được. Bye. Ok, GG rồi. Cái này GG rồi. Pha đó buộc phải cướp được con rồng đó. Không cướp được con rồng đó là thua. Everything they need to go to the World Finals. And damn old legends and old legacies. Goodbye, Faker. Goodbye, T1. Hello, Damwon and Showmaker. They will defend their title in the finals and look to go back to back. Ê, Đam Won là người chiến thắng. Ê, ok, tức là Đam Won vô địch chung kết thế giới rồi đó. Mà trận cuối, hai trận cuối chúng ta không cần coi đâu. Hai trận cuối chúng ta không cần coi đâu. EDG đánh với Gen Z về bỏ qua đi ngủ đi, không cần coi đâu. Trận của Đam Won đánh với lại là ai đó cũng không cần coi đâu. Đam Won vô địch rồi. Đam Won vô địch rồi. Đốt nhà Zora thôi rồi nè đi. As đốt they nhà. did in 2019, Làm gì đâu. it's gonna have to be 6 years before Faker can try again to get a world title. But they put up a hell of a fight. While T1 grew immensely, at the end of the day, it was not enough to stop Damwon from making their way to the finals. And while Faker will have another dance again, this was Khan's last. This is Khan's last. He will move to the final. One last shot at a trophy that he has waited his entire career to lift. It's such an interesting series here. Back and forth games. The drafts were so impactful across the entire series here. And I do think Damwon did such a good job in crafting their composition about what T1 had to offer. They deny so many hard engage tools, so many comfort tools that T1 normally would have looked for. And it almost felt like they had baited them into taking this Zillion. Tức là cả cái cặp BO5 này luôn á, tất cả 5 trận đều gọi là thắng nhờ ban bích là nhiều. Ít có khi nào mà không phải ít có khi nào mà cả 5 trận luôn. Tôi khẳng định cả 5 trận này luôn thắng là nhằm vào ban bích hết rồi. After taking down T1, the team he was playing for in 2019, the team he lost in semi-finals with, he's the one that knocks them out. And you have to feel like there is no better way to pass Tính là về chung kết thế giới này là xong rồi đó, xong rồi. Khẳng định luôn, tôi khẳng định Đam Won Kia mày vô địch chung kết thế giới năm nay luôn rồi. Năm đây về Đam Won Kia mày không vô địch chung kết thế giới thì tôi cạo đầu. Năm đây mà Đam Won Kia mày không vô địch chung kết thế giới thì tôi cạo vẽ đầu luôn kìa. Hứa luôn, mày tôi cạo vẽ đầu luôn. Đam Won mà không win thì tôi cạo vẽ đầu luôn. To the brink here today. Not only the first one to take a game, the first to take two. Really did. Hai team còn lại về có team nào về so ngang được với T1 với lại là Đam Won đâu. Nhớ nha, đã cắt rồi. Không có cách nào mà Đam Won Kia có thể thua được đó. Tôi nghĩ chung kết thế giới còn 3-0 cơ. Tôi nghĩ về chung kết thế giới về nó còn về vỏn vẹn 3-0, về nó còn đơn giản hơn cặp đấu rồi đó ạ. Chứ không phải là về nó khó khăn đâu. Tôi nhắm mắt búng tay phát về xong về chung kết thế giới luôn kìa. And it was back and forth who was able to create these advantages. But Damwon in that final game, just such an intelligent comp. Absolutely. And again, I think so much pressure on T1 that a single mistake could cost them at any moment. But the
Talon can come out of the darkness, the Zoe out of the darkness, so much non-committal CC as was highlighted. This was one of the hardest comps imaginable to play against in such a tense situation with so many young players where any decision at all can cost you the entire game. And just such an incredible series from Showmaker, from Canyon. And you can see Ghost. He's so happy to have won this game. I think Đi ngủ thôi, đi ngủ, sai trận cuối rồi. No, sai trận cuối rồi. No. Đi ngủ. Chuẩn bị coi Soa cạo đầu á. Tôi nói thiệt mày năm nay mày đam won mày không có được chung cái thế giới mà tôi cạo mày ở đầu à. Hứa luôn. Mày 2 team còn lại mày có team nào mày hơn được đam won mày tôi chết liền à. Mày Gen Z ở trong nước đã mày ngóc đầu không nổi rồi. EDG cũng là một team mạnh thiệt đó nhưng mà sau ngày hôm nay tôi sẽ khẳng định là EDG cũng chỉ là một team về dưới của đam won mà thôi à. Đi ngủ thôi, đi ngủ. Đi ngủ. Ok, bây giờ thì Soa sẽ phép mọi người, Soa sẽ vào đây. Cảm ơn mọi người theo dõi. Hẹn gặp lại mọi người bữa tiếp theo. Chúc mọi người tốt lành, chúc mọi người ngủ ngon. Sau đó up đây, các bạn nha.